Kenapa? Kenapa? Nenek ambilkan. Berak ini. Lah. Ayah aja kalian yang berak ini makan ini. Ayah. Tuh kan anak kecil. Nasinya sana makan ya tak? Jangan dicuci pakai sabun segala macam. Bilang itu udah. Dibuka pakai itu, jangan pakai lagi. Ganti baju. Pusing amat. Dah, makan situ lagi. Dah, kasih baju. Ambil ada dosa ada bangku. Cuman kayak Arab.
Kerupuk udang. Kangkung berapa? Xong hết rồi. Wow.
Lollipop dengan yogurt dan susunya ukuran lebih besar dan mengandung vitamin C. Beli satu atau beli lollipop gratis. Aduh, ăn liền ơi. Lăng xỉa. Sáng ai mấy chiều xí tôi xin mua mút kia nhỉ. Mua mấy mút xí chiều. Hãy còn xì chắn. Hắn heo ta thuê ăn chẳng ngắn hả? Ăn tô ten. Nhít kinh bù nhít ngái bởi heo phôi. Nhít cha bởi nhong liều lùi. Mình nhìn heo ti nhi bởi biến cùi. Ada. Enaknya, enak ada. Wah. Makan ayam dia ya. Enak tuh deh. Sangat enak. Untuk tahan banting lawan ketombe, aku perkuat kulit kepalaku setiap hari. Produk baru didukung oleh dermatologi dengan 10 kali niacinamide memperkuat kesehatan. Enggak ngajak orang makan deh, nyong. Halo, saya makan ya, nyong. Saya makan kulit ayam nggak apa-apa ya. Makan kulit ayam nih, nyong. Kami makan kulit ayam, nyong. Ini makan kulit ayam. Semua botol bayi tertulis 100% bebas BPA. Kalau air galon, ada nggak ya yang 100% bebas BPA? Untuk itu, saya penyuruh hadir dengan galon yang 100% bebas BPA, ditandai dengan kode segitiga 01. Jangan lupa makan ya, dek, nyong. Jangan lupa makan ya. Biar pintar, nyong. Biar pintar. Kami makan pakai tangan, nyong. Kami makan pakai tangan. Malas pakai sendok, nyong. Pakai sendok. Kenapa ya? Piatos besti banget buat contohin. Piatos dibuat dari intan sate pilihan. Tanyalah mereka, kalian mau makan kulit ayam gak, nyong? Saya nggak makan kulit ayam enggak, tapi bagus aku. Piatos emang besti buat santuy. Bekas saya gigit, nyong. Kan saya gigit. Dari misi 2. Coba isinya, coba lekaknya, coba Nih, makan nasi banyak-banyak. double happy-nya. Aduh. Cuci deh, Kang. Kantong besar dulu. Kita cari omlet aja. Kena bajunya. Bajunya kan gini kan. Tanda tangannya dong. Di Baju Eva kena saus. tadi kena saus. Apa? Jersinya Jersey ini harus kita jaga ya. bisa baru. Agak pedas lebih wangi mewah. Enggak pedas kah, dek? Hah? Enggak pedas kah? Yang abangnya ada sausnya. Oh, punya abang ada sausnya. Punya dedek enggak? Nah, masih melompat ayamnya. Masih hidup kali kulitnya tuh. Dengan secantik sari wangi, jadikan Kok bisa meloncat-loncat ayamnya? Ayamnya nakal. Ayamnya nakal. Ayamnya sangat nakal, masih bisa loncat kan? Peppa makan. Nah, dengan sirup asli berkualitas. tinggal kulitnya pun masih hidup deh ya. Lezat masakan restoran. Mereka punya masalah gigi sensitif. Cobain pakai Sensodyne. Formulanya bikin gigi aku terlindungi seharian. Dan napas juga terasa segar. Mau minum nggak? After seminggu dan ternyata hasilnya wow. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Lalalala. Setiap tetesnya melewati waktu Aduh, membuat airnya lebih enaknya kan, dek kan? Mineral. Kaos keberang. Enak. Tapi, kenapa kita harus makan nasi? Iyalah, biar sehat. Gigi depannya nggak bisa kunyah kan, tanggal semua giginya. Gigi depannya udah hilang semua. Ini gambar apa ya? Soalnya gigi susu. Oh, gigi susu. Berarti kalau Besar ini gigi batu. ada gigi susu, gigi batu, dek kan? Kalau gigi susunya dilepas kan udah besar ya, dek ya? Rinso baru. Kata temannya, Pak. Laser clean Gigi besar bisa sampai segini. Masih mau nambah nasi? Enggak. Rinso baru agak pedas menjelang wangi mewah. Buat ngomel kerja kerasnya. Seri isi 2. Coba isinya, coba enaknya, coba seri isi 2, double puasnya, double happy-nya. Makan, makan betul-betul. Susunya harus minum susu dari kontestasinya. SDM Explore 3+ dengan DHA dan AMC. Itu akun Cio aja. Sini. Ini gambar apa ya? SDM Explore. Halo tetangga baru. Cepat dong, nanti abang yang menang. Nah, pakai ini. Sunlight Venom. Makanlah, cepat lah. Teknologi Rasa Power. Abang pasti kalah dulu lawan Dedek makannya kan. Dedek pasti juara 1, dia yang menang. Abang lambat dia makannya, masih banyak nasinya. Procis Go aja. Mengandung susu. Procis Go. Sapri. Ini pasti nanti dia juara 1 lagi kan, dek kan? Naik kelas 2 nanti pasti juara 1 lagi. Barang dah tanggal gigi susunya kan, udah makin pintar lah kan. Tak kisahlah cara apa pun, asalkan dapat ambil gambar kelas. Dah habis, Dedek yang menang kan, dek kan? Bagi tu kira satu profesional abang, cuma rasa. Dah habis. Ya abang tuh masih banyak dia di luar sana. Caranya adalah kamu perlu botak kan, Ayo Bang Resmi, mana boleh botak? Rambutnya jadi Nampaknya kita kena dia pakai rambut sarungnya jadi tomat. Lucu jak rambutnya kan. Aneh-aneh rambutnya ya, dek ya. Betul juga tu. Makan dong, makan. Sari berita terkejut. Penduduk kota Hilir dikejutkan dengan potongan gaya rambut yang pelik. Korang tengok tu. Apa berkena? Dikatakan terdapat satu robot misteri yang muncul secara tiba-tiba dan memotong rambut mereka. Termasuklah rambut saya. Cái một cây mà xịt bọt. Cái một chén này cây gì mà xịt. Cái cây à, xịt sổ con à. Jadi cái cây vào một thân này. Bijak juga dia Abang Rasni. Tapi Abang siapa? Hay một cây cầm như chả lý bay một mấy cây gì xịt. Cái chả lý bay một xịt phật. Masih mau minum? Aku minum air putih selalu banyak. Iyalah harus minum banyak-banyak. Pasal bawa barang-barang ni semua. Yang pada kepala mak sekali. La la la. La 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 la. Ada. Mak, dari bangku jadi kita daripada bergaya. Kan. Tembak cepat ni kamu. Cái thấy cái shit cây à sổ con này à hay một sổ con một cây dùng mày shit như mấy pun cái lo sổ con cả phán phấn cái shit lọ lượng phán phấn cái shit lọ. Alamak, dia gunting jaring tu macam tu je.
Ya robot penting. Cái saya dùng xíu nhông chẹp à? Kereta api berhenti karena saya potong rambut di tengah landasan. Kamu telah berani kacau saya potong rambut. Balik bos makan mah. Gaya kau buat ini, buruk tahu tak? Nhích kinh kinh pun nhích ngay. Hả? Tali rem. Rem belakang. Berapa satunya? Kabut, mechanized. La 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 la. Muốn bậy không con? Hả? Aduh. Dedek yang juara kan? Abang kalah. Ya Dedek udah habis. Itu macam helikopter atas kepala kita. Makanan habiskan ayam. Mana Wih, apa gitu? Mama. Mbak Yau. Masih pingsan enggak pergi sekolah? Enggak, bukannya apa aja makan nasi kuning. Iyalah. Ya, ini pun boleh lah. Itu pingsan kemarin bukan karena apa? Karena lapar kali Dek, masuk angin kan? Hepatitis santok kenapa? Kesantok. Kenapa? Enggak tahu. Masa? Enggak kan, ada mau terlalu ini pak itu. Oh, kena meja kah? Enggak kena motor. Oh, udah santuk kena meja. Lalu pingsan. Oh, pun ngaten, bet sok-sok đỏ gitu. Makan habis-habis. Besok papi belikan cumi 1 kilo ya. Mau papi ada duit. Hah? Mau papi ada duit. Adalah, papi kan kerja bisa pinjam dengan bos. Kalau gitu papi utang. Ayalah, papi kerja utang lah, pinjam dengan bos. Papi kan ada bos. Tiap hari teman apa utang, ada yang utang 1.000, Oh. 2.000. Utang dengan siapa? Ini betul. Aku mana kabut? Mari di sini. Papi ndak apa utang kalau Tidak pernah utang teman apa yang pernah Iyalah. utang ke apa? papi ndak apa utang, kalau Dedek jangan ya. Jangan belajar ngutang di warung ya. Warung, pernah ke warung. Yalah, jangan utang di kantin ya. Papi kan ada kasih jajan. Barbarossa. Cubalah potong rambut baru mereka buat. Abang mana? Udah kenyang, piringnya udah disimpan. Kurang. Ayo. Gitu an China. Ki pun ngay ở bên lôi lôi à, ngay ngay đằng sau chỗ ngay mấy sổ con kìa. Dan menepi tuan saya sendiri. Có ngay vậy ngắt theo cá chè. Berarti nyi kayaknya theo cá chè nyi berarti utang ah gitu. Saya sedia menerima. Berarti kalau pinjam dengan bos berarti utang ah. Dinamo kawan. Dinamo. Lihat dong. Nah, cái con bé lo nhìn dong ah. Mesin sudah kumpul kan? Kenapa itu Barbarossa? Mesin rosak ke? Đâu cái dịch lọ thổi số cái hiểu kiểm thị dưới đây nhìn ba cái nổ xí ba mẹ eo không? Pak air putih bening. Iyalah. Kena air putih. Yes. Kalau dia ada warna berarti bukan putih, kan? Kalau merah berarti ini air neraka. Pewarna. Ada pewarnanya, ada kimianya, ada zat kimia.
Masuklah kau. Air putih mengandung Kejap. Papi pernah minum kayak gini kak? Terus apa kau makan dia ni? Nah, itu udah kenyang namanya, Dek kan? Iya. Kalau udah kenyang berarti piringnya harus disimpan di mana? Apa dah boleh lah. Terima kasih Mama Rosa. Di dapur. Nah, disimpanlah di dapur ya. Nyak abangnya udah disimpannya, nyak dedek yang belum. Dan saya, Sama-sama Bang Raj. murid-murid, sekarang Enaknya dek ya kenyang ya kan. Itu kan ada yang sedikit. Cepat Mama Rosa. Besok papi belikan cumi 1 kilo ya. Nah, cepat Mau nggak makan cumi? sabar ya, hidup kawan. Sinomo. Tapi bahkan waktu itu kan bahas tentang tai anjing lalu abang marah. Apa bahas tentang tai anjing? Kan jorok gitu. Bahkan lihat kan ada anjing perak kan dan perak nih pura-pura anjingnya nih kan tanah lalu dia ih dia bilang situ tai liwat lagi Apa bahas tai anjing me? Kan jorok dek. katanya bang jadi tapi mami itu kan waktu itu kan masak nasi goreng kan lalu Eva bilang mami kenapa nih nggak enak men biasanya enak kan lalu mami simpan di tudung kan baru Eva mau makan lalu Ringo makannya lalu Ringo muntah katanya menteganya udah basi Oh, menteganya ada basi. Mentega mana bisa basi ya? kan bisa kata Ringo Tak bisa lah. waktu itu dia kan anak mentega lalu dia udah pakai kan udah dibuka kan lalu bisa basi kata dicapai tuh Body wash dengan Ceramide Serum Dut papi. Moisture Renewal Power Banyak. melembabkan. Mandi juga bisa kasihlah 20.000 kayak buat nabung Hah? kasihlah 20.000 buat nabung Kasih dedek 20.000 buat nabung. Tapi bumbunya harus pas. Ambillah lihat hitungnya uang papi ada berapa situ. Ya. Bawa sini lah hitungnya. Bawa sini hitungnya dulu semuanya. Papi dengar. Pandai hitung tak? Sini hitungnya. Hitunglah ada berapa situ? kan 20 Nah, melembabkan. Biar kulit kita jadi lebih skin kulit yang lebih dan lembut. Sitsal terbukti melembabkan. Makan malamnya mana? Ya, 47 Ah. Biar secangkir sari wangi jadi tenang. 49 berarti semuanya ada berapa situ? 49 49.000. Kalau 49.000 dikurang 20.000 sisa berapa? Instan melembabkan. Mandi juga bisa skincare dan serum body wash. Halo tetangga baru. 29.000 Nah, berarti sisa 29.000 kan? iya Udahlah ambil. makasih banyak duit papi Ah, iyalah. itu simpan takut nanti ada orang curi hari ini aku confirm ke kalian Jangan simpan piringnya ya. Piringnya tak disimpan. palu-palu Iya, dengan Skin Perfect Booster untuk skin barrier lebih kuat. Kesehatan kulit dimulai dari Lifebuoy baru. La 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 la. Chứ một con đoạn ấy vô nạo cái vô lôi cái bà xã cái này thọ mới giờ cái thọ lôi thọ liang bán untuk ke tabungan ah Kipiong itu tabungan dah wah la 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 la. Selamat malam sahabat, saatnya Anda menyaksikan Lensa Indonesia Update bersama saya, Doni Hermatra.
Sahabat, sepanjang hari ini Presiden Prabowo Subianto menggelar 2 agenda. La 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 la. Pada sore harinya Presiden Prabowo mengundang tokoh kebangsaan yang tergabung dalam gerakan kurangi bangsa atau soal kebangsaan. Lihat ni cho ni tadi ni cho sai ni chia 8,000. Ni mau chuyện ni mau mấy mày đúng siêu à? Ni chia 8,000 không? Khiển chọn mày bao chân nhíp lượng liter chiếu hắn mua xịt kopi còn tôi chưa được cho nó lượng bản cứu à? Jangan kayak gitu. Katanya tadi mau itu. Ngapa kayak gitu, Mede? Kaki apa kan memang pendek. Kok? Nggak, ngapa nggak disimpan uangnya? Oke, Papa pergi dulu. Jangan kayak gitu ah, kotor ah. Dek ah. Nggak boleh kayak gitu, Pak. Simpan ah uangnya ya. Untuk beli apa nanti? Hah? Mana Papa bilang tadi kan nabung? Oh iyalah, untuk nabung kan, untuk mau beli apa? Tapi tadi Pak, Papa main sama abang kan, Ah. abang taruh tisunya di sini, Eva taruh tisunya di sini. Simpan di pantatnya. Simpan ah uangnya, nanti lupa nanti jatuh. Disimpan dulu uangnya. Nabung sampai kelas 2 ya. Sampai kelas berapa nabungnya? Jangan kayak gitu, nanti kakinya tersangkangan jatuh ah. Sampai kelas 3 baru lihatnya. Dinabung lah. Tabungan apa dia? Bebek. Hah? Papi, kalau papi ada duit belikan abang tabungannya, kasihan liatnya. Tabungannya 18.000 aja. Tabungan abang 18.000. Tabungan bukan Pak, beli tabungan kasih abangnya. Celengan. Celengannya kah? Celengan yang kayak Epa tuh 15.000. Oh, satu celengannya berapa? Satu celengannya 18.000. 18.000. Lumayan mahal. Mahal lumayan. Tapi kalau papi banyak duit kayak 100 juta, Oh, papi papi. anggap itu murah. Hmm. Murahan. Papi kan enggak ada. Kan? Pasti beli celengan itu buat Epa nabung, mau celengan bebek. Barang Epa kan takut sama bebek. Epa hilang kan takut Epa beli celengan bebek buat jadi kawan. Nggak percaya, tapi matanya dah hilang bebeknya. Apa hilang matanya? Matanya kan stiker. Oh, stiker. Siapa Coba ya? kalau mulutnya tuh cat. Kalau matanya tuh cat juga Bang, nggak akan hilang. Enggak, simpan ya uangnya. Jangan uang tuh jangan dicium, jangan dicium, jangan masuk mulut. Itu ada itunya. Ada bekas-bekas orang pegang apa? Tangannya ada orang jorok-jorok. Jangan uang tuh jangan dicium ya, jangan dijilat, enggak boleh ya. Enggak boleh cium. Itu Pak, ada bekas orang yang tangannya itu nanti dia pegang uang tuh, enggak boleh dicium ya uangnya. Ya, orang berakan dia nggak cepok di sini. Iya, makanya. Dia megang duit. Nah, papi mau apa, mau ini? Tadi ini Apa banyak tuh? warna. Iya, 15.000 kayak mau warnain rambut. Banyak warna, pilih natural black, blue, red, raspberry. Yang mana? Yang blue. Udah besar nanti tahu nggak bikinkan papi teh? Tahu nggak? Tahu nggak? Enggak. Tahu nggak masak nasi apa? Enggak. Masa nggak tahu? Mau kerja apa, Meh? Kalau Epa dah tua nanti, kan Epa dah pensiun. Udah pensiun. Kalau papi dah pensiun, barang papi dah pengangguran. Enggak lah pengangguran. Kalau papi udah tua kan dedek udah besar kan?
Iya, papi udah pensiun, mami udah pensiun, semua pensiun. Tinggal lagi dedek yang kasih papi makan, betul kah? Oh, ini bau semut ya? Semut mati. Pasti ini cewek papi, kalau papi bawa selingkuhan, pasti ini selingkuhan Mana? papi. Yang ini? Yang bibir hitam nih. Oh, selingkuhan enggak lah. Mana papi mau? Emang papi setia. Setialah. Ini abang Ringo nih pacar. Mai selingkuhan đâu cái con đâu như thằng này iPhone là lo Pak Me. Nih, Dek, siapa yang lo Pak Me, Dek? tapi Asli. siapa yang paling cantik di antara ini? Nomor 2, nomor 5, apa nomor 11? Hah? Nah, ini nomor 2 nih mami, nomor 5 nih orang, nomor 11 nih Ii. Siapa yang paling cantik? Dedek lah. Dedek yang paling cantik lah. Apa ini? Apa yang rambut Mana? biru? Oh, yang itu. Iya, Apa marah. Oh, dedek lah yang paling cantik. Yang nomor berapa tuh? 9. Oh, nomor 9. Tapi pilih mana yang paling cantik? Mami nomor 2, orang nomor 5, Ii nomor 11, Epa nomor 9. Dedek lah. Kan? Berarti nyebut nomornya 9. Heeh. Berarti Yang ini orang gila yang 12 nih. oh, yang 12 tuh. Ini agak lebih gila 12-nya. Oh, Ini pacar Ahen. pacar Ahen. Ini yang cantik nih. Kalau mami masih muda kayak gini sih, banyak cowok ngantri. Nomor 12, 11 nih ada kan Papi lihat? Heeh. Cantik kan? Iya. Tapi sayangnya dia udah punya cowok nomor 2 tuh. Oh, Langsung Papi patah hati. patah hati. Iya dong. Patah hati kenapa, Dedek? Dan aku punya cewek cantik gak ada cowoknya. Oh, lihat cewek cantik, Lalu ada cowoknya. lalu ada cowoknya. Papi sakit hati. Lalu Lalu? Papi bareng-bareng di kamar sakit hati. Papi. Masa papi patah hati kena gambar itu? Iyalah. Enggak lah, papi kan udah Ih, punya itu dedek, punya itu mami. Nih orang-orang nikah tua yang nomor 12 tua cantik dia. Kalau ya pada biasa nanti Epa mau makeup nomor 12 tuh lah. Papa mau jadi Tapi rambutnya kan enggak disisir dedek tuh. Coba ambil sisir rambutnya ya. pakai rambut Epa. Ya. Papi, Papi tahukah teman Epa Papi suka mengutang Siapa? si Kristina meh. Kan Christina. dia akan mengutang 1.000 kan sama Mima. Lalu yang dari bayarnya dia bilang besok. Dah besoknya besok sampai tua. Nggak dibayar. Makanya jangan suka ngutang kan? Kau utang sana sini nanti ndak mampu bayar ditangkap polisi deh. Masuk penjara kan? Sampai nggak mau dikawan si Kristina. Gara dia nggak mau bayar utangnya. Nah, dia ndak mau bayar utangnya. Dia nggak mau dikawan. Katanya yang nggak mau bayar utangnya, nggak usah berteman lagi katanya. Makanya dedek jangan utang kan? Epa satu pun kau utang nggak pernah. Kakaknya siapa yang utang Nanti. 90 epeng. Nanti kalau kelas 1 utang sana utang sini nanti besar kebiasaan kan? Kayak papi suka jajan-jajan, sisakan jonong. Aduh. Papi tahu nggak orang di HP itu kan dia simpan bertahun-tahun sampai tua kan. Dan lihat sekali lihat udah dia akan manggil anaknya kan, anaknya bilang astaga katanya kan. Dia lihat kata bapaknya kan ini nyampe 7 juta katanya kan. Karena kata anaknya enggak mungkin. Iyalah enggak mungkin orang dia simpan 20.000, 10.000, 2.000, 2.000. Semuanya 2.000, ada yang 20.000, ada yang Jadi, 10.000 juga. Udah banyak. Iya, enggak sampai lah 7 juta. Enggak sampai 3 juta. Enggak sampai 3 juta tuh sih. Kalau 100 juta dari beli iPhone tuh dari habiskan duit apa tuh. Oh. Kalau pada duit.
Simpan sampai berapa banyak? Simpan sampai 7 juta aja. Sampai 7 juta. Iya, enggak banyak-banyak. Itu jadi pegang, nanti lupa kena itu jatuh. Epa bisa sembunyikan ya. Nanti jatuh kena ambil orang. Orang ambil kita suruh ganti 1 juta. Kan orang ambilnya mana, siapa dedek yang tahu nanti. Sekarang orang ambil kan. Nah, kita kan ada CCTV, tinggal kita lihat orang kan. Misalnya Epa taruh itu, nah, misalnya kita buka Epa lagi mandi, semua lagi mandi. Nah, orang kayak masuk di dalam semuanya, Epa lupa, lalu orang tuh ambil kan. Itu kan CCTV. Oh, ada CCTV situ. Kan, lalu repot. Epa kayak Di hoya kan no sih. ganti kau, gitu bilangnya. Piang lui piang tan ai beng chan hara. Epa Tan khoi 50 kan. Epa bilang, ambil kan. Kau nih, ganti kau. cái nó si pun si xiang ho cái hi à cái ông cái điều CCTV của con à. Tinggal Epa bilang gitu kan. Ada orangnya gak? Ai mun gi các apa nhìn kiểm tra như lượng ban hin con à. Cái piang con mà sao lấy kiểm á kiểu các thân khoi các CCTV à kiểu. Đi thấy cái nó si xiang ho cái hi ha. Mau pakai meja Epa di ruang. Pun si cái nó si nó thấy như nổi không hả? Apa tuh? Beda. Hah? Beda di depan TV ya ininya glowing Apa enggak? Enggak itu meh. Kenapa? Cái có phun đâu vậy? Yang cái có phun. Mana papi lihatnya? Ubah, Oh belum. ubah masker. Lupa mewah. Belum. Jelek oh dek. Dah terlalu banyak nanti. Mana sini dekat sini papi lihatnya. Suruh orang lihatnya dek sini dek. Gitu. Kami Saya pakai tuyul minta duit. kami pakai bedak diusap rata-rata. Kami pakai bedak cantik kan. Kak, petelat ini. Aduh. Diusap rata-rata mukanya jelek kayak gitu ah. Kasnya Pak Usap. Ya. Dia tunggu menu depan. Cái theo nai pusar như thế kiểu chả asam chả cái theo nai pusar ah. Dah. Betul-betul lah. Tambahkan sedikit lah. Belum. Betul-betul bah deh. Hari ini. Udah bagus. Udah bagus, udah pakai bedak kan? Nggak rata bedaknya. Dah. Udah rata. Tunggu Eva pakai brush on. Ambil apa lagi? Hah? Ini ya buat pingkan dye. Apa tuh dek? Brush on. Oke, có ra một chút xuống đâu ạ? Masa papi gak tahu sih alat-alat cewek makeup. Mana papi lihatnya? Apa yang dipakai tuh? Sini papi lihatnya. Apa yang dipakai tuh, warna apa? Warna, oh udah bisa dikit dan tuh. Biar gak pucat kita tambahkan juga bibir. Oh, untuk
Mana papi udah selesai kah belum? Oh, Belum. oke tak pandai wah. Yana. Nah. Tunggu Eva simpan lagi. Pakai warna putih aja aku. Nggak takut. Mana papi lihatnya hasilnya? Tunggu. Dek. Belum bagus. Jangan. Memang mantap lalu. Nyadang. Aku Udah. kan tahu makeup. Udah make up. Pasti nanti besar dia make up kan orang kali. Tahu gak make up kan orang? Tahu sih, cuman kalau matanya enggak mata panda kayak mami. Oh, mata panda. Ya. Kemana pak mata panda? Mata panda tuh bah ininya tuh bah hitam beluwak kayak apa papi ini. Oh. Kalian jangan sampai kulit kalian ininya hitam, nanti nggak bisa di make up. Muka kalian kayak barok. Oh, babarok tuh. Barok tuh bah monyet. Oh, monyet. Barok, masa papi nggak tahu barok? Papi mana tahu barok? Mereka kayak pasti tahu. Orang udah biasa mah tinggal di Indonesia. Oh, tinggal di Indonesia. Iya. Tapi kan di Tionghoa sana. Pasti dia udah lupa Pancasila kali. Coba. Pancasila 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Thầy nhìn à, mang con có hiểu tí Ya, Pancasila coba tí hiểu lihat siêu muka ạ. Epa sini. Tuh nhỉ họ Coba sang khó lihat năng của. muka Epa ini. Oh. Ya Indonesia nhìn mang con có trên hiểu hiểu thụ ly khai Pancasila dari sila pertama sampai sila kelima. Cái TK itu juga cái bersih hafal lah. Apalah? Kalau ABC sampai Z. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Kalau 1 sampai 100? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 1
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29 kan? 30, 31, 32, 33, 34, 35, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 1
60 kan? 49 kembali ke angka 5 lah. 50 51 dan 52 53 54 55 56 57 58 59 60 Aha, betul. bodoh. Ya. 60 61 62 63 64 Habis. 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 80 82 83 84 85 86 87 88 89 kan? 89 kan? Habis. 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100. Nah, ya betul. Ada yang salah. Cái đó anh thải thụ chua à? Đây nên chỉ có thải thụ chua. Cái bản đó cái được tỏ đánh ghi thua.
Mandi lọt đầu cái xin sang này tidak. Có xin sang hạ đó. Muốn masa hiểu dịch sân đầu dịch bạc. Đi lọt đầu. Dịch sân đầu dịch bạc với sân này. Đầu dịch với sân siêu. Với phải siêu. Bahkan đâu có Pancasila đó, han với phải đó. Còn ghi yang tiêm còn HP yang đó. Cái thuốc sĩ Filipu dua. Memang ya. Pilih apa papi? Pilih papi. Nanti jahat. Papi. Kau cia kem tinggi dah. Papi apa papi? Pilih papi. Xong nhiều à? Papi apa? Jadi họ kem tinggi dah. Cái phun số. Papi apa papi? Pilih papi. Cepat gitu Pak. Oh. Cái phun số. Mai pelajaran partship, Q-ship, dịch bạc, truy xe, ship mà, ship liệu ship. Bưng. Panik pun. Jangan pakai thụ tay cao sih. Jangan bendol. Pakai gitu. Cái thủ show thu à, khỏi gì chỗ này chung nền tụt gì đấy à? Lý xăm trả đó. Ngan lý xăm trả hanya bảy cái xe bể lang ngay à? Ngan lý xăm trả đó. Xe balas nga cái ligin punya deh dah. Hanya bảy bên có cái cả ngày balas thôi. Pala pilih. Jadi jangan khawatir akan hidupmu. Akan bebas kalau Anda baik. Apa deh? Kalau mereka jahat, mereka kena aja. Kalau mereka hina kita kayak gitu, miskin walaupun rumahnya lantai 2, itu bakal kena ajab sama Tuhan kan? Nggak boleh hina orang, nggak boleh. Merah kena main. Nggak boleh hina orang. Kena tinju. Nggak boleh merendahkan orang. Nanti Tuhan marah. Aku mau simpan dulu. Aduh. Simpan uangnya. Coba kamu bantuin mama dulu ya. Saya mau em. Thịt kinh phu nhít ngay bởi heo phùi. Ăn liền ngon, sấy mũ vậy ngon. Có cái tủ min hả lại, min là sao dọn lại thôi sẽ. Khu cho cái 10 nhân thì cho 10 nhân bật đi kalau you ăn cho cái miệng đó cho 10 nhân bật đi 10 dịch sỏi à các 10 nhân sẽ phải siêu dah jadi ka yang letak sono untuk ke depannya dah jadi ka 10 nhân khu dah cho 10 nhân rồi mấy tỷ đóแล้วก็10 nhân kali sama saya buat siêu được jadi jika kayak tekanan jika bebannya mbak antayo ka 10 nhân juga ngay situ anto si trên sang saya pun jika curi tahu hiyo dah mungkin jika tuh kalau hanyu nyongai miang ya segala sesuatu kan nhìn ôi khen không xích trong miệng jadi một thật trong đó và cái miệng một thật trong sẽ kita liệu ship xoay vậy chẳng tùy cãi sẽ liệu ship xoay đó jadi tahu liệu ship xoay kan jika kemungkinan cho liệu akung liệu jadi
tuh jika kayak perjuangan tanggung jawab sudah jika tuh coteuhi pun kita usah lewat. Jadi dia lihat sang thùng rồi đó, lihat sang thùng cái nhìn tanggung jawab đó, bertanggung jawab pada anak manusia hamdo. Jadi jika kayak tanggung jawab tuji jika kayak katin tua, jadi terselesaikan sudah. Nyin bertanggung jawab si Anto Jong bertanggung jawab atas diri kita, bertanggung jawab atas pekerjaan kita, bertanggung jawab pada orang lain yang ada, bertanggung jawab pada keluarga. Anto Jong tanggung jawab sih hanya gitu. Dia hamdo tanggung jawab dalam perjalanan hidup di theo lũ đó, đi theo lũ hàng chút cái lũ xiên này sẽ hamdo cit nyina. Cit nyin sih hanya untuk bertanggung jawab pada diri sendiri cuy penting. Kalau nyiho bertanggung jawab pada diri sendiri itu nyiho bertanggung jawab untuk pun nyin. Jadi chúng ta nhìn kan cái mây ti mà cái nó sẽ cái mây ti cái cá thiên tuổi cái juga mây ti tự nhiên tinya cá thiên tuổi quá như điều ban hiểu ti như chỉ cả tự nhiên ti như chỉ cả như điều ban hiểu ti thật nhìn đấy chỉ cả hiểu ti chỉ cả đâu chỉ cả ti liệu chỉ cả lấy ti thật nhìn yang lấy ti chỉ cái bục kha trong này beti gì đó chỉ cái ti kan dalam chung chỉ cái còn ti nhìn này chỉ các cái nhìn rõ chỉ cái ti nhìn này đi kiểu xa cái ti chỉ cả đây rồi chỉ cái ti chỉ cả đây rồi để vấn đi ti chỉ cả kalau chỉ chỉ đồ chỉ cái khủ rồi đó, chỉ cái khủ chỉ cái đồ hijau chỉ cái hijau á, IT gitu salah rồi. Lungko ngai ada pesan tambipan sama anak gua 100 biji udah OTW sana. Ngai shit leo kalau pok ngai mai shit hopan ngai mau mai shit ngai ko ngai chiều ăn này như là hopan ngai mau mai you phải shit nhau đúng không nó sẽ phôi như pun shit gitu mau mai shit ngai biasa you mai ha you mai put theo mai serikaya ấy sao mai nomi ấy sao ngả mai coklat ấy sao mai thịt thèo phụ này nhưng mấy bên kia mai shit nhưng một con kia nhau nọ để sẽ phó cũng bị sai shit à ngắt lại aja nó sẽ phó đó chính phủ bị sai shit nhưng hơn mấy ông sẽ cái tiệt biang hẳn cái biang hẳn này cái sẽ chu tủ biang hẳn nó kiểu bị mày shit cả lăng chu tủ ấy đó cái mày còn cái con này chỉ cái vô mày đồ mày đúng xíu cái mày sai xong cái mấy shit à số dân kêu mày yêu đó đã biết cái mày sai shit rồi số dân chỉ cả mày yêu nhìn đó đã biết ngắt sẽ phô quá cái mày lòng bán hình ôi như mày đồ đúng xíu cái biang hẳn chu lăng shit chu đó mắng còn có cái shit cái con này đó cho cái net dịch hay shit được cái hàng chậu cái môi trường là bán sai shit à jadi gimana leo mà udah này Dư hay còn tao ngali ngay bề Phật siêu pun dah kampung nyen Phật đâu pun kampung nyen jadi baca thật to juga sin siêu jadi ni pun ngay juga naik pun nyen aja ngay juga naik pun nyen shit berbagilah pada mereka aja jadi jadilah hamdo hidup bermasyarakat ada satu atap
satu bumbung bahwasanya kita hidup di dunia ini hanya sementara, berbaiklah pada mereka semuanya. Berbagilah selagi ada. Nhi pun ngai pacak kan theto. Jadi nhi pun ngai pacak ba theto mungkin ngai ba kiam hi liang cak lai kai kiểu ship pacak ba ngai pun pun siu. Nhi pun ngai pacak dah. Jadi ngai phật các tùy miền nhìn. Phật các tùy miền nhìn, cặp kiat lim sa nhìn. Bahkan mungkin hei hiểu Phật đâu phết cả kampung người đang Phật phết cả kampung người. Jadi kampung chen pun ngai pun liang cak. Jadi kan hanya cuma kiểu ship pacak. Kiểu ship pacak ba ngai hiểu pun liang cak chen pu. Pun gi cak kan thật sâu shit. Kalau ki pun gi liang cak ki kan chet oko to. Jadi hei ji khai martabak kan hanya chet oliu khai. Jadi hei kong ki sam sa yin si sa yin ba ji sa hiểu shit liang khai, bởi ji sa shit khai yang dah. Jadi mai liang cak pun liang cak. Asa gi tau ngai bei. Ji tau ngai trước Phật pun nhìn, ngai kiam nya liang cak gì. Bởi yêu kiam mai shit rồi. Bởi yêu kiam mai shit liang cak. Nhưng mà nốt đó nhi pun ngai pacak ngai chu hiểu shit chiu. Ngai kam cia nhi tapi kai đâu ngai Phật pun nhìn. So jadi nyi me pun gitu sa tapi từ nyi pun ngai dong sih tu ngah hao. Nyi pun ngai tu ngah ha ngai duai pun gitu sa le. Jadi dia hamdo hidup berbagi untuk sesama. Jika si mehanya yung coy pun nih kawan. Yung coy pun ba untuk memuji jika hanya untuk memuji kawan bahwasanya diri kita itu baik, tidak ada gunanya. Yung coy pun tidak mau Yung coy pun aja dongsi dah anak dah lai liu dah ngai yang nak hipun yang dah kakak hamdo jikai tanam jikai kebajikan aja. Tanam jikai kebajikan. Sebenarnya tong cak sifu mau yang kong bay kawan. Sebenarnya sih tong cak sifu dah untuk tak yang kong bay. Jadi beda lihat apa bagian jikai kebiasaan dah yang. Ben jikai kebiasaan di si lihat apa biển lâu nhìn cái còn ngay mấy câu bạn nhìn được kawan. Biển lâu mẹ chặt chín thỏi chín ly nhìn nào nhung hình à. Mẹ hàng chín thỏi chín ly nhìn đều nhung đó. Như chiều hả? Như chiều tôi ở ngay em còn vậy con. Số gì cầm trâu chút bún ngay được ngay tôi cầm trâu chút bún nhìn là nhung hình. Ở như cầm trâu chút bún ngay đó, ngay tôi cầm trâu chút bún nhìn là nhung hình. Chơi cổ hay vậy không chơi cổ. Cái bảo sụt nha, yang man hin chơi cổ. Ni sẽ komentar ba ngay. Mungkin yang kayak mana? Mungkin tahu juga mungkin mui yang hanya siapa chơi cổ yang. Tapi lihat chơi cổ ba hay untuk pun ngai, ya hay untuk pun ni, ya hay untuk pun kia yang. Jadi li kia bay ba mang mai chin chủ si yang, chin chủ ya di sana cakap kong bay ba, kong loi you theo you mui ba. Tangsa juga mau tang ping tang ni đâu yang hin. Jadi tangsa juga tang loi. Kongsa juga kong loi yang. Si toki juga tahu juga kia mui. Lihat ba ngai nanti nye chơi cổ mai sa, nye chơi cổ ngai. Vậy chơi cổ kì, vậy chơi cổ như chị cả chẳng. Jadi lihat cái khẩu phá đó. Đây khẩu phá si nếu xăm dùng khẩu lấy Phật mà chẳng. Nếu tao khẩu phá con nhà bị còn như tao khẩu phá khỏi đi sanh tuổi còn như tao khẩu phá khỏi đi lũ xuân này còn như tao khẩu phá bục khá tuổi còn như tao khẩu phá juga kopi dia mai còn martabak terus lebih enak makan banyak bởi bên này nhìn
Betul nggak? Mai dong sih itu benenyin. Ketika nyisit bau dunia. Umpanya ansai nyin. Mai dong sih nyisit benenyin. Nyisit dicak berarti ini kan ketagihan. Thì nyisit loh hi. Berarti ini kan bau leo. Sebenarnya các menenyin di bawah situ teto leo. Jadi bawah ada. Jadi bawah cái theo kêu bây giờ đi pun gini đó yang ini. Cái gì xin lỗi nhiều mình xin nào. Xin lỗi bạn đi xin kinh bác bảo hết liều. Bảo hết liều yang đó. Cho mình làm này theo kêu bên bên này như này. Như vậy an say xin gọi bác ngay hiểu mấy bạn chạm bên như chú chẳng như xin lọ, ship chạy như xin lọ. Mấy con như bạn chạm. Jadi cái xin chiêu đó. Chiêu lo gì chạm. Thì chắc các muốn sang kinh lưu liên rồi như xin đã bùn thì ấy. Như shit đã bùn thì itu liang cak như bùn shit lọ. Padahal kan những các con muốn sang kinh ăn này như là nhung. Ngay cái con ăn này nhìn, tapi cái tí vậy nhung ạ. Như shit chút liang cak ai lấy cái bùn thì lưu liên, cái nhụ khâu chút ba, xong dịch xả bùn con. Các liang ban bệnh này nhìn các con. Tapi các muốn sang kinh như mấy hạt trò này, cái nhục khâu chuột bắt xăm xả bún con, cái phút bắt tiêu liệp đi, kita sao á, xích ở cái lượng liệp phút bắt chỉ tổ ăn bảo đều đó, jadi cái nhục ăn to, jadi còn này như này nhung này, sebenarnya mình này như cái bảo hết đều, sẽ nhung này đâu, như bữa ngay còn với ngay cái thụ logica, ngay thụ logica dùng logica gì còn này đó. Như kan shit pun thì ấy liang cak lưu liên sam cak lưu liên như pun shit lo. Tapi kan mun saking hay các hồi đó cái super A đó như shit liang đẹp phút đó. Cái nhụ như khâu ở chỗ đó cái nhụ như khâu ở chỗ cái phút đó như siêu chỉ mới ăn thải cái nhụ liên thải thùng rồi. Jadi cái liang đẹp phút đó khỏi đi sam sabun con cái nhụ. Tapi cái liang lưu liên đó cái liang lưu liên như thông chuyện cái nhụ như khâu khỏi đó mua liang sabun con này mà. Để cái lượng liệu phút mang còn kêu cháo dịch chạy như xin chiếu cả mình mệt cái gì chạy lưu lên nó chạy cái nhụa đó cái chạy lưu lên nó chạy còn ship qua cái lò nhau bắn shit sao cái nhà anh say xin như bún kia shit rồi kia một bún thì shit à từ đó cái shit xong liệu phút cái chiều bảo như shit nhớ còn shit đầu mày đúng gì cái super này đúng gì là bắn shit như bắn hiểu shit rồi chiếu dịch chạy lưu lên như một bún thì shit à anh nhung thì nào đó còn nhưng nếu bún thì lesan điều đấy họ mới chỉ cái bún thì lokal này đó lượng cho sắm chạy như shit lo tại vì cái phút thải cô theo na cũ cái phút thải cô theo na cũ cái phút thải quá xa cũ cái dụ như khâu ở chút ba hạt nhạc ăn to cái nhố cái phút lên thải liệt với buồn sáng cái nhụ lên thải cái phút ăn tiêu như bảo lượng liệt như shit lượng liệt phút ba shit bảo rồi so ji ba le ba ngày ba chỉ có kinh gọi jadi chỉ có hiểu cùng cái logica cái sao cùng về sao lưu liên ngay shit chill ship chẳng ngay shit chill cái ngày pun jika super shit ba shit chỉ chạy như một phần shit là như thế này kecuali như sujin tu nhưng mà cái bảo leo shit yang phút đồ bảo leo như là con shit à như tu sĩ kan juga ukuran như lambung ở trong đòi phần mà như ukuran như jadi cái ngày pun như tu sĩ cái nhiều shit yang phần cái gì shit đó như chỉ là ăn nèo đến bây giờ sebenarnya dong shit đó menyegarkannya ingin menyegarkan tonya kayak ingin nya itu sih ba cái ukuran dia kayak tampungan ada Mai sang selung kok ngai lagi telepon tak dengar jadi di hay còn ông xít coi hay còn ông tiอย่างđó cậu ngay chung thì các xít coi ba chỉ cái hiểu nợ lời mengartikan Licky Boy dùng này như này trong đó cho các cụ gì đó các cụ như đó còn các cụ gì bạn ăn chặt này đúng gì có ăn chặt đó
có cái thiam này đúng không nhỉ xịt xăm khai quá nhỉ tại tập bảo à nhỉ xịt của lại gì đó của lại gì dùng cái nomi phần himun này xin nó xịt jadi nó nhỉ xịt xăm khai quá nhỉ tại tập tu bảo ở đâu bảo ở bao nhiêu cái đồ còn ăn này như nào à jadi kia con nhỉ đều ăn chết đâu à đầm bội kun mampulung tambah kun mampulungคนยี่เหลียวมันเฉียดแล้วชมมองไปก็พออย่าหามึงได้กลายจิตกันอยู่กันทุงพันกิจจะเฉียดว่าถ่ายได้ใครไอ้จะได้ยี่ชิดเหลี่ยมใครว่าเป่าอ่ะกิมุนยันอ่อยมอกิมุนยันอ่อยมอไม่ยังไงpun giniต่อไปแล้วว่าไม่ในต่อจังก็ทำมาตำอาหารนี่แล้วตำอาหารในบ่อยเป่าเลี้ยวจังเลี้ยวลิใครบ่อยใช่เล่ายินก็กล่องแมวในต่อไอ้บ่อยอ่ะlet's say kata-kata tambahan lo lihat nasib tak takdir ya jadi lihat takdir apa jiwa ya sesungguhnya dan nasib apa moy ya lihat kata tambahan ya jadi ngay bởi cùng lihat nasib ấy đúng gì ba tao ngay bởi cùng moy ya như đó karena kayak dasar pak, kayak dasar pak, hidup kamu ditakdirkan aja, bukan dinasibkan aja. Jadi hekong naik dinasibkan aja. Dinasibkan berarti pak, nhìn mình chỉ kêu song thiên nó, cái này không. Nhìn kêu song thiên đâu mày, nhìn bảy mày đúng xin này. Berarti yang dinasibkan kan berarti kan jika kan song sin nhìn kayak ramalan, begitu gitu, oh ini mau. Nyi mulia, nyi moka, jangan ada. Berarti jika hidup kita bukan ditakdirkan, dinasibkan. Wajib ya, wajib ya. Karena ngai menjalani jika dunia nyata ya. Ngai mekong hanya jisi kong lo jika suka jangan lo ilusi yang ini. Ilusi siang giúp tao siang chung siang lấy untuk lấy treo kéo sehingga lihat cái sang sẻ lihat dia sẻ cái sang sẻ mai sang sẻ juga nhìn rõ jadi untuk mai lui itu juga nhìn rõ này dia sẻ cái đó mak cái lui itu juga nhìn rõ liang pan này lui itu juga nhìn rõ mà như tôi nhìn cái chọn đội lui ăn rạp bì vậy mà như tôi nhìn cái chọn này lui ba ăn rạp bì như con kinh shit rồi tapi cái nhịp con kinh shit đấy như phiền anh đội mà nhìn biểu ngã cái想法đó ngã想法đó bây想chiêu đều ở vì như khó gì muốn ngày pan bọ ngày mày đó tapi ngày còn ngày buồn chỉ có cái alasan pun nhỉ ngày buồn chỉ trong ungkap đó khai phạt đó ngay pun si kong do juga alasan ngay kong ke fakta bây giờ ngay me hanya sembarangan yang ini dah me hanya cinta kong yang dah ngay kam kong mai lu itu nhìn chọn jadi menghalalkan berbagai macam cara jadi dia mau jadi profesi kayak kedok yang dah jadi kedok kayak profesi dia bagi ngay mày còn gì sih còn đồ wow vậy nhưng bagi ngày itu udah terbiasa kon udah terbiasa terbiasa kon jadi udah rumrah udah pada umumnya rata-rata begitu ya như tao kan sehingga như tao chiều cái chân lý như tao chỉ đồ cái chân lý cái chân xin chân thọ tapi kaki kan kici doy kadang kimang juga kesempatan sehingga kita terapkan bahwasanya kayak kepribadian menyong ini kepribadian bepian karena kita juga kesempatan mau kesempatannya tentunya kita selalu begitu dulu
Ini kepribadian ni song kawan. Dia kai janji aja pun nyin ka pun si ingkari kai janji ada. Bahkan kai kong bersumpah di atas kitab ya. Juga han bai mong ki jiu. Moi kong lihat sih kalian nyin. Dia kai nyin ju jabatan ada. Bersumpah di atas kitab ada. Han pun si mengkhianati kai kin shu. Jadi ngang mai lui đó tôi nhìn cảm chọn mai lui chứ nhìn này chọn dia cái house nya ham đồ những cái house nya nhìn này đúng gì đó tham ở đi khai cả housean đi khai ham đồ sifat seraka nya seraka. Ini dong sih nghèo kẹo. Ini dong sih đó nghèo kẹo. Jadi tidak akan pernah merasa cukup dan puas ya. Selagi kihan menikmati dunia ini dah. Menikmati dunia ini dah. Kak kon dunia ini beda. Kon dunia ini kak menikmati dah. Itu berbeda. Trong dịch phùi đó cái con lihat dunia ini ki hanya kon lihat cái dunia ki mau menikmati lihat cái dunia yang ada itu juga cái thổ lý thổ cái thổ lý thổ sih kita mai thoi untuk main kita thoi sih deh. Jadi kita kon dia kayak lihat kayak dunia lihat dari safi sama. Kita kon hang. Chúng ta thấy cái này kan cinta dah kita nak cepat. Jadi nyemak pun kita mai dong si tumpah nyong. Kita juga yang kita tahu seikhlas ni ju mai dong si ni pun kita mai dong si thong lep kita mai kemi lai. Bahkan ni pun kita si jidep thong lep si suyin thong kolopo hay siap jahe lui kita kem chiu hilai yang na. Ale tu ham kon dunia ini kita kon dunia kon ju nhìn các cái gì mà đó giúp kita thấy từ gì chạy nhìn lùi vậy nhìn biểu cái kinh su đó cái kinh su kan cái hot đòi Welas Asia cái hot đòi kinh su đó Welas Asia mengasihi kepada sesama cái nhìn pun pun thật to lewat đó hay còn cái nhìn pun pun thật to đó, anh em kêu cái phân phát trần pun nhìn này nhá. Jadi cái phát trần pun đi tàu gì sih sefotiao yang. Jadi đi tàu thong lep, đi tàu kolopo yang đó. Đi tàu mì cái chiều thật to leo yang. Jadi cái hàng anh cho nó thật to sih cái mì đó. Cái pun các cổ khiêu vậy. Dù sao menikmati các cổ khiêu kita tahu sah, kak dia fan fatan bunga kiau ah. Ale kiau sah hot le Welas Asia. Le ki coka orange power dah. Cak li cak lo nyin yu cak manus hai wah. Ngay memang selalu. Saja ngay kau mai lu itu nyin saya heran. Sesungguhnya kau modus sedang sih dah. Bagi ngay lihat saya kayak heran dia. Kan nhìn ka mai dong sih modus. Ki chon ki lu ya dah. Ki menghalalkan berbagai macam cara. Jadi cái tujuan ada, cái tujuan ki pau ki mai sang yang yang modus tuh kayak lu ya. Jadi cái profesi tetapi kan disebut dengan berdagang ya udah. Cái modus bagi pau ki mai sang ya. Cái modus ada. Jadi mbak heran baginya ngay alungsin dari modus. Mbak heran baginya. Tosan ini juga boy yang
modusin seseorang sehingga apa kipok gimai sang kayak gong gimai sang kan tentu kali itu Thailand sih gua ngay Thailand sih gua jin bido ngay kan menikmati hidup, tenang dalam berpikir, santai dalam hidup, senyum menghadapi masalah apapun aja udah. Tuji mai sih cin masih kadu tenang ya udah. Tenang dalam berpikir ya udah. Jadi santai dalam hidup sehingga apa? Hidup ini susah. Jangan kamu menambah sebuah beban dan tekanan untuk di pikiran Anda. Ketika badan Anda capek, beristirahatlah. Jangan membiarkan pikiran kamu untuk ikut-ikutan capek. Nya fisik to saya ba. Mau sampainya nya kan nosi ba pun gitu hiu ngau. Pun menau kawan. Ngay khổ gì lọ nha nhầm kinh thong thì đặt qua với nhiều thằng xuống gọi lọ như ngắm nhận tiền đi đó ngay mẹ còn phiền nhẹ ngay khổ gì lọ nha nhầm kinh thong gọi như tôi dưới nhầm kinh thong bên ngày rồi nè thế vì như tôi nhầm kinh thong đó như kan kau fan như nè jadi ngay mẹ còn như gì mẹ còn như kau mày nhìn lại ya pada faktanya cái kenyataan kan yang ini ngay kau có chút nhìn này yang dah. Jadi nyicok cak nyamkin thong pun ngai dah. Ngai itu yang ngai an sau hi nyamkin nhưng mà. Tetapi ngai pa hiểu lo được nyamkin thong ada dakwa. Kalau nyi izinkan aja. Nyi xong rồi mà xong. Nyi shit lo nyamkin thong. Nyi kan kau fan kan. Nyi shit nyamkin thong dakwa mo. Dakwa sih mi kong hanya status kalau ki ustad ataupun haji ataupun kiai bah. Tapi menyampaikan hal-hal yang baik aja udah. Jadi kayak itu dakwah ceramah udah. Jadi akai itu jika pada kakai waktu aja udah. Kaham tahu untuk play membina sesama yang nhìn đây không kalau nyiba mang sit họ kinh suy như này nhà ba câu trả phân phối cái chi tiểu ấy tính chú câu này ngày mai còn sáu câu vậy đó nhà câu trả phân phối tụi cái chi tiểu đó nhất bun đấy cái kinh suy Quran và nhưng mang bun siapa lah nhất bun đấy kinh suy đấy Quran ada nhưng mang bun siapa lah ngay mấy còn phiền gì ngay mấy hiện nay mấy ngày còn với chân bu cái phạt đại mà lúc như họ cáiสิ่งnhư tội đó như chiều cái gì anh họ đó mà lúc như kiểm như kiểm đấy của bạn này nhu đó nhật nhắn mà như mau xịt lượng lên như xịt mau lượng lên nhu anh như này đó kalau như xịt nyu ấy còn đó như tệ tội nyu đó các chú hay kurban này dari Idul Fitri có phát nhận có liệu xong Lebaran Haji à hay cũng nhà xuống nyu xịt nyu mấy nyu ấy xịt đó như chỗ như bé sát tôi chỉห็น bao giờ kalau kinh như thế như xịt nyu đâu yang đồng ban cái như ba như khói anh thầy tiệm á môi trùng à nhở nó bắt còn môi trùng. Kamu punya cái sang phủi mà bằng gan anh à? Mới nhận sang phủi nhận sang bạc liu ship như đó. Chẳng dám hạ quay shit à? Dám hạ quay sang phủi. Các âm như còn tuổi Indomie. Jadi nyiba me menikmati hidup ini. Hidup ini kita bekerja sehingga menjadi berkah. Juga berkah jika dia menikmati lihat kayak kesenangan hidup. Cầm phân phối cho ngày berarti ngay cái nasib của họ. Ngay nasib của họ sehingga ngay itu ibaratkan lo raja yang ini. Kalau boleh dikatakan ngay sang cuma rajanya. Karena
raja yang diagungkan sehingga ngay yang mau mai si cho yang đó treo rằng thế nào nhí còn mày bơi qua ngay hiểu phải tập dính bị đó nhưng mà chỉ các còn phát đại với nhìn ba tội tạo lộc cũng ba memang lâu cái raja ở hiểu còn cái nhìn min này mà trong ngay lâu cái presiden yang Hino juga pak ngay juga setara cái presiden ada. Jadi dia saya kayak song kita cak trung thung ya. Kita sekarang cak ada, tapi bagi ngay mình cak liong cak, pin ngay liong cak trung thung. Dia jenis saya kayak trung thung. Kita sekarang presiden, ya, ngay juga presiden. Mereka itu di dunia ini ada berapa presidennya? Nyilu ilai kawan betul mai, ngay baik kong. Nyi post deh, bahkan nyi nak pun Prabowo thang ngay tuh baik yang. Di dunia ini ada berapa presidennya? Mereka bilang 1. Kalau bagi saya 2. Presiden yang di negara ini 1. Tetapi kalau bagi saya presidennya ada 2 termasuk saya. Saya juga presiden. Kalau untuk pemimpin negara, presiden yang sekarang, dia yang memimpin negara itu hanya 1. Kalau saya ini presiden rumah tangga. Nggak juga presiden juga kok kawan. Nggak itu presiden. Nhi này post cho thế như các Prabowo cầm đem xì ngay đi cầm langsung chọn ngay khuẩn kiên. Bahkan kilo li chim ngay đó ngay cầm cái berdebat. Cái cầm season lain. Ngay cũng cái miếng aja khi baju khăn ngalip ấy cũng tuh hantem diam. Nhưng mà ngay du hạ, lấy kan ham ở những cái aspirasi yang ini. Chứ bebas này mình cũng phải. Như nhìn còn chỉ cái clip mò kritik đó, kakak lele, các kỹ năng gì như nào? Kỹ năng gì như sehingga kicauan juga diam-diam aja. Dia jika lihat dia demokrasi ya, jika bebas untuk menyampaikan jika kayak aspirasi. Dia ente juga tahu ente nyanyi yang ngomong di mau phun min. Có nhà lý còn phun min juga muncul. Lihat kan juga tempat untuk lay isi kongdo jika aspirasi ataupun kita usaha yang dah kita juga tempat kong. Jadi bố bài hay cũng bố bài chỉ có thu một mang đại vậy thì chỉ cần tiền tapi dari lihat juga tahu cái kham rồi sering waktu cái sekian cái perjalanan ba jika kin mendalami kin mengerti udah. Lihat saya kayak yang mai thầy chỉ bài dia saya kayak. Lihat saya kayak wa yang mai chỉ bài mà, yang mai thầy chỉ bài đó. Tâm một ngày tiếng này. Ngay keng đội đó. Ngay keng đội ngay sao là? Ngay keng đội đó, ngay chỉ nhìn trường kẹp tổ sát. Ngay keng đội đó. Ngay mày narcoba, kẻ ship cái lo, ngay keng đội ngay tổ tệ rồi đấy sao? Cái tụ cuộc keng. Jadi sekarang hohoi những keng mày. Lihat cái negara dibentuk memang dari Cikarang. Dan negara terbentuk memang dari Cikarang. Dia chính phủ bảo ai pun ngay lui bảo. Chính phủ đó ai pun kịp ngay bảo. Lihat chính phủ bảo ai memperhatikan ngay đó sao. Tetapi lewat manusia, lewat dari pendidikan ya udah. Kan ngajin gue tadi. Karena ngay kan masyarakat. Ngay masyarakat ya jika sebagai masyarakat yang kooperatif ingin jika coba dong sih jika tujuan jadi ngay ba jin koi dari uang dari masyarakat kembali lagi ke masyarakat ya. Itu seakan nanti aset negara kita Thai.
Jadi nhìn cái nanti aset negara juga kita thay nhau. Chẳng cái pajak wajib nyan kita triliun aja. Cái kumpul dong kalau ya bilai lu kawan. Kalau ya bilai lu ya, kalau dari nyin min loy. Nah, jadi li khai dah. Jadi nggak itu yang terobosan. So jadi tụi mày ngắt kakak gì, dịch nhanh đó, phải bận dịch liên ngắt kakak này bận siêu jadi ngay ba bận hat tụi mày. Jadi sehingga ngasih pendidikan. Jadi hiểu diperhatikan dari pemerintah. Hiểu diperhatikan dari pemerintah dah. Jadi ngasih forward thuốc itu họ lewat. Thuốc dịch họ tu bận dịch liên. Cái thuốc nhị họ tu bận hak kakak bahwasanya nggak kasih forward song nhị họ lewat. Jadi musibah sebenarnya sikap mekom sih. Dia sewajibnya kita ini sebagai warga negara Indonesia, kita ini sebagai masyarakat pedalaman, ya kita wajib untuk dibantu dari pemerintah ya. Kalau bukan dari pemerintah yang membantu kita, siapa lagi? Kalau bukan dari negara ini, bukan dari seorang pemimpin yang membantu kita, siapa lagi? Karena mereka itu terbentuk juga dari kita ya. Kita saya terbentuk dari sikap masyarakat juga. Soalnya ali itu phát mai bởi phát cái phát mỹ phát xe phô số lối jadi chặt nhất kita lối yang dah jadi saya lihat pak kita saksi inti pak dia tu yang inti pak ha mau harap jinfu memang chop mau harap jinfu gitu mau thap sel ni kalau nyimona laksanakan kayak program kiju kayak program nyimona latihan kayak formulir nyimona itu laporan nyila memang mona ngisi jadi king dia soalnya saya bawa biasa liong janya dan jelin Shanghai jejaknya dan jelin aja mana dan oleh kayak dari Song Taiwan loy ya dan mi hay ngay lý còn báo kita sang sin. Jadi kita sa untit bagi mai dong sih kita coba program dah ngay ali bao etat. Jadi ngay thân cái gì ya cái persyaratan. Jadi ngay penuhi jiwa. Ngay penuhi jiwa selayaknya bang ngay etat aja. Karena selayaknya pak, ngay pak layak untuk dibantunya, layak untuk dibantu, jadi bahwa ngay pak jejak masyarakat, dan juga ngay itu hidup di pelosok pedalaman, kalau ngay pak juga bebannya, jin koi cái chính phủ bantu ngay, jin koi con, suy dân mê to, tapi dịch sao cái vấn liệu bạc chen, liệu sao giới thiệu nhỉ, sắp sao giới thiệu bạc aja. Ngay menghadapi lihat pemerintahnya nak. Cho cái punya kau ngay phải đây là. Kau hay cùng ngay siang đồ ajong misalkan hay cùng mua những cái đó. Ya tự nhiên chula kan kau dah. Ngay langsung dicium ke kades. Ngay cium ke kades. Ngay juga hiểu jadi kayak terobosan. Ngay cok kayak proposal kau nak pun bupati ya. Ngay mau nak pun ke bupati, ngay kau nak pun ke DPR. Jadi kan ngay pamungkas dah, ngay kayak pamungkas dia dah. Ali dia juga phải hướng ngay kau tolong ke, yang mi komplain ni. Ali juga phải hướng ada, ngay kau hàng ni bah, ngay kau tolong dia. Ngay tolong Kim melalui dia kayak pemimpin daerah juga. Em ngay cerita hàng chang. Jadi sehingga ngay hiểu cái sao thổi izin kita saya lampirkan cái izin ngay khoji tak hiun DPR una. Ngay khoji nak hiun kantor camat una. Ngay khoji nak hi cái bupati ya. Ni sok sin mo. Ngay shit melihat ada proposal lah. Kak ngapain yo? Tapi kalau ini kau pun yin tembus M lang. Tembus em lang à, như thằng chết này
dia apa dia sosial ya, dia sosial mesti sosial ya Thai sosial lah, dia Thai sosial dia ini mai sosial lah ketika dia kayak alam ada, you bencana lewat, you kayak bencana, jadi jika Koji membantu mereka, ini memang orang yang serang dia sosial, nggak sih serang tapi langsung lewat pemerintah, lang ấy thằng kia này cái lối à. Mẹ chúng lý tao dùng hình ảnh nhá, lượng 300 xỉn bản đồ này, lượng 300 xỉn bản BBCC đó, lang ah, 1 miliar lebih ya. Lihat dalamnya bentuk sosial dong sih, kau juga jangan thổi ya. Lihat bentuk sosial dong sih lah. Koji gaji yang naik toloi, Koji polisi thang naik toloi, bahkan kompi toloi, kompi toloi juga Koji, dia beda Koji hang, tetapi dia kayak persyaratan, dia harus melalui kayak pemimpin daerah, kalau kalian Thai pengusaha toloi ya. Kalau Thai pengusaha dah, Thai pengusaha, lihat media lihat aja yang langsung je. Mami mana? Kalau media juga Koji. Tetapi kayak dana memang harus dialirkan, padahal dia kayak yang terkena dampak bencana ya. Ikan dia kayak pengawalan sih ketat. Di mau Koji cũng xả lui, lihat lui, juga bendahara cah, juga bendahara cah, misalkan Pak Theo ấy cũng ada, baju kamet ba liang sam Theo jiu karena operasional, dia mau thambu ya kawan. Như thăm bu như sao đây cầm lòng chén này cầm em liệu lắng à bahkan hidup kan suruh kami jalan itu san khởi dòng jalan khởi gì hiện ini món này kritik ini nhiều pun mà nhưng mấy pun như một kritik gitu. Ini bantu ya. Ini masukin bawang putih bawang merah ya, masak pakai api besar, nggak usah sampai terlalu kecoklatan, yang penting udah keluar sedikit wangi ya. Selanjutnya ini kita tambahkan nasi. Gajah ya. Sedikit wangi ya. Selanjutnya ini kita tambahkan Kata kan juga tim Bang Bai. dan juga buncisnya ya. Ini tinggal kita Bang Hải lah, cái tim bencana, buncisnya tuh ya. Mantap, jangan lupa. tim bencana alam dah. Cái khay chỉ đó di bawah bikin ko pemerintah setempat itu kades camat DPR bupati ya nhưng ngay sự thăng của đeo à nếu sao tôi thành gì à tầm em lựu lăng à chơi lấy đồ tìm gì tìm hung này đó jadi dia kayak lui ba untuk pun dia sasin kok pun sủi táo ở đấy bụi đâu đây này bọn hết cái bụi các thầy mẹ như bụi thầy và biết lấy thân của có sự như này mệt thòng như này papa đúng cái à mau nhìn kritik karena cak Indonesia ngai tholi juga macam ni kakek dan nasi atau dah naik kumpulkan sekali mau naik kong
mau naik kongai kayak di kayak tempat misalkan nyili jejak tim nyiu bentuk đó kiểu hay rego jadi dia hang hiri di jan thoại lỗi di jan này đó lỗi li tao korame lai tu korame lai lỗi li tao hầm đỏ cái pin sáng này đó pin sáng đó lỗi pengusaha berarti di tu putai thoại có lẽ lít lúa juga khỏi dứt thọ có nhìn ra sòng hai đó nhìn ra sòng hai nhập bên đồng chen di pak tuần nhim tuần juga mau masalah cái mau pet nhân thế yang kumpul lah dong cak lipai kumpul em lang kalau ini mau sòng này kami dùng mau này sòng kami sedap cái memang dia pun nhiều dia pun nhiều dia tak operasional kalau di mai konsep Hoji mấy triệu chứ. Tetapi setelah selesai dia akan masukkan kita jadi hasil. Jadi như đó sahabat aja tak gaji yang. Cái tim sosial đó cái bề phật. Như một cái lối chết. Như dùng hai lối kita như mấy phần. Nhiệt. Atau nhiệt như đó kita sao những ngày được. Chỉ cần chọn cái lối hilu, hiai kêu lại tak siang, chọn này lại tak siang nhá. Khi chọn cái kiri kanan lối hilu. Mày sai lối à? Em lụ lăng à? Jadi ngay còn ketika hay còn cái bunyi này đó, cái bunyi kan Hamzah Julian media dah ya. Julian media. Jadi jika anto kawan, anto rekan. Jadi kawan-kawan kita mengucapkan banyak terima kasih pada kawan-kawan kita, pada rekan-rekan kita kan. Tetapi ngay còn ngay molok le media dah. Ngay molok le kayak media lite, ngay pun sisok kayak terobosan untuk kang melok jijan dah. Jadi segala kayak pembiayaan dari pemerintah yang menanggung semua. Jadi ngai litik kan juga pemimpin daerah. Nggak kayak pemimpin daerah Indonesia, ngai pemimpin daerah kan kades. Jadi melalui kades kin kok kayak camat kojin nahi DPR ya. Nahi pun bupati ya. Mau kau pun bupati juga mau somai langsung nak pun ke DPR. Ini kan juga dia kantor. Kayak kantor DPR ya kantor ada. Kisiu juga anggaran dana khusus untuk lihat kayak masyarakat ya. Ketika lihat kayak masyarakat mendapat suatu bencana ataupun kayak masalah ya. Jadi hoji untuk mengulurkan kayak tangan hoji menolaknya. Misalnya kita hosip theo đó nhưng mà pun kisip theo ba nya anggaran ba, tuy mau nya pun kisi theo yang. Nhưng ngay lý đi cho như mình nói ngay phiền này ngay cho đấy cái kelompok tani ya ngay tanam ngay han hoji kiểm cái kartu ngay kartu tuh ngay sih ada mau naik bonnya nih tapi sih ada dek hoji juga dùng đâu tapi sih ada ngay pun sih soalnya terobosan pun ngay ke depannya lah sehingga alidit ba mohon naik ganggu gugat ya. Mohon naik ganggu gugat karena ngai petani ya. Ngai petani dah, ngai perlengkapan dah harusnya dari kayak dia kayak pemerintah dia pun kayak keringanan untuk pun ngai ya. Kita usah koji langka ngai ngotet. Kita usah koji langka mau pui tapi ngai bang ngotet di mau ngai juga kartu. Nggak kartu si an Yuli đâu một cậu như tớ sẵn tổ tịch một pun ngày karena nggak kayak kartu dùng nổi đó jadi nhưng tổ tịch nãy như khỏi dưới này mày
Hoji nai mai, tetapi ngai jata apa nyim mo pun do yang. Hay ngai jata nyim mo pun do dah, ngai hoji kritiknya. Nai me pen ni kawan yang ngakak tu. Yang ngakak tu dia. Ngak KTP aja Leong Chong lah, Chong. Leong Chong KTP ya. Ini ada kartu tani ya. Ya, ATM. Ini ngak KTP aja Leong Chong nah, Li Chong ha. Như tờ KTP kiểu trong nè. Như tờ KTP kiểu trong ngay lòng trong nè. Bây giờ tôi lòng trong một nè. Jadi biasa juga tuh jenis kinti ya jangan king phân miền. Jadi theo kiểu đó jika kiểu masih kecil tapi jika itu mempelajari họ sehingga telusuri li thiểu lũ dah li thiểu lũ sih kayak gini kok jadi nhân sih còn untuk apa nhí bộ nhân cả thân chịu nhí bộ nhân cả chơi con nhí bộ nhân cả pun nhí mòn vậy. Tetapi memang sewajibnya, sewajarnya. Nah, ngaju sevo, kita ngai beli kudo jisi kongdo tentang biaya pendidikan. Jadi ngai hoji menghadap ada yang perlu saya hadap, ada ngai keluhan, ada yang perlu saya ingin bicarakan ya. Itu hal yang wajar untuk ngai menyampaikan kayak aspirasi pada mereka pejabat-pejabat aja. Gitu kan deh. Cái nghèo hăng à? Nhưng cho tết swasta à? Nhưng cho tết pegawai dah, ning cho pengusaha. Jadi juga identitas jelas. Jelas bahwasanya saya ini adalah warga negara Indonesia yang susah layak dibantu dari pemerintah. Jin koi ge tolong ngai kalau ngai kudo dah. Jin ngai kan sebagai kayak warga. Sebagai kayak warga yang berdomisili di kampung sini sebagai warga negara Indonesia. Dengan Haji Painga saya mau itu Thái Họ, nggak mau pensi, ngay yang lại ajukan ya. Tuh ngay mau pensi dah, mau pensi kayak Pomiang. Jadi misalnya gitu, Thái Họ kan, dùng Thái Lui. Nah, kasih ke tulah itu ya. Jika lagi di sini hang canggih lah, metui pemerintah. Jadi jika tuh langsung menyampaikan lo dari kantor ekong, tapi dilengkapi dengan kayak persyaratan sehingga kayak lui pun nyung do jelas yang. Cho ngay ơi cho gì khai theo lũ giống thế này đó. Sesungguhnya juga hiểu kém lối. Hiểu kém lối. Kém xăng nhì ship theo giống hiểu. Nhì ship theo khỏi gì kém. Nhớ cái catatan tụi ai kéo. Jadi cái persyaratan kéo. Jadi nya kayak ala kadar hidung mai đúng sih
Jadi nya kayak keluhan tentang medusi nya apa hết đó, nya alamat apa dia akan nyicok hai proposal nak pun DPR atau nak pun ke kantor bupati pun ke camat faho kalau tidak cut kalau oi yang dah sekitar 20 lang theo kalau ali kan gikan yuk hai lihat kan untuk khusus dana untuk yuk hai kondo wira swasta yang mempunyai keterampilan yang mau memperkembangkan kayak keterampilan ya. Memang gitu memang juga kayak aliran dana untuk kunci kawah. Juga kayak aliran dana kawan. Cuma anto nhìn đi. Anto nhìn qua ya gini toh langsung kikatan sako jangan mengharapkan Mongonya hanya tu tho tanpa persyaratan menghiyau. Ni tho wa hai sian phu hai tu tho. Tetapi ba oi yukin ko nai sa yang kena. Theo lấy thì giết. Ni kin ko alitit. Dia kai setempat ini. Setempat le ni fan kin ko camat camat yang kin ko DPR. Hay còn như mình pun ke bupati tapi kayak lu contoh dari ke DPR itu nak coba DPR lu yang tahu ini còn sống sip theo bagi kita han yang untuk bantu nhìn trong đó thế dari DPR itu soalnya cái punya ngay còn cái demo đó ngay còn cái demo đó cái đó nhìn yang demo đó sebetulnya salah namun salah. Jadi bagi itu dia kayak sesungguhnya dia kayak fasilitas negara dah, mau naik merah. Tapi dia kayak fasilitas negara punya merah. Paling jinni dah, dia kayak jinni anggaran dana dah, min bah hiểu untuk lagi bantu sekai. Ki unsur dia juga kayak bencana dah, juga kayak masalah dah. Cái dit bah, dia kayak lui bah, cek kayak jungai doa kau. Ke DPR kan dinsyarat Dewan Perwakilan Rakyat ada kia kayak buka dinsyarat kia kayak gedung chung jarak sih mbak cuma lah jarak karena sebagian dari KTU karena kan dari kita sakai bahasa menganggap linyin min anyong hen ya jaraknya bu tuh soal biasa lah. Kalau yang hai cũng ngay juga ngay tôi thay sự siang tapi kita usah menyampaikan kayak aspirasi dah ki merusak kayak fasilitas negara dah mangkongko kan DPR ya bubar mangkongko tapi salah satunya dari dia kayak kembali lagi dari dia kayak nyinmin pikiran ya tapi lagi sih kemungkinan besar ada kiju siluman yang mendanai dia kayak aksi ya juga siluman dia politis yang kayak punya kan yang thai demo dah kisah juga siluman dulu ya cuman dah hamo gitu jika kan nanti gini sah jika nanti gini sah makanya dia kayak dia bah kalau kita demo bah yung tim sang sektor sudah antai sih ada jadi sehingga juga penggerak dia mendanai jadi sehingga likai thai sih mana dihapuskan ya jadi mau curah pen demo pen adanya jangan terlalu berhayal. Nah Bang Lung lihat tuh sekarang Nepal jangankan gedung STPM-nya aja kena bakar. Kau unsa kan begini lihat saya nggak politik ban phải lihat kayak sifat ada lihat kayak hamto lihat hang lihat kayak segelintir di kayak lihat kayak kongres ada partai besar ada ki hang sudah politik sih message coyo ki menggerakkan hal-hal yang kamu tidak terduga ya tidak kamu duga tidak kamu
berpikir sejauh itu yang ini. Như giống chuột cái đà lăng ba hay mày săn dorong cái dana ba nhận tiền. Số chứ ngay còn lý đâu lì hỏi trên đó lì hỏi những cái dùng chơi à lì hỏi những cái dùng chơi gì còn các kêu sao ba hàng hà lùi kia rồi cái itu như mình nói cái chất phụ ghi ti cả là sẵn hệ mày đồng sim ya karena kia trong hến còn đồ masalah bà giải sáng sẻ kan karena kia trong hến còn đồ lấy cái pemimpin merendahkan lấy cái masyarakat yang ada bahwa saja còn đó lấy cái GC còn đồ sosok seorang ya DPR mungkin merendahkan menghina lấy cái masyarakat cái alasan kan yang hina tetapi cái tulok pai heo itu ada yang bermain di belakang layar ada cái thai siluman mah yang di nesa yang cái khó gì set lấy cái dana Liang sa jin 1 triliun bagi kita saya cuai tại nhìn lon halai chứ na đi ba cái để chọn này cái chọn này shit copy shit nyong cái jadi shit là chung tiêu bản này nyong jadi si beliau dah tapi kia cái keuntungan bạn thầy untuk pun gini nếu sao bang tia nyong jadi han ko thầy đó lấy cái dana siluman lo yang cái biang cái hại sự chuyện này đó biang hại yang phổ sáu sát hại đó jadi kia cái dana ba cái lo hậu của thầy yang những tia yang nếu politik sih nên yang như cái là cái lon nó cái lần đã biết như cái selu beluk hay mày đúng gì ya saya nhìn mình mày hay còn kyun sa kime terbawa rasa takut dia yang padahal sebagian nyin mah lihat apa untuk kita thai chon lui dia yang di sini còn ada sebagian juga nyin mah mengambil lihat cái kesempatan lihat cái kesempatan cái peluang emasnya itu sabang nanti hello như nó là suy quý về nung cao giúp thu phần như mày ngọt xịt rồi nếu phụ huynh si với cái thải chọn đôi à như thế kita han do bagi halu ikat jadi lihat partai aja juga kiểu trả 30 lang trả partai ya cái aturan negara mah juga kita jong aja ini. Jadi sehingga Hekong tidak sepaham sah. Karena cái partai những cái thầy partai như nó kiểu tôi chỉ phải gerakan nào. Theo cái xin thì thầy partai như nào đó. Cái liang sam chap partai gabung alo ba kalau jit em bagi kita saya cuai yang sam em juga saya cuai yang jadi saya em ada jadi saya melihat cái lon ni nhihip ni hasil ya tapi cái dit ba ka hawa cái u sát chọn là lôi ba điệu thầy yang đi ra thì lâu dịch khai lấy cái ISIS yang cái tuần jihad ở đó trên sa cái dùng chơi à ngà sa cái busin pa bom mà yang trên sa cái dùng chơi ngà sa cái busin cái này pa bom bunuh diri kan kalau jisi kalau mati jihad tuh masuk surga aja như bạn ngà như dùng lấy nhau nó xuyên xiong kalau hay còn pastikan kalau kita jika jihad tuh memusnahkan orang kafir bahwasanya kita akan masuk ke surga tôi mấy cái theo về mấy pa bom thế nào cái theo pa bom mà cái theo sự đi tôi bởi dù là cái teroris yang dia cenderung you berbaur politik esang saya berkedok menjual kai isi kong menjual kai kinshu dah
terusin mau kawan ngay coi bay lên lên chin như nào đó cái dùng choi vậy cái menyampaikan cái đặc quá bahwasanya dia apa untuk tak pun kayak jangan padahal kita membentuk dia kayak negara sehingga dia untuk lo kihangai lu yang ini dia menyampaikan dia yang ini tapi dia negara kayak negara apa mikiran sah yang ini bahwa dia kayak negara apa dia anto cái nhìn mình anto cái kau lui juga anto jadi pak hiểu nak mulai disamakan hiểu này dihapuskan aja nggak jadi kayak merubah dia kayak aturan kayak merubah jadi kayak aturan aja nggak kayak ciong cian buat ciong kia yang kayak lip dan ciong kia yang nggak tapi kan hiểu loh abis konen ngay ba sebetulnya ngay còn ngay thụ yêu shui nhưng mà ngay sĩ đâu sẽ ngay tôi mày bệnh cả ngay thụ cô shui ngay hiểu được ngay ba sang ổn ngay ba sang ổn đó truy mô cái đi cái dịch khay parliament đó ngay ba khỏi gì kiểm trong tay này cho rồi cái tụ loại và ngay cái tụ loại cho ai cho ngay cả kêu saya berdebat jadi ngay ở cộng đồng cái Juli rồi itu ya dia selalu thăm đuôi trên phong ai bỏng cắt chưa kìa lắm hơn nhỉ nên kêu ngay thuộc có số đó ngay xử lý rồi luôn ngay hắn xử lý cả bung hết ngắn cũng xử lý rồi luôn nếu thủ số những cái gì đâu sẽ cái gì做 về gì những thủ số thôi mày nếu thủ số những thủ có số những东西做sẽ cái dùng chơi去講nghe hiểu thành đối vậy jadi đại gia ini kiểm tỏ dalam mọi bidang này trong hình đó jadi dùng chơi講chỉ mỗi ngày做kinh lý loại cái này trong hình masa lalu ni thua thua tại udah wisuda sarjana kuliah atau NQ nya cái biaya mẹ thật ấm thải đâu lalu cả những cái lấy tới chun kẹp hạt thong kan mấy cái lũ cả những cái sao cũng chỉ bạn xe này giống cái mấy cái lũ lấy tới chun kẹp hạt thong hả sẽ giống thế nào gì si còn đó ngay tới xã đảo đây ngay thuộc một số rồi ngay thuộc yêu số ngay xử lý cầm bung đi hết ai chẳng dùng chơi còn mấy còn ai chọn dạng nhìn rồi à dùng chơi còn với cái chọn đối象chọn dạng nhìn rồi à không sử dụng cái số cái itu saya dia sih mimpi di atas mimpi ya kawan jadi mempergunakan apa yang saya pelajari ya ngay thủ suka juga cái jurusan ngay jurusan mày ngay đồ kem mày ngay đồ số mày malam pin kau kaknya Kung Kong Na Banglung sekolah tinggi enggak si cho saya dùng chơi hi chuẩn lui ba dùng chơi cho saya berarti ini kan ende sebagian nhìn ba thuộc cô suwe đó chứ bây si cho saya nah kau umpamakan Hotman Paris saja tuh hoa yang ini ada gì sih ada ini còn kiểu quậy lại chung chơi mà ngay kan tunggu phát tài jadi gitu hukum aja gitu hukum ya dia mempelajari tentang hukum sehingga dia hiểu cho kayak pengacara hiểu cho jadi pengacara kita takon si ba kejahatan si mechongnya sa mungkin ba nhìn nhận ba chọn tới em kita hakon si dia hanyangsong cak điểm chung dia chọn bên em ta này sia ta những cái perkara hay manusia như siang kia dùng chơi chọn lấy mà sẽ dùng hình đâu như thủ số là một thủ số về đã ini kan cái Rocky Gerung đấy ạ Rocky Gerung gitu mas ya di kayak kau sih nya ngay munyi kalau
biar Bella kalian itu kerja theo dẫn ngaji sih còn đâu sih quay lại dùng chơi chọn lo ya kerja tetapi kerja pakai mulut yang ada theo dẫn nghe cái này nhung còn thu dữ suy nhìn ba cái dùng chơi chọn lo ya yang chung ngay thu mỗi suy nhìn ngay cái dùng suy chọn lo cái dùng chơi chọn lo ya yang tăng ra gimana luôn họ leo thứ nào cái lượng chạy theo băng hồ chiêu sih udah kayak bunyi ngày mai liệu cái tao dội coi bù ấy này tả chim đó tả chim may ra Yunan thả dội apa video tập seperti sudah mungkin ngaco cái lượng sắp nhiệt độ hồ chiên ban không cái dịch kỳ tôi đỏ thì có những ngày langsung may cho Yunan thả dọ may cái bả bát chen này dịch thiệp dịch mê nhá dịch phay mê dịch thiệp dịch phay lại có mê bà cái một lần chân lấy à biết cái visi misi beda kawan là coi beda jadi Mbak jadi saya cerita selesai juga ko sung fanau cầm xẻ nhi phiên có to cầm xẻ nhi jadi hai cái bunyi ăn cào ate đó cái bunyi ăn cào ate đó bắt đen Cái bunyi waktu yang ngai kan hanton sih. Baru yang to liang itu masalah. Di ngai thằng cá đồ nặng bulan bạc sen. Ngan to sih. Jadi dia usah kau dan ngai.
cứ nhắc lại tới tội kìa. Jadi ngay ngat sim kan langsung situ ngapun lah mau siu aja nah. Jadi ngat usi nggak juga mau siu, mai usi nggak piang siu. Itu ngay itu hanya hiau bersandar pada sang kuasa udah. Hanya hiau bersandar pada sang pencipta leo. Jadi jika berdoa dah, nggak mau game besok main yang ini. Nggak ada soal nanti pun kêu sa chạy chéo, pun kêu sa chạy chéo lọ cái mèo, puskesmas leo. Nó là chuyển hướng đó đó, ngay chim kìa, cái puskesmas chim lấy chim kìa, chim đó kêu sa còn chọn đi đâu kìa còn, nói tiền cho bục khảo. Jadi kalau dia mian đâu yang dah, Lisa cut, Lisa dah, Lisa, ngadu xin cái thằng napan đó, rồi chứ ngay về sang giả ngay thì chim gió đó, thì si tây rồi, cái gì tây nổi sông, cái gì có nhìn mà. Jika yang menghadapi, kok ngay jika kan berkhawatir lah, kok ngay jika yang mana, jika mereka naik toy, jika jiu yang ini masalah yang ngay berkhawatir lah, tapi kok jika bukan yang mana, ngay jika beli một triệu à, kian cho nó, jadi jika apa, kayak harapannya, boleh bercomai, teman-teman, ngay xin kang mà, kalau jika sang yang ada di no jika isi buka lidit yang nina di sini. Ngay cho kalau hay còn untuk hiểu này cho yang na. Ngay cho untuk pun ngay yang nina daripada pun kita usah. Ya tapi betul mai lah. Tapi betul này namanya jika ini dong sih tetap bikin kok dia kayak musibah, kemudian nansen kayak thủ sin kem cô gitu yang. Jadi nhìn say đó Yukin kok yang penting ya sehat baik-baik saja yang có cái phu ngắt lại thân chịu thì nhì lại thân chịu mà bị chồng xì son cho này cắt cha và kinh cho phổ đấy à jadi ngay kan chụp một cái tao chỉ nói chèn những cái một phiên thiên chuẩn có một cái lùi bằng biển đó anh kiểu nó sẽ von một tô thầy gì ngay chặt thì như này đó cái chịu thon này đấy nhớ rằng là chỉ cái con đấy sẽ vô tìm thấy có đâu ngay cái gì giả mỗi mấy xì xoay à chỉ có hay còn đồ liệu vẫn hả lúc còn đồ lúc chỉ đồ lúc chỉ cái gà lại giống như này lúc chỉ cái gà giống như này chứ còn cái水母啊chỉ thấy có được apalagi còn cái miền giống như di sini hiện giống như này chỉ cái chỉ đồ serba salah nanti là vẫn hình miền họ rồi chứ ngay hầm giấm mê quá mày hộp một đêm hầm gì hầm xong hầm hai này còn lihat gitu lihat gitu chụp muốn cho sẽ đâu à cái punya apa me masalah mai masalah tuh chỉ cần điều phát cái chẳng một viết chẳng lấy chẳng hi lihatเป็นpanggilan apaเป็นpanggilan à chút muốn chẳng một viết đâu à chỉ cần lấy chẳng jadi kiu phát mà cái phát làm gì cái bukan chẳng một viết gì nặng kèm gì đâu nhưng mà thì bây giờ chẳng nhìn một viết tới đó rồi như ngay sau này sẽ có anh hành cộng gì thằng khi một phiên ba để lại một kiểu anh mang còn anh bảy mang mắn mắn kiểu jadi cái như thế sang soi nè thế có như cái điện chồng xí cookie cái điện tới đó đấy ngang gấp đấy là ngộ quỷ đó sang soi cái chồng ngộ quỷ rồi cái ngộ đòi quỷ à
Mungkin dia kayak nansen pun gitu kan mbak leo. Mbak vô masalah leo. Cái trong đó và các tùy miền này bạn cũng tùy miền này. Các sân đó bạn cũng ngay pintu gerbang ngay trong đó. Sân đó đó. Các bạn cũng ngay pintu gerbang ngay trong đó. 所以，咱啊，这个被去到该不就讲到上机压不用人的。Sesungguhnya lepak kuma juga mau yang ini. Tôi mới bị anh lý đi chồng nhìn giống này, chồng gì nhìn anh juga cái chặt bạc cung rồi đó. Chắc là lý ngay chiều kita yêu sĩ chú giống này. Lý theo lũ kan hanya cái didikan bạc cung gì, là cái bông giá bạc cung đó. Cái theo lũ ấy chồng ở đây cha adu banteng ra chèn cái pintu gerbang đối面 này đó. Chong ada dong sih bas, dia ini mesau juga, dia ini dah. Jadi jangan jika saya jadi jika pertanyaan saya jika simcung tua dah. Sesungguhnya dia Pak Kuma jiu jamo yang mana. Kalau nyijiu trâu cái ly jiu aja, như ba, bỏ jiu lấy cái con mun nhìn vậy ha. Tôi mới bị dịch xiên ứng chong nó dịch xiên dịch hạ chong nó nhất pintu gerbang tùy miền này sebenarnya nyijiu li mau li yang mana. Nggak juga ada salah hilang ikon ada. Ai nggak juga mai. Nggak main menyalahkan các bạn cũng. Tapi ngay chỉ độ ba ngay lấy đầu nhất li ba lâu không thành yang nữa. Bay độ ba có điều nhất li đây chẳng nhất li tùy miền đi chong rồi nhìn ba mày xảo xiết nhìn mày dịch tiệt yang. Jadi ăn kiểu lihat Pak Cung mah sing kiểu yang bong ha Holland siu udah lihai. Ăn kiểu Pak Cung rồi là. Tok. Tempayan dikubur aja. Gereja ya Bang Lu. Besok lato dato masuk tempayan dikubur aja mulai minggu depan ke gereja aja Bang Lung hay bà. Ngay xích cổng này họ ngay những khi một viên điệu măng à điệu măng gì khi một viên à tapi còn măng hiểu măng mà các si song hành tùng à cái bộ xì đó cái chồng nó Pak Cung tuổi hiểu Pak Cung này thì cái halaman này chồng nó đó chính cái đây đó ở trên hiếu cái phụ cái phô sòn xong à cái dính sủ lăn cái miền ấy cái phần một phần đó chồng bao ở đấy miền tapi cái sao cũng cái thì phong ăn kẹp thì phong cái gì ngay bóng bạn ngay xịt juga ngay tới điều ăn kiểu ngay xuống á xây phô gặp bún yang như kita tới xây cổ không ngắt thải lại tới xây cổ đó ngay juga ngay tới điều bao giờ sẽ thiêu ngâm miền jadi cái tới tuổi nhìn đó ngay chỉ độ ngay li hết ship rồi cho nó ngay chụp quảng bá xa nhìn như chợ phân phối nhân số dịch cái sổ cái Pak Cung à cái con mua một phiếu đâu à cái lục cũng làm gì có kiểu cái một phiếu đi bị sò lại chọn này cái lục bà chết à phải bố con đầu kia với một phiếu chọn nó kìa cái thùng à
langsung saya ni jijan cái lỗ cũng ngon muốn một feet đâu jadi ngay cái sinh ra ngay còn đến trên tôi nhìn còn ngay còn muốn một feet đeo cái còn ngay học cái cổ kìa mang đi ghi giờ học cổ bắt một feet tí bì lại chọn cái nhìn keo thun à phân phối nhìn à mày hiong chỉ chụp pi chiếu dẻo có một bảy mòn thôi à cái kiện bảy lô thì chọn nó một bảy á một chọn nó niết chọn thì bảy bạc cũng nhân thôi diệt lỗi di dần kéo bà thon à các bạn bắt một phết chọn đâu à cái xỉn dân chỉ ở đồng gì à cái lỗ cung đủ con ký đủ con yêu con lũ cái lỗ cung con lũ cái một phết bảo bơi lây giống như nào cái giật co à chọn nó lùm mà hả mang đến một phết nó bột xoắn chắc ăn cái hệ thống ăn hiểu như con đầu cái một phết ở đó hắn ấy thằng đầu cái sang à thọ cả ba muốn người chọn nó thì chẳng tiêu một phết là bị lấy vậy giống như thế bút theo như nào cả lúc hay cùng cả ba cái gì cả một con này đó một cái chỉ cần thì cái gì chỉ các con đây này nhấn số gì đó ngay juga ăn tí một phít đã bị lấy một phít bị lấy ngay juga ăn tí vậy nhưng mà ngay bạn ngay li xã hí cái gì sao un sao lấy vậy cái gì sao ba tu cái bạc cũng tùy miền này vậy các bạc cũng ngay tùy miền tu kênh cờ bằng mà như cái giả cái cô lúa đó cái cô lúa cái un sao bút theo lấy cái này cô lúa thì bé bạc cũng ở đó này bài không chỉ chùa hàm thấy cái xe vô đó cái mình đang nằm ở nè bên nằm ở đây cô lúa cái xe phô ăn dịch chặt ăn cái tiệt tung xí mày cho đỏ cái mồi đó sự cái đó xỉn xoay ăn như nào jadi cái mồi đó hành lại là cái bài đủ xỉa hàm thấy đó ở trong thế nào cái mồi dịch thông cha lặng xuống trong bên hạ cổ hay còn cái trong bên hạ cổ trong đó tôi xăm xa nhân sống nó hiểu xăm xa nhân đó tôi chọn phu nhân thôi dịch lỗi gì dần lỗi siêu cái lỗ cung á cái mồi á cái phân phối jadi cái đứa đó hình như hầm chạy đó đấy hầm chạy đó nhưng các bạn cũng mò ali được siêu lượng khai phá đâu nhưng các bạn cũng mò tụi chiêu đều tiền chiêu hầm chạy cái mấy xăm xa cổ lũ hả hay cái xăm xa cổ lũ bật đi cắn xăm xa chọn lọ thì anh ấy còn cái mò tụi bọn như còn cái chiêu tụi bọn tội lẹ phân phối như nó lẽ phân phối như này nhiệt cái cách thì bày chuyển cái cách thì bày bạc cũng hả nhân số gì đó tao mấy cái gerbang ấy chọn đó hay còn như còn cái chiêu di pada jadi cái alternatif ada si liang kai pikiran antara ada dengan tiada yang ada kan kondoi dong sih hay còn như còn cái mó mungkin cái bị hầm cái phân phong xí ha léo hả langsung khi một phít langsung sắm sa cô lú hả hay sắm sa cô lú cái sắm sa chọn rồi vậy hay cái kêu cũng toàn tôi như thế này như nào vậy cái kêu cũng toán tôi nhìn hai nhà kêu tổ sai những cái lượng sai những ba kêu cũng tổ cái lượng sai những kêu tổ cái sai những kêu cũng tổ như thế nào nhìn biểu chỉ các nét con đội đồng si vậy nét con đội đồng si chỉ các cầm phone bảo sai nhà kim mô vậy mà đó nhìn biểu chỉ các con tổ kia cái con đồ sẽ có con đồ gì không cái bữa nhiệt quá ngay lại cái tùy mình này tới tổ kiểu thì làm cần đá lý một phít với cái trại nhìn đó liền này thiền phổ chúa thiền cái như cái thiền phá chúa wifi chúa bị chọn này là padahal cái một cái xin một cái AI một cái engkel tra silun của đó jadi cái gì là hát tụng ở đó cái lúa như bên tapi cái nằm cái con đó cái lúa không nào băng chết sòn ha cái chồng cái wifi chúa dòng phân còn đó các bạn cái gì cháu xin theo bật điểm lăng kiểu điểm không chứ cái nằm ở đó cái đại hát cái chạy dụ rằng
cái gì sih tiệt kham an chim na yu kitar yu 2-3 meter jadi ki aun dit putih un lagi kan chot kun điện ki ha tung ma kan ken yu ben dit tapi ken lúa cái con yang chit chit hi yang ki chit chit liền cái thiền phổ chu bei chong chọn cái cha sia chiu cái thâu na hỉ chu leo là cái li hỉ chu leo liên thải trả là cái phu du cái cả lía từ cái rì na chong điệu hiung chen phu nhìn đó giải lỗi gì dần cái thải cha mày cho mấy cái thải cha gì sao xong sao hạ cái con đói đúng xe như tuy mình bật lim bắt con đỏ đó tapi như tôi nhìn ăn tôi còn qua nhiều người nào cái điện biển hay để cha ba ngay chỉ đầu còn chen thòng nhiều ngay li hết ship bật nhận ba cái điện biển hay để cha ba còn chen thòng nhiều tại như còn cái díu ngay đủ còn cái mò hai như còn cái mò chỉ có đủ anh ta díu cả mò người nào như còn hình lý đâu lù nhưng hình kiểu sao không sót cha gì năn cái nào cái gì kiểu agak song nhưng hình tanya kan dit lah kan có hay khi kiểu cha juga khi song này dùng kiểu cha kia đó hắn thắp song dùng cái tanya kan cái loại hi lý tiết à chính tôi nhìn bảy mô con đồ yêu cha dùng này chỉ tôi nhìn con đồ bảy mô cha dùng cái đó yêu cha con đồ mô cha dùng này thế dùng là cái giả là cái mà sao sẽ léo à ngay cái dính sủi cho này lúa gì cái kim một phía trên trái còn cái dính sủi cái bài lúa à cái dính sòn có cái miệng nó tròn bầu cái đồ hộp kiểu chít như liệu chít nhà nó đó tròn xí nữa đánh sao tròn đó cái sòn ha cái sòn xong cái sợi hai ông cái dính sủi liền thay theo với một con đó cái hải lem keng đó cái hải lem mà không thấy tay hải lem đâu tại biết yếu tay rồi cái hải lem keng bầu cái lì thòng có thể sàn anh nhung có ha ba hải lem keng có thể đó chỉ nói nhìn cái con gì cái thiêu lúa cái chỉ siêu mà chết chiêu à có liệu cái đó sau này đi chín nhiều cô cái chai biển này cái chai lúa biển này tí là bắt hình còn là cái masalah sekarang tin à cái tiba tiba cái biển này đâu cái loại tiền bể rắm túi chọn hay để cha đó ngay chiều ngay li ship bật nha nó ngay chiều còn chén thong còn bản thong rồi vô tapi pun cái lý do nhìn còn cái tiền bể memang là sập trong cái thiếu phong cái sổ xài cái con muốn mò kia apa yang ada kemungkinan besar jika nanti cái nhìn cả lấy cái mesin mệt ở cái mỏ và máy đồng xí và hè mungkin cái đây xíu hàng đó mỏ yang cái cho đây xíu hàng mỏ jadi dia tuh jika lo những cái ông teguran yang trong teguran đâu yang ngay pun punya lẽ gắn lộ chồng xì cu ấy ngay chọn à ngay un put theo chọn tôi sẽ un put như thế đó ngay con này nhìn pháp lùi sợi nè lo cả lòng bao nhung nè chồng cả lòng bao nhung ta biết chồng nhìn họ chong ở dưới bên đều mày tay chong họ chong nào bảo gọi nha cái lũ xuân này sợi đó à cái bể ram lũ hai không đó cái lũ bội sợi đàn sáng ngay khi con ấy mới chơi kia đó ngay con nổi kia ta biết ngay mới chơi kia cái lũ bội sợi nè xét phát anh nhìn lâu phát bù không nè cái thằng nam mô xin chóng ngay kêu hồi dẫn đó ngay chỉ đồ sim giật đó anh được con anh pernah salah nhá ngay phân khi tôi chọn này con nó mua máy nung xí cái gì đó ngay khi chọn nhưng kẹp hay kẹp bao cái thịt không
cái địa phương đó nhưng kẹp tụ hay kẹp còn đi đến theo chân bị lại theo cái ngày khi đi các bóng bảy cái màn tụ lại theo nào mà còn chen chạy tiểu còn chen chạy cái số tiểu chịu đi bóng bảy song thong này đó kiểu ship sinh nhân song thong này Alisa juga giúp hay bùi giống đó cái những cái tụ một cái bông này eo lo em một cái tuổi thì đầm mất eo thì cái keng đú cầu sông thì trong lia mua mấy chú nhân cầm chuột rồi cái buồn này thì cầm bông nhân đó ấy chuột lấy mấy đồng xí cầm nhưng mà cái coi theo chân bị lạ theo đó ăn kẹp ăn tôi nhìnคนnó cái phân phối nhìn mà cái chủ đang ngày sau anh chỗ cái phun sẽ để kiểu nữa ngay khiคนnó theo thải xa kim lắm này đó tí mày xả thải theo cái lâu kiểu biển thải à cái số này mà ngày chít kiện có giờ clip này được còn cái thế nhung dạng là có cái số tăng cái thôi nè thì đây chỉ cái kỳ trạng các phố ăn bị tạo tổ ăn phật nhau giờ đi cái con cái số tăng này đó cái số tăng cái thôi nè chuyển giao kiểu đâu chuyển giống phim cái kiểu đâu một cái cặp bông như nó ra ăn chăng à ngậm gì cái à nhâm gì cái à lý tiền như nó như bữa điện bạn xem cái mì nhâm gì cái sợi à bà cái nhâm cái sợi cái lên nhìn các kiểu cầm hàng san nào à đi biểu các bác xịt phun tôi nhìn phần nổi đâu mỗi nhìn cầm tối cái sủa cái lù sủa này đó cái chấm bị lại sủa đó pun cái dùng sủa cao siêu à để đi cái dùng sủa đó tặng cô sang đó cái chấm bị lại sủa bắt tại hà liền tapi cái chấm bị lại sủa mới xiết malah xin chăng cái chấm bị lại sủa xin chăng yếu tả gì biết kêu theo sủa đó pun cái dùng sủa kinh chăn siêu cái dùng sủa đó cái mê sang đó chơi này đi bạn cái chấm bị lại cái tặng coi đó cái sang đó cái chính trong cái chấm bị lại sủa lên thải ăn thải tại vì pun cái dùng sủa kín cao rồi đó nó cái tổn thương ăn thải cái dùng sủa kín hai này thì giờ đi cái shit cái này đó cái dùng cái nụm băng cái chấm bị lại sủa tapi cái kín hai cái này thì chim shit cái chán cái chấm bị lại sủa cái lượng theo cái dịch theo chấm bị lại sủa cái sủa đó bị chán chiêu bị bao chiêu bố mày sống thông hay hả đó bố mày sống thông hả đó cắt theo nào ở đây đó đeo cái sủa tặng cái bùa đó bố lý đi cái còn đồ lý tôi nhìn măng anh to lội lên cái kỹ thuật cầu đó xin chủ cầu gì cái đó sao số đó cái điện bảy cao à chắc bảy cái theo sủa jadi cái theo sủaเป็นsang những khai đồng si yang chọn là những cái phần đồng của ngay mười còn lòng bánh trắng ngay bây giờ lôi hi giờ phút theo tôi sẽ tiệm lắng ấy mấy trận lòng tiệm lắng ấy mấy trận sắm tiệm mấy trận ship nhiều tiệm mấy trận kiều tiệm mấy trận jadi ngay căn hà đâu à ngay phút đấy quỷ hà đâu căn hà đâu đó hát đâu ngay nhiều keng rồi mà mình keng gì là biết ngay nhiều keng rồi ạ cái trong xí con đỏ gì đâu dùng trong xí con đỏ các ngay bây giờ giờ phút theo ấy trộn sẽ cái chặt con đi bilin là nói đâu ngay cái trộn sẽ giống đó ngay cái kiến trồng cái trội mà nó cái chặt con quá chỉ cái khinh đi đó mồi giống kiến tí bị mắn mặn trong lìn này đâu mê chỉ cái thằng ở cái tặng coi thì chỉ như nhìn chung suy yếu chung suy như xong cái con mồm bắn chạy nhìn cái suy á juga mau nhìn chung đều cái tịt lăn tay xịp đâu dùng sẽ chiến thắng nó chiến tôi nhìn cái ting tung còn tiếp mày bên đó cái như xong cái con mồm mày đúng gì benda Leong siwa bóng bảy keng jadi an hanya kon do đó bên biasa leo yang kalau hay ngày đó
hanya yang kono le yang orang sih. Jadi bagi ngai itu pian biasa le yang. Sa me dari sika kono ya. Dari muncung ngai lai hau có định cái hành gì vậy. Jadi cái con đều chỉ độ đã terbiasa kono yang. Ngay shit con nói đó truy giết được những cái này đó chơi cái thầu nào nhung xả đây cái thầu nào xả đây chơi cái để cụt lụt bạc cung này truy được những cái này đó cái chỉ các món đồ thấy gì ngắt kêu tại ngày dùng kiểu trả tại ngày con cái trường sĩ cũ và nó cái hướng phố bao cái điểm hành chính to mong phải điểm hướng phố cái này cho đi bà mình dùng nhật bản thọ sọ mong phải trường sĩ cũ vẫn trường đi hà jadi cái con đó quá chuyển to như nào chuyển to như này khi chịu chén phụ cái miền bao mô hiền chuẩn ngày cái chả bao giờ hàng ngàn loại đó cái miền nó phân phối những xả để xả lì xả đây những chán chiêu khơi là những xả chiêu khơi lại cái nòng xí lì xả lì sao na lì tính chán hạt khơi đó mô phía cái thằng nào phía tại hai lì biểu đấy cái thằng nào mò chuyển trong phân phối những ngay làng xuống chạy mình chọn à cái cụt lút đấy đó cái cụt lút bạn cũng chạy mình chọn ngã bùa này kêu nè ngã kêu chim ngay bị chim xỉa đó ngay xin chọn nè所以ngay cầm thì còn cái trường sĩ cũ đó bỏ nhá cái trường sĩ cũ mẹ mang ăn to thì tôi cũng phun nhưng mà còn đéo đó ngay sang ship dây hả đéo lý hàng anh cầm thì như cái ngăn kiểu gì như còn cái trường sĩ cũ đó như cái ngăn kiểu gì cái bạn tôi nhìn đó nhìn lại còn gì dưới sang giặt theo na đó cái chịu chút đấy các bữa đi ăn tả ra cái đó sao ba dưới tới mình nhìn ngay được cái chuyện tôi nhìn trường sĩ quân chuyện nào nhìn đó như tiếp hay ăn kiểu gì đã biết hay cùng ngày ba ngày sang ở bảy ngày còn đó ngày mấy dịch liên mà còn đấy trường sĩ cũ cái liên này ngày còn đó xe ngày chạy chỗ này đó có điều ngày shit còn điều un sa chơi bún ngay thì có người điện bài điện toán này đó ngay con nền gì chạy như nào jadi cái trường xe vẫn thấy đó trường xe untuk pun dia tahu saya nhìn trường này jadi dia tahu gì của mà dia tahu cổ du lui nhìn kisi pun dia gì ya mệt khai lâu nhưng cái còn ya si untuk pun dia tahu gì còn dia tahu ku phun shit yang nào để cái xe vô chuyển tốt cái được cái bầy heo trên kia này chả đó cái xỉu bá phải dần bầy heo ngay những mong có cái con nào ấy bởi dữ chạy nhìn bởi lâu chiều chuyển định căng không ngay nhấp một chú mò hà đó ngay cái này cái hàng tin hà chọn những con gì đó mò hà đâu cái chú theo chú này kia cái miền nó có phổ ăn không nào ngay hàng anh hi bá ngay cái hàng này ngay ngấp của xí mấy cái kia tapi ngay hàng lũ của xí hàng đó ai hàng tao thì cái vậy tapi ngay un sạch ngay hàng nhận mong đó liệu phố bá chút theo xuân này kia đến cái xe phố chỉ bạn to rồi xe phố chỉ trong ngay lý công nhìn này nè tôi xin to ví dụ chợ phân phối nhìn bá cái chút theo xuân này kia đến ngay hàng đâu cái gì bá mua hạt đều hàng đâu cái gì bá mua hạt mua ở phân phối nhìn nó nhưng trường nó xí cũ rồi sẽ cầm gì còn có kêu trời làm chuyện đâu đó là chuyện cầm này nhưng vì lẽ ba bị mang díu vậy nếu trời làm chuyện này memang asli díu vậy jadi kêu ở tang cũ ngay tang cũ kan trong sa ba lúa trong sệt cái xả chút đây xí đó cho các phu xiên giải đi ngay tang cũ kan thu ăn điều xu vậy cái xả chút đây xí đó biasa kan lon phát cái trời làm chuyện ha cái xả chút đây xí chỉ còn cái trời làm chuyện xả chút đây xí nó cho các phu xiên trong xiên đi xả tổ bể giang này
Jadi kita jentuk chuta ya. Saya pakai mehi. Saya nga kiu cung hi. Ki kan son to nga phoi a coi mồi yang na da. Châu chạy làm xin bị xả lọ đó. Bởi cho như ngay còn như tôi nhìn mẹ đến lọ đó với chỗ kiều đi hả chỗ kiều đó chỗ tôi nhìn bắt đầu cho làm xin hay sẵn khéo do ngay chỗ tôi đó cậu lấy chạy làm xin xíu mươi cái làm ba lọ cái làm ấy thành chuẩn nên nhìn cái nhìn mà ông đã xin thành muốn gì kita nyen siwo yang. Jadi gitu dulu ngai pernah lihat ada Superman ikut rampas. Jadi kita seakan jauh lihat film sin tu kong ki yang untuk atang di mun gi wa tu mun gi ni he chung mi lai kiểu ngap bu ba khun đi sa cái jadi kiểu như lượng bắn xỉ kiểu ngày ba 10 tập cái một phiết kiểu nga cô cái cô đó theo kháng theo pun cái pen diệu hầm kia cả kia lộ mày tạo ý trên này như đó cái lộ mày cái này tập cái cô cha cái lộ mày đó phải tập cái cô cha cái cô tụi chạy mày trai vậy kí hầm cái pen diệu tụi chạy cái lộ mày vậy gì xia đó jadi hi chong sa ba chọn này đó chong cái tạ cha cái nhũ ở đó cái nhìn này nhũ ở đó cái tạ cha bẹ nhầm xíu bào xíu miệng xíu jadi cái mẹ xia đeo à đeo chơi làm gì này chỉ hiểu cái chơi còn cái lượng bánh chong xia vậy đó cái này còn chỗ đây con tôi sẽ ghép ba cái mẹ ghép ba cái mẹ như un sa lượng bánh hiền gì con kiểu ngay biasa juga Trần Vũ Kha kiểu cái mê xin kêu đâu cái ba đâu xin kêu đâu kiểu ngay hà với Trần Vũ Kha cái môn cái như sầu bị giúp sầu đồ may mò cái còn ngay bị giúp sầu mày chúng mình ngại lý ba môn lưới hồi dụng còn cái môn lưới hồi dụng ở đó cái gì si cái chọn cái gì đó cái điện chặt phun thả leo cái loại lắm này cái còn kiểu ngay kêu phổ thằng đó càng kêu cung thằng kiểu ngày ba tụi mình mua mấy đồng sĩ kiểu tụi mình mua lưới hồi chuồng kiểu cái dòng con cái thằng cái ba cả ba cái mê tự chủ đâu kiểu tự chủ kiểu bà mà kiểu cái mê chỉnh kiểu đâu lấy như dạng như còn anh nhìn thằng sĩ đã biến phun trong đó cái lượng bắn xăng lượng bắn xì đó cái chất buồn đi xe cây đi hết rồi đấy nhìn cả quỷ bác kiểu hết kẻ bị xăng quá kẻ bị xì cái xiết bác kia juga như Trần Vũ Kha vậy kiểu Trần Vũ Kha Trần này lẹo sao mà sao cái như Trần Vũ Kha quá chỉ cái con độ gì cái thằng sĩ quỷ sẽ ăn chân bóng à cái thằng sĩ quá ăn chân bóng cái thằng sĩ đó cái cô mình này đập ta nhưng vì đó cái thằng sĩ đó cái dư dạc xây dựng cái xây dựng đó cái suy xin cái con đó cái cô mình lại gì xí còn đó cái tu cô mình thâu độ gì vậy gì xí cái đó sao juga cái tugas anto yang jadi dia chongsi dia ki mangan kya sen hi nak loi mangan kya sensus to kia yang hina sia dah gitu loh itu ki me tak chang tali nhiều anto ke tali hantu dan roh dịch chong mo liếc củi đó cả roh đó không dịch chong
hay dịch xiên cho nhất đấy đó cái đồ biến quỷ à trong chỉ cái lẽ xía đấy đó hanya chỉ cái phun thảo chỉ cái lẽ xía đấy đó tu phun thảo hay lẽ xía đấy hàm một lỗi nhặt quỷ đó hơn cái đầu bắn xí đó hay cái xí đó ấy xí đó như nhận dính xí đó cho bố bảy những cái xịt cái kìm mề dính bụi đó làm bắn xí đó như tới dính xịt chỉ pun cái quỷ mệt xịt đó quỷ bị mệt dính xí và như xong xịt mà quỷ bị mệt dính xịt jadi bung bảy ngày đó sao kampung tuổi hết đó lihat phô cái căn khẩn những cái đồ sĩ ăn thải ở trong sài phô cái trong sài phô ấy chỉ xí hảo tôi hi thải còn bay à hàm cái mây thải còn bay đi xí hỏng cái nhìn muốn khoai đeo đó cái nhìn muốn khoai đeo lấy hàm mà mày cái pin tủ hi mà đó cái nhìn muốn khoai đeo có cái bao chi thủy bầu rồi đó cái tu hầm cái mồi thì tuy cái thải còn bay sinh sang phò cái tuy cái thải còn bay sinh sang phò đó cái mồi hàng à khơi kìa cái sinh sang phò lại cái bộใช้ lim âm thảo đó jadi kepala handuk siapa yang berhak quỷ bóng dia quỷ juga quỷ bóng quỷ đó juga quỷ bóng Pak Kung juga Pak Kung theo rồi Pak Kung sih juga mejit cak Pak Kung mah ando cak Pak Kung thế nhìn này bộ đi juga với Pak Kung dia muốn xin juga Pak Kung Cho Kung juga với Pak Kung rồi jadi lihat kayak quỷ bóng đó lihat kayak quỷ bóng lu tôi ăn kiểu ấy đâu quỷ bóng đó hay còn untuk săn khéo dòng ấy đó cái dữ dọc quỷ bóng đó cái cực quỷ theo săn tụng này hết tổ các quỷ bóng đó các quỷ bóng như thế này xa con ăn tôi một con các lũ săn thầy gì thế quỷ bóng à? lũ săn thầy gì đó lũ săn thầy gì thiệt cặp nhân say đó các chế lulusan thầy gì mê thiệt cập nhân say kalau các thiệt cập nhân say itu kan liền đi trên hay còn các cây quỷ bóng ở đó thế các lulusan thầy gì à kia ba thiệt nhong theo à nhìn xin kẹo theo rồi đó các cái quỷ bóng mỗi yếu quỷ găng gì mỗi yếu quỷ găng gì để cái liệp phổ đó lulusan thầy gì à quỷ bóng thế gì đâu bốn bảy cái siêu pháp chơi quỷ theo săn tụng cái chi cái pháp liệt jadi cái linh thân cái theo nào cái linh thân cái theo nào ở đây đều chuẩn here jadi cái hát tụng cái Hasan đều cái Hasan cái lượng tỷ sĩ hiếu dia tuh hamdo lâu nhìn cái còn mèo dia phân cầu đó lâu nhìn cái còn bàn sổ na yang siết về phần sang này cái liên thân cái theo na đó cái theo na thân ở đâu à pun cái kiểu căng đó để hai dù đang tuổi một chim đỏ cái thay chim một chim đỏ phải đâu đó pun pet chả săn quỷ kiếm chéo à
xì tỏ các cái săn quỷ bác mười pun kỳ chọn là nhau để săn quỷ gắn nhắn tại gắn sen diêu đều để săn quỷ gắn nhắn tại sen diêu đều tại bây giờ liệu trả đó cái sang sang trả thiên diệu đó thiên gì bảo sản nhà ký tụ ấy chỗ chặt chết nhông theo cái chỗ chặt chết nhông theo cái khi chú lấy cái quỷ theo săn tụ ngày buổi nhông cái xin hỉ cái lấy cho thầy cô nhông jadi cái theo nào cái hay gì đó cái theo nào cái thon cái si cái bộ chọn này nhông cái pun cái si hung hồn jadi tại theo kiểu các kiểu juga chọn nó jadi cái thay chim đó liệu man chim đó cái bún cái liệu quỷ không ạ bún cái liệu quỷ đó lấy liệu quỷ không cái thầu nào phải phá hết jadi phá hết chứ cái cái bún xin gì đó thật kiểu đó hay còn thật kiểu cái thầu nào mua chim đỏ cái thầu nào hay còn mua chim đỏ cái xí kiến co hạt đó cái thầu nào bong chọn này ấy mày bắt cái tỏ kẹo theo tỏ các kẹo theo đó cái tụ cầm kiên trung rồi cầm hà san rồi đi làm cái lột cái xí hung chọn để đi ký tới 70 độ kia rồi hay còn kéo 70 độ kia đó còn cái thằng kia tặng coi sự pháp ở vậy không chỉ thấy quỷ theo săn tụ này không Tungkat zaman sekarang cincin semua pada balik negara aslinya masing-masing dia lungko. Ya, nah, jadi lihat phô kan cái biên đồ tay của các kiểu theo đó. Jadi tu giống cây vậy. Tu cái sân này hàng rồi. Sân này hàng gì? Cái tu nhiều liệu quỷ đó, liệu quỷ đó. Cáiของcáiว่าxin cái tu cả cái tổ phần nhiều. Jadi biến chết sao liệu quỷ itu segi thải co. Jadi kayak quỷ theo săn tụng rồi đó. Kayak quỷ theo săn tụng thì kan đi tới giàu xin đâu. Du đi tới giàu kiến, du đi tới mộ chết quỷ. Du đi tới trung trụ quỷ đâu nhưng mà mai quỷ đâu du nào. Jadi dia liu quỷ ba berharap kia jangan. Dia bagi sang nhân bagi siu pháp siu an cái pháp liệt an hà nào đó. Cái sini gitu thải co. Situ cái negeri đó, negeri siluman yang mana. Cái negeri siluman cái dit ba ở sini du nhìn pháp liệt han này yang mana. Situ cái hiệu còn đi đâu quỷ yang. Còn đi đâu giá quỷ yang. Supaya hiểu aman yang. Sini gitu thải co. Sehingga mbak you phần lon ke kalian ya you cak pemimpin yang mana cái kerajaan hantu đó sama cái kerajaan hantu baju cak pemimpin yang jadi itu pinat asal yang hino dia phun nhìn cái gì đó cái nhìn bầy xì cái phun gì bầy xì cái phun mà bầy cạnh nhìn kiểu hết rồi nhưng mà ngay mấy lý tập này kan bông phải anh you thong nhìn thì dia thong nhìn thì đó kan sin cứu đâu ngay chiều son hỉ trên tapi kemungkinan Holland cewek motor kiểu yang na atau jadi he Holland siwe cậy hải đó phân phối nhìn ngay ly hết đây hả đó ngay ly cho sẽ hả để đi liệu phân phối nhìn này liệu phân phối nhìn chín hèn lôi ạ kỹ cộng ba cái bộ ba chơi cái thông chi chủ ấy hết rồi liệu phân phối như này sẽ ăn kiểu ngay chiều hè xuân thì trên mungkin bên lượng xăm bạn nhân mấy nhiêu nè ngày mai lý tập này đó để đi liệu phân phối như đó tiếp hết bận một ngã khiêu để đến nay cái cân bằng quẩy gì
bột mùng ngã kêu kiểu tao mấy cái thông chỉ số này tổ hết à kiểu ngã bụ sẽ cày vào kiểu cái bột mùng đều cái kẻ lít này từ bột mùng ngay chả cũng nghiến mông bảy thần ngày rồi đó con đồ ăn ai thông nhìn cái juga thọ mùng nhiều cái măng xịt thọ mùng ngay xí cái còn luôn nhiều nhân đi tiệt gì kiểu yêu đồng xí ấy kiểu jadi Lisa kan han san han ăn cô ở thọ từ ngay cái quẩy này à cái này nhộng tiệt quẩy nhiều quẩy ní chứ ali tiệt nhiên đủ còn ngay tháng kiểu cái tiệt bao nhiêu thằng nhân thì kiểu chắc là cái sao á như thằng nhân thì kiểu cái lẽ cái thằng nhân thì bao nhiêu cái giật điệu kiểu bao nhiêu cái giật hạt điệu kiểu kiểu phân phối nhân kiểu để đi ngay quẩy đầu cái gì đó các kẻ bạn nhá này đúng siêu như kiểu này cái tầng có rạng nó chút đây đó hắn chỉ nhiều riêng à cái bù xin miền này cái nổ xí quá hắn xoay à liệu ăn còn đồ cao hơn ngã kêu đó để nó bật phèn các Ấn Độ ăn ai đó juga bật phèn cái juga NTT nhìn bóng phải cái juga NTT nhìn thành ngày cái juga bật phèn xong xịt sao nhìn bật phèn xếp ngày vậy cô liệu juga ngắt tùy miền nhìn bóng phải cả ngày quậy này kia cũng gặp này quậy trong bật mùng đó ăn đần keng jadi dia thiệt đó ngày đầu xây gì giống nào jadi ngày ông xây nhà gì ya xây nhà mà họ xây nhà bạn men ông tự chùa jadi dia ngày ba đi tịt mấy tổ lên này bởi du mày mà là từ gì nhỉ bởi du chùa chùa ngày cái thọ chẳng nhân lượng to ngày họ cái nên kêu ngày bởi cái như mệt họ loại còn dạ thế chạy các ngày còn bởi cái như chú lý họ loại cái như chú lý ở chiều tàu loại jadi tàu quay đầu cái hi xia đó cái con sài này giật chuồng lại cái con thầy ngay giật chuồng lại cái con thầy ngay là biển phổ sao hết cái con thầy là biển phổ sao hết cái cú đó đi khai này kiểm chiếu lại ngay kiểm chiếu lại ngay tu biển ngay đi cái bụi bảo hành này đồ hai sân kiểu giống hai đầu sân kiểu giống ngay nội dung chủ gì đó đồ cả lịa xin xăng cõng ngon sụp ngay còn lịa phô quá ngay còn ba anh hẹn chơi cái tiền ngay còn anh hẹn chơi cái tiền diễn biểu khi cái nhân chủ hay cái hết đấy nhìn là ngay còn giờ đi ngay mấy lý tập này ba cái chơi thông chi số hết đó để các thông chỉ số ba ngày của ba ăn thải theo ngày đó nãy tổ siêu còn xì theo giờ đi cái theo quá kia cái hết cái buộc để như mấy phần pháp của mệt gì mồi vậy nè cô điều kết thì dù cái hè lý tiết cái còn ngày mai này thì sẽ đi xả đó đi tập buổi để đi chỉ hết án kiểu như vậy hết được các bạn nhà nó để đi ngay còn ngày xây gì bạn cũng này đều phổ biến sôi kia rồi nhưng như bạn cũng hiểu như mày phản pháp mò vậy gì gọi này nó lý hả ba cái con xây ba cái bún nhiệt ngay còn cái bún ngày giật hồng rồi ngày dụt nay biển phổ sao vậy cái cụt theo ba chân phụ đồ hành diêu này cái cụt theo lý hả đồ hành diêu này cái này biển siêu hỉ cái này sẽ chẳng biển siêu hỉ cái cụt theo vậy đi ngon liệt cái cụt theo bài lượng bán chủ lý kêu còn ngày tháng cái bây kẻ trong phụ theo đó để đi cả như chuẩn thì gì như chim đổ xa lại các thầy còn đuổi xa đó thầy còn đuổi xa như chim đó bởi là sao bị xa không gì đó bởi yêu nhìn hết đấy muốn nhìn hết đấy các xa như kiếm đó kiếm gì cả lòng báo ấy gì kiếm đó này than nữa này than coi như kiểu bất tùng này đâu phải kiếm như chít chặt tùng ngày này ông gì xưa đó để đến cái ly cắn thành chìm để cái giật tiệt đó chèo kèo cô kiếm cái trụ đuôi suy à cái trụ đuôi như sao sao sẽ còn cái trụ đuôi là dưới suy à cái trụ đuôi suy à jadi memang
nhưng mang sau cái chi xí hẻo jadi cái xa sen than cái xa wa ở than gì xí cũng mỏ lâu đầu lấy này không mỏ lâu chỉ cái lấy này đó jadi ngay từ mai phiang xanh à cái tiệm mai phiang xanh dịch phone jadi cái xa ngay từ phiang lo ai phiang xanh tặng này cái cụt tháo từ phiang phụ lưới tới phiang ngay chiếu tặng này sau đồ này kiểm cái phơi này kiểm siêu đó tụi phiang ôn thầy còn này phong phiang un sập thầy còn này phong đó như xí cái bể kìa ở chèn cái thằng đó ở chèn cái thằng đó xí tàu ba cái thằng cái liều水在我用那的rồi cả cái bể như xí khi chim đó cái lù sen cô hỏi liều dùng那mỗi khi cái đi hết thì dùng cái gì jadi này gì dẻo dùng nào dùng cái liều水gì cái dẻo cái trụ suy đó cái trụ ấy suy gì sih còn đó mengartikan dia kayak perdamaian lah dia kayak perdamaian kaki aja limnya kut theo ya walaupun còn thằng gì kayak isyarat jadi sih mulai kau sao cái lihat kan nhưng mà cả phụ trong trường hợp sau hắn ấy cho trong chén đâu cho xăm còn trong chén sau đầu lui kim khổ nhún khó sau liệu chẳng sau cái cụt theo ấy còn gì thằng các bạn tao đi học anh chăm sang cùng trọ tao đi học đủ mấy sang xe ngay hết ly tập thì phong đấy trên phụ bông phải thì thông nhìn rồi bằng sướng thông này đó xuyên phụ đủ thông nhìn tèo ali teu un tambang baleon bahkan unsa Tuhan juga cái Pak Kung mau nhìn kamet bông phải lo Pak Kung à chuno cái tuấn này xia chút ấy xí tu rồi anh jam treo cái khác jam treo pan họ Phật du bên đường niệm Phật các bông phải lộ thông san nhìn khác đấy à số gì chỉ cái lên nhìn vào chính cứu ở lý sao chỉ cái lên nhìn sebelum Holland nơi giả Jawa chỉ cái lên nhìn menuju Rio Holland này đó mang lại đi giả Jawa chỉ cái lên nhìn vào tu sen lại Rio thế cái con cái chặt bạc cung ba tí kiểu bạc nhà này xin cứu đâu cái dâm sủ tuần ba hành say cái hong giả bạc cũng ổn tự nhìn các bài đó mungkin các lâu nhìn các còn khoai săn thị chủ không chồng các nhìn các khoai săn thị chủ giả hay kita sakai tanam cái xin thì lấy các bà bahwasanya kalau nhìn các cụ xin ti yang cụ già yang jadi kayak untuk lai phung pai dah ali nhìn kan bông pai takut sia cho nam chim kim tak liap yang bông pai kung cho ali đi theo lúa aja mang terbentuk đi theo lúa ba han nam đấy có chuyện nhìn ba un pai un hết rồi có liệu un tang có un hết rồi kiểu sao chân phụ mình đi lũ xuân đi hết un sát đối du dịch khai cái buổi tụ ấn độ tạ màu xin cek setengah lestari lah. Tak mau sin dia di sini gong thong in kampung ada. Cái ba chen bu thong in hết. Các thong in ba chỉ thái trụ ấy được. Bông phải thong in cái chỗ bu chen bu dùng cái yam sủ cái kia ba dùng cái chong cái kia piong sủ untuk chỗ bu đó dùng hỏi liu đâu. Kita sa chen bu dùng atap.
Juga atap hikoi. Mau seng sih, mang juga còn yêu seng. Bố mẹ lý kan xin to lý đâu thống bút à, săn chu. Lý đâu kỳ chi, chính như họ ta. Thằng yếu sao còn à. Liệp phôi à ba đó, ngắt tùy miền này à ba đó. Kia ba đó, ngắt liệp phôi ngắt tùy miền này kia ba cái à ba đó. Cái juga hay cầu theo bóng. Khi bắt thành thông nhìn họ bóng vậy. Sở dĩ cái bị bỏ cột đâu đó, bị chủ chịu đâu cái lên nhìn đó. Jadi cái chặt tà màu xin rồi đó. Cái chặt tà màu xin kita sa tủ lội đi đó. Chủ chịu kita tủ lội đi. Có điều ký du khay dịch khẩy lâu. Để cái săn chỗ cắn chỉnh quay chìm. Cái săn tủ đi đó kì mệt đi tao dọ. Lấy lũ cắn bằng diêu. Còn rồi lấy lũ bằng diêu đó. Lấy cắn nằm. Ngắt tùy miền hàng hai thì ngắt ly cặp vẽ hàng hai ly đi bệnh cái hàng hai ly tùy miền cắn nằm ở cái thì cắn hiểu cỏ. Cắn lúa này thun hỉ ấy. Jadi kiki deh kan bao nhìn cái jurang yang ini. Jadi kan lúa này thun hỉ rồi đó. Jadi lihat lúa tu han mang jiu si bông bay con đó. Kita sali tidak nhìn bông bay dùng nhiều cha. Dùng cái nhiều ở đó. Cái nhiều này on lin. Cái nhiều này on lin lo on gro bạ đó. Tập cái nhiều yang này. Hồi chứ hi tiêu chung bạc còn mà dùng cái nhiều sao muốn bày cái đó sao dùng cái nhiều sao đó hồi chứ ha săn kiểu dòng đâu cái chú cái lũ đã biết săn lụa nó như hàng săn tuổi lũ lên lũ bông bày đó chế trường cái săn tuổi lũ bằng tật bẩn tục gì đó chả đi ngay thằng á tùy miền nhìn gọn liếc tùy miền nhìn đéo gì cái ăn lòi như nào hay săn chỉ cái đó thòng nhìn nó yêu chỉ ship lăng xoay thải như là bây giờ hắn ăn hiếu phúng khi ba bóng phải ba cả lý đâu thông nhân chỉ liều juga lihat lý đi đây thông nhân bóng phải ba cái số mấy tập 5 cái tập 5 tí kiểu kỳ chu phạt rồi đó cái đó sao ba sẽ cái tập 5 cô sang lagi hamda kampung nhân cuma rõ Sitkin dulunya jika kaki itu sahabat Chen Puba baik-baik saja yang awalnya dah. Dia ali nyin ba han gak jika dia thong nyin jiwa kung aliau yang. Kia kampung dua cái tam mau sin mà. Ali tao tam bang bale dah, tao si bale Chen Puba thong nyin tao. Cái phần luận cái chi si heo quá. Ali bahkan ngap di miền kia kayak aku nggak ada Tuhan thong như nào. Cái chỉ cũng theo không phải đó tu thông nhìn tu cao độ ali kampung nhìn là yang đó jadi cái mẹ sau đó sau này cái lai mẹ chân pu mẹ cái hiện lũ mẹ pan thong lá đó sau đó pan thong lá đó jadi kepa đó gì kepa lấy gì ăn tốt thầy cònอะไรวะhay còn liệt phô cái apa ngap penju apa deh son ngali tu mian cái apa đó cái akung này mà tu thông nhiên mà cái apa cái akung này mà tu thông nhiên jadi phần nó này hả kan cái apa kan cái cung kan chơi lèo nhá jadi kêu sao hiện lũ ba bên cổng lấy kampung bayo jadi kita me son cái bông hạt đó tu son me thong như nào vậy như một cái cung xịt đâu đó jadi cái lipat nhìn kan bảy chèo đó bảy chèo phùng theo cả pan này kampung này nhìn cái tàu màu xin rồi đó ali nhìn mà juga moment kí jadi pet thằng này nhìn đôi vậy mà chơi dari đây abu trong này đó có liệu pun cái ly sai nhìn này đó pun cái ly sai nhìn đó kêu gì cái lên nhìn juga xin to vậy
Gitu un 1,5 lestari itu juga gua dah. Gitu cái không có thông nhìn cái sạc của đó nhưng mà cái tiết căn lâu nhìn cái còn hầm tổ cả mặt thị phong rồi đó cái cả mặt thị phong đó cái tiết juga sạc lung khung rồi đó cái sạc lung khung gì jadi còn untuk bông bay kepercayaan tụ mỏ lọ nhưng mà cái tiết kia sạc còn juga mau juga hay ở ly nhìn còn tôi juga còn hầm cái mau lâu nhìn cái còn nabo yang đó nabo đó lâu nhìn cái còn riung luôn đó saat ini nah besit nhìn thun nhìn yang còn đó jadi menurut kita sebagai kepercayaan yang đó jadi hay còn cái chi siêu phản loạn nào đó cái mày đó chỉ có nhìn đó pun cái khòng lọ tụ lọ 30-40 nhìn cái khòng đó jadi kan Lisa nhìn kan anh bos man chạy đó tu sẽ chiêu rồi pun cái nhìn juga kiu sih kalian nhìn có ngắt lột phố cái cung à ngắt lột phố cái cung à cái kiu hủy nhìn bác này khòng loại cụ trong tuổi đó juga kéo cá bụi nhìn về khòng siêu jadi sang hà đó sang hay còn chỉ các anh tí đó satu memfonis karena lihat cái sự chiến berujung đó sebetulnya apa muốn bày nhìn thu mô su pun cái thành còn pun cái thành cụ hỏi yang tapi ki sebagian dia cái hội chủ tertanam tuh antai yang lihat si me hanya dịch set nhìn si liang set nhìn liao si kalian nhìn mong bày dah cái piang này đâu ya jadi ni si apa mang ti tet hay kita thai nhìn ba mẹ si kalian nhìn này yang dah cái nhoi các kêu nhìn aja han khoi chung liao à như siang cái xia chiu cuman saya cũng lihat mau jadi sejarah melawan lupa sehingga jika langsung memvonis segala sesuatu bahwasanya ki juga korban yang ada si korban ki juga korban yang ada ki juga nti be mẹ tahu nyong si sini yang tapi jit phu phu ini juga kiu hian pau sekali ini yang korban hasutan ada ki juga korban atas jikai tindakan hasutan yang mong phải kita usahakan deh tapi lihatkan membaik dia soalnya kita usahakan dịch phu phụ nhìn orang như cậu lên nhìn nhìn chén phu nhìn từ yêu cái hỏi yêu cái phải ấy cậu chén phu nhìn là thông nhìn mình yêu cái phải có chủ nhìn mình yêu cái phải có chủ nhìn mình yêu cái hỏi thông nhìn juga yêu cái hỏi thông nhìn juga yêu cái phải cái này jadi ni tiga cái alasan mang họ langsung memvonisnya. Ni tiga nhân dịch. Cái đó sao? Cái pun kayak ancaman như mana vậy tin này ha? Muốn phải kan gì còn chuyên nhân hàng khen à? Lý đâu nhìn một tôi chưa chịu các haba như cái sasaran cái dùng chung tâm như đâu xí à? Jadi ni chỗ sang jadi chỗ xí à? Ni chỗ tôi cái chịu, jadi ni chỗ xí à? Jadi cái pun như chung lý à? Ngay pun như ngay kan hàng khen, ngay pun như kayak pilihan à yang mana? Như chỗ tôi kia cháu giờ hay ngay dùng chung tay mệt nhẹ như thế nào thì cho ngày sang lỗ cái này ông ấy hay còn nhẹ sang anh như tôi chưa giải quyết đi đâu nhìn karena bung phải jika kan mang diakui bung phải jika kan mang diakui sebagai warga negara Indonesia jika kan sebagai warga negara asing yang mana ya jadi kalau partai komunis aja Padahal sikap partai komunis saja. Jika tuh orang biasa yang ada di dalam pedalaman, jika tuh kampungnya nanya. Jika dia kampungnya nabi ti mai partai. Mau phải jika nabi ti mai partai sang saya. Kau kipas sang tidak chẳng tia. Kita sapa sang tidak. Metode sih cerita pen lock dalam pedalaman nanya kita. Cái cerita saya jangan kawan. Porque la kampung ali di ba contoh ali contoh thongin chung. Mông bảy đó cái cung này đó hiung thị đó hành bằng đỏ nhưng mà cái cung này hiung thị ba cái thông nhìn ba cái xây phô thải ba câu cái lên nhìn này các kỹ sinh loay được xăm xả bông xăm Phật
bông xăm Phật lô thải bạ bông xăm Phật lim thổ khiển dia kau lihat sejarah loy dùng cái trụ sơn loy đó bùi lihat cái suy dùng mang loy đó miền phun thổi à dùng lihat miền phun thổi loy đó nãy đi theo xỉu kinh loy đó căn kỳ xăm xả lô thải bạ có lihat cái bông xăm Phật đấy có lim thổ khiển lihat lô thải bạ kan duy thải di sastrawan lihat cái bông xăm Phật kan cái thì nhẹ đó cái chơi sắm bao giờ có phần nhện lihat cái lim thổ khiển đó cái sung cung là đó jadi sebenarnya đó lihat kucunya juga itu siang lihat kucunya juga itu siang cái siang lim nhá jin bữa lên lim thổ khiển đó jin bữa lên lim thổ khiển cái câu untuk sung cung mọi anh nhìn cái sejarah tuh anh nhìn ada jadi chọn hì đó lo thải bạ kan trần trung gật ki chơi gì ra đó san kiểu giống gì ra lũ phạ miệng thay unsa samalantan uncet ada bốc phải ki cokim sehingga terbentuk tuh di si kong do kungsi đó Holland siu đó juga loyo Holland siu lay tu sai centung bang lut ini mandor ada sai con mandor hi jadi ki John Kelly tay chỉ cái lấy nhìn đây bạn kín to tay cái thòng xanh nhìn này bông phải thòng xanh nhìn đó chỉ cái lấy thòng xanh nhìn chỉ cái lấy hạ cao nhìn cái căn dư cái kampung chơi chung cả chỉ cái lấy hạ cao nhìn là đó me abui loy ba sian phuba dari cungket loy bông phải cungket đó han perang saudara đó han zaman penjajahan ada unsa nhìn min khu đầu tiên hát perang saudara bông phải kan thiên theo đó thiên theo kiểu chém kung fu tổ bong ada jadi unsa sang soi chan kêu sa tin hát cái chỗ cháu cô à thế cháu đi đâu cháu Singapore Malaysia cháu si Kalimantan này mà hay cái cháu Singapore chỉ cần đi cái sejarah ya hay còn mungkin cháu cô lihat cái Kalimantan Barat chỉ cần tu hành đi to sao nhưng mà chỉ cái to thằng nhân công jadi alitit kita salai lidah mong phải nhìn alisa ai kan gì si còn đó mang du còn đó lượng pan hình ăn chín ngay cả như cho phen yếu cái đồ lấy li thì lung bóng cái này tu gì si còn đó lisa bà lia chủ chịu đến nay kan mong phải kan mang du dia kui dari Antonin yang gì si ada kan chen phu nãy du mau xỉ theo bông bảy cái xỉ theo nhưng mà sao hàm mà sao dia kampung ni tidak aja Tuhan mang du polisi ya han mang du Pak RT ya mong phải kan còn đó xian hì đây cho gì chặt thầy cô cho liếm chú theo vậy đó liếm chú theo mẹ sụt với mẹ lâu RT yang hình đó mang du còn kepala desa yang chỉ cái này nhìn juga cho thầy cô đâu thì sao như vậy cái khen nhìn giờ bắt đầu cái khen nhìn theo đây thì giết chỉ hiểu cho chung vẫn đi đâu nhìn cho chung vẫn đi đâu nhìn thì ta liệp cho phổi chung có lẽ cái hiểu chủ chiếu vẫn kiểu sao shitอย่างนั้นดิสิเลียอุดนี่cho hot shit sang tiệt đeอย่างนั้นjadi bullshitไม่ hot อย่างนั้นแล้วchủ chiếuสิ memang un thong san un tai loi ba chủ chiếu đó phun thong san thì phong chỉ cái là hạ cái những cái diu cái kampung diu cái tổ đó jadi chỉ cái là juga me thong nhìn nó me chin trong này chung kết nhìn làอย่างนั้นme chin trong này sen phung khi nhìn bahwasanya jika itu jauh dari perhatian pemerintah Yunan đó anh biết sao là cái kampung mấy đời Yunan đó cái ôn chặt thì phong ở đó chỗ cha này thì phong bông bảy jadi jika chơi chung kết cái gì đó hắn đi cái tôi chẳng chung kết với cái còn công phu chỉ cái đấy hạ ca nhìn mà chết còn lấy hạ ca bay cái hạ ca bay cả lia đó chỉ cái lia ba
kongang ke konyon yin bido jika lisi Kalimantan itu pun sikap pian fa chiu leo deh hak fa chung ke unsai leo yang jadi ya maklumlah jika kalian nhìn kan bởi khó họ bởi pian với phá dạ của khỏi dưới này pian hết jadi kisin higi ali si Kalimantan itu chung untuk lihat kampung dah akai itu tak mau sini dah lo thai bu thai yang teriak juga juga thai bu thai tambang balai juga thai bu thai lala mang terbentuk bu thai ali tuisin terbentuk bu thai nhưng mà ali thong yen to teo tambang balai karangan deh unsai tambang balai dah kayak paku nggak juga sih kon ini jadi so jadi kalian nhìn sebetulnya nhảy tiwa kalian nhìn pak 15 ban ya kalian nhìn ada kalian kayak câu chuyện nhìn pak 15 ban ya di sini kong đó bông pai dah kong bông pai hamo kalau bagi yang tidak mengerti ya yang dah bagi yang tidak mengerti, di sini kita perlu menjelaskan sedikit yang ada. Jika kalian nhìn vào trên phố Tạ Nam, kiểu mà Tạ Nam, so với kalian nhìn vào khe hiong này, vào khe hiong Tạ Nam bởi nhắm kín này, Tạ Nam bởi ở dưới nhắm kín này, xong thì kalian nhìn kan hầm tổ, ya, chẳng lẽ cái khởi sản thị chủ, chẳng lẽ cái gì xí còn đó khởi sản thị chủ cũng xin tiền đó gì xí còn đó cái bài tạc cụ xe chặt vào như bản nền raya như chặt hạ xí làอย่างđó có cái chẳng lẽ cái lộ chủ thiên gì đó chẳng lẽ cái lộ chủ thiên gì gì xí còn đó untuk là cái đi đâu chỗ mãi xong rồi đó lu sun yang đó jadi contoh untuk pun kita lihat cái tradisi cái adat tradisi cái budaya baju khe to hiong nữa yang đó suy dân kia bị lọt đều là cái Kristen ataupun Katolik tapi cái nenek moyang dia halai ba ka cika ba chap to leo yang so jadi cái li ti nhìn to mai cái bay con yang ada tunjuk yang ada di kan juga konyan juga kayak konyan dia kan sama kayak panen raya kayak panen raya dia bông phải lỗ thông san nhiên là yang đó dia cái lỗ thông san nhiên mày kan mày gì xí còn bông phải thông san nhiên kan ăn cắm sò tak cụ chia đó tụ ngay juga cái này tak bó dia thia juga này tak bó đó bông phải kan còn đó cái trong cái cụ xong rồi đó cái cụ xong tụ ăn to của đó để cái cụ bữa này xong cụ xong siêu rồi đó xong cụ xong siêu rồi để cái lên nhìn juga như xong cụ xong nè xong cụ xong rồi đó di sini còn xong cụ xong cái lên nhìn như xong cụ xong này đó jadi gitu kayak acara bahwasanya dia tuh jika panen tujuh hasil jika mengadakan kayak acara selamatan yang ada atau konyan doa yang ada di sini. Hei jika konyan kan Imlek yang ada. Jadi untuk di kampung di hang di kampung itu yang kita gitu sayang. Jika dia bông phải juga ăn họ, bông phải dah. Jika dia kan dikarenakan dong sih karena korban hasutan kesalahpahaman sehingga yang tidak tahu apa-apa menjadi kena imbasnya. Jadi nhìn cho phải ba, còn bản thân nhìn tiền thông là yang di sini ada. Jadi jika lihat juga sini you thầy cô đâu, cái thầy cô bao hàm lim chu thầy, dia sinsang, kita menebar cái kebajikan yang ada, kita coy ho chu, ali dia, kita bercoy chung, coy ho chung ada, mungkin kan tu chong, awalnya tu chong, jadi dia kayak cungket unloi, dia mungkin thong san jadi, kita bercoy chiu, như cái số nam kêu khai sen đi vậy, bông phải dầm cái mì còn
dùng lấy cái sẵn dám mong bảy xịt dăm khút mong bảy đó. Jadi như cái chỗ nam mong bảy xịt một bộ ly tới chân, mong bảy bộ áp bị chân, mong bảy bộ chân thùng, còn mong bảy kita sai chân thùng dùng cái trụ hì giò, cái pieng juga hay dùng cái trụ hì giò yang này, cái này tròn khung. Jadi nhân trong nhất kiểu đó, để kita nhìn juga dulu tahu thành san tuổi còn là san tuổi học pháp, siêu san cao đó, alih hamo ilmu alam, kita sa siêu chơi san cao đó hamo ilmu alam. Aja tahu nhìn cái chung kết loài ấy, kita sa juga unsad đó, tu heti jok phong này như chọn lý địa san kan chính tao jok, nhưng cái theo sau nhật thống siêu thon này kiểu thon này cái dùng mày thì cặp dùng mày thì giỏi rồi nữa, phải tuân chịu, dùng mày đúng gì. Cái lên nhìn juga chứ cả chỉ cái persatuan họ không phải, bố bảy cái lên nhìn ba cả chỉ cái persatuan họ, có điều kia sao biasa cả chỉ cái zona nằm đâu, cả chỉ cái lên nhìn zona nằm ở đâu. Jadi AMH biasa namanya kampung ya, namanya kampung tuh naik, bố bảy mang chút thiền phổ. Jadi cái ship lăng nhà này chỉ hiểu tôi du thiền tay nổi mà du thiền tay nổi ship lăng nhà này chỉ hiểu đó tôi dùng này diếu này phăng rồi đó cái chặt tàu màu xin này đó tôi lo thải bu thải rồi cái đó sao bác chuyển khai lọ cái này. Jadi ngelihat tùy miền này apa bông bảy kan hắn rẻ tùy miền cái bác đó ngay juga saya apa không có cái gì đâu cái mê tuhan thôi ngay juga saya apa yang ada. Jadi kita sabung phải sewa cek unta mau sinun dia. Kita satu tidak pernah menyangka hal ini akan bisa terjadi ya jangan. Ki ali pun li như nào. Pun li như dia kita không un sa setengah ini ya. Hanya kêu tàu sisip langsanya. Pun cái li như nào, cái li như mà một thong gì. Các mệt ghi như mà phát thẳng loài chẳng. Ali như mà liệu mất hiểu tại gà mệt ghi chẳng. Kita cả kia kẹp pa kêu câu cái những cái lỗ mồi như thế nào cái sai sao bao nhiêu gì khai ikatan cinta đâu cái đó sao bạn lý tiba sai sao ikatan đó cinta đâu cái đó mất hiểu mệt gì như thế nào jadi pet sa lay mệt như thế pet sa lay tui như thế nào Alisa ini kan contoh mau ten Alisa ini bahkan kinti ya bởi terjadi yang sejen có liệu như ấy đi đâu đâu Bun cái lên như này đó cái bù xin rẻ là xin chung chỉ cái khối gì đó về là sẽ cái lên nhìn đồ ăn nhiều cái lên như này bù xin này đó dụ tao cái khối gì xin chung gì bun cái kinh nhìn tại đó thiền tân hệ tiệm số cái mùa lùng nhập bút theo gì gì thiền tân à không có nghĩ tới sao còn để nhìn phải mày nhìn phải không sebenarnya mày nhìn dịch chọn thông nhiên mày juga phải ấy thông nhiên juga hỏi có chút nhìn juga hỏi có chút nhìn juga phải ấy mà đó karena bersifat dia tak nhìn lùi đúng sih chân phụ juga hỏi phải cái phân nhìn juga hỏi chứ đây có cái phân nhìn phải tapi ngay cả phân nhìn ăn to hỏi mà là gì đó đây nhưng còn lấy có chút nhìn ăn phải ngay juga cái có chút nhìn ăn to hỏi chứ đây nhưng còn thông nhìn ăn phải tapi ngay cái thông nhìn juga ăn to hỏi gì đó jadi mau hanya gara-gara cái sao phải như còn chút chân phụ thông nhìn tu phải mau hanya gara-gara gì sao phải lalu còn chiêu chân phụ cái đấy nhìn phải chiêu tapi cái nhìn các tiền kêu tội nhìn hắn sang rồi đó ngay khỏi dưới tay cái cái xả xiên ngay cũng mấy mê hạ nha chẳng lấy gì xí còn rai cải à sao đó contohnya lihat phó cái lấy được ngali cái lỗ bả đó cái ba cái mấy triệu chiêu à tí hay tiền giảm hết chạy triệu chiêu à là biết kí bá hắn được theo miệng bún lấy cảm bông nhìn kêu hỉ rồi khỏi dưới xí đầu kiến bún nhiệt à karena lu ship lang nhân trong thong hả bác cái hắn sẽ
Lia ba kiba 70 langsoi yo. Lia ki 70 langsoi berarti dalam arti dah cewek nanai ci heo dah. Dia lihat lo nyin ada kiba 10 jit soi, kita sang 10 jit soi atau 10 nhị soi yang. Ki kan ti leo. Kiti dia ban hingga kejadian sehingga dah ngay kampung li kibai, ngay kong ne boy siu ke saksi wa. Ngay be cai kong. Jadi ngay pasti alisa lingkungan. Cái bạc cũng bị ấn tổ bóng bay kết cái thông những đại bị tên hết đó bắt tu hành tỷ siêu. Ngay lên này chùa đó, lấy cái thông như này, lấy thông như này. Jadi bóng bay kia nó xả lấy thì trùng mày đó, trùng chéo à. Ngay hết lấy bụi đó, trên phụ kia này trùng chéo lấy cắn tùng, lên này cái ăn phạt ăn chồng. Lý khai thông như này, kêu lý bệnh cái lý, tao un đi thìa. Tao un đi à, liệt thông như này đấy ngay của cái thằng các bạn, tu hầm liệt này chủ lý hải ngay cả cái máy này đó, cái còn ngay mua máy hộp bút nhì kiểu lý hải ngay trên chảo xe này còn à, để đi lẹ phến, bố bài cái cân cả cái trùng treo nhìn, kêu cả cái trùng treo, cả cái tả nám trùng treo. Sang hạ thân cái tả chu đó, tả lý tơ bông keng kỳ chi đó, có cái chủ chiếu liệt thông nhiên đó bông phải liệt lò thông nhiên này đó, liệt lò thông nhiên juga ăn họ tụi bảy hầm sẹp à, để đi cái thân chịu cái mai đúng xí đó kiểu như pun cái lôi sang hạ đó cái sau cái bụng kha cái này sắp đâu cây đâu, pun cái đâu xài trong hình tả chiếu rồi đó, bông chiếu đâu đó, để đi cái chèo cái chi gì hẻo đó, liệt lò bạc ăn lò lèo ngày mai lên. Mấy liệt phổi này đó liệt chủ nhiên này đó tí hề hắn chơi chỉ cả đụng đi nè kỹ tụ tên lên liệt lẩu ba bà chơi liệt bên cái này đó liệt bên cái này ấy kiểu ngay trái kiểu ngay măng giúp mày hộp bún nhì kiểu nhì tôi long cả ngay khỏi ngắt thị phong sen à hay còn ngay giúp tôi chọn ngay bảy chim nhì kiểu hay còn ngay mô tô chọn này liệt đúng xí ba pun chiêu nhì đều kiểu liệt thông nhiên gọi bây à liệt thông nhiên gọi bây cái còn bún ngày cái còn bún cái tháng ký chẳng còn bún ngày tháng này mà jadi pet tak kampung lagi như này đó pet tak kampung như chèo nàn kan liệt này chủ đó pet tak kampung chèo lagi lisa đó chèo miệng đó tả sẵn tủ cổ cái con này nhìn bác chơi un phải heo nè chơi un phải heo cái cả mặt thì phong cái con đó loại chả sả lung khung này cái con cái anh nhỉ rồi du nhìn các phân phối nhìn cái trụ theo hai giống sợi phổ cái gì đó đó cái này đó ship xong rồi cái con jadi bông phải thì cái là hạ cái nhìn cái nhiều con phân bậy kiểu một thông ai kiểu một tảng ai kiểu một thông ai một tảng ai kiểu jadi lihat phổ bác cả thông nhìn rồi nhìn bác kia bác hắn yêu chỉ chạy nhìn này xí mà đó walaupun pet saloi kampung di moment gì cái tay cái chèo hi un tủ là un không chết như đó kia mo kapin à lên đó kapin à patroli di xong rồi chỉ có lên nhìn liếc mặt nữa đó dùng chung tại mặt cũng như thằng các bạn chỉ các bạn mang hồ chỉ các ứng tia đó một xin thầy còn bây giờ các lúa xì đồ tiền chung gì mang o các lúa xì đồ đó tiền chung gì à jadi dia cun như này đó ceritanya kan kalau chimsan lucu ceritanya kan kalau chimsan lesan lucu tapi jika bạn tin cái imbas saja jadi gini hamli itu nhìn thành diều chim nó jadi còn nói còn hi sikat aja jangan còn lấy còn hiếu sikat aja leh mele pribumi yang di situ tui chiu chau ge he tui chiu chau ge maju leh nhìn là di si còn đó đó maju pai bạc pun ấy maju leh pai leh berhalai ya cái konflik an phải an tôi dòng cái konflik đó
cái chi si hewe konflik wa ando jong Jika tuh sebagai warga negara asing, jika sebagai warga negara asing, kalau jika tuh dianggap sebagai kafir aja, kayak cici hewe dah. Jika dia thongin bởi khang chim lui karena kita nekat aja kita nekat sin kalau kita juga otak dagang nih ya jadi sehingga kita sanu to amo anto nyin mok bay kan kita to engkap nyan kondo yang ada soalnya jika dia apa soto dito sasaran empuk aja punyin ka jara punyin ka ta punyin ka ta đó punyin ka jara đó các mấy còn jika lihat nyentuh jika mereka còn mày với kawan sedangkan jika lihat nyentuh moten partainya jika lihat nyentuh moten partainya seharusnya kan nya salah ke parlemen loh nya salah ke ketua loh nya salah ke pemimpin tapi semua jika juga dinoke sasarannya cái trường lâu kiểu ship nhân yang hina masalah còn đó cái gì còn có cái edit tamsil mệt salah lại còn nhất chim cái edit tamsil lo tao mày ấy mệt đi tới nhìn là yang hina gì ada cái apa tragedi poso yang parah barang antar agama punya ini siapa heboh nak kawan ya cuma mau kita saja tahu kèm theo cái kesempatan jika kalian memang koho puji đó yang jika kalian nhìn memang koho puji ya Jibo jika apa me pribumi ya kalau jika itu dianggap sebagai itu kafir yang ada di sini kong đó jika kan atau phùng bay đó lo nhìn cái berhala yang ada nhi cho nhi hàng nhai ha ngay cho ngày hàng ngày bay sát của ngày bay san chiếu sủa ngay pai muka su kan ngai sang se tapi ngai kepercayaan yang ada ngai anut kan ngai itu menggambarkan disi kong do dia ngai leluhur tetapi ngai doakan pada disi sang pencipta yang kita akan salah mengartikan ini kipai pakung yang pai konjim yang kipai patung sebenarnya cái gambaran bahwasanya mengenang cái jasa bahwasanya lihat foto berhati mulia nyin cái suci nyin jadi ngay chon cái patung jadi dia sẽ lihat foto sim nyin nó còn những pusat yang ada jadi cái welsasi nyin jadi cok cái gambaran kita puji ke patung tapi kita puja cái nama besar yang enak kita jangan salah kaprah yang mana cái chỉ cái đấy còn hay chỉ cái đấy còn bây giờ mày muốn nhìn rồi chấn phụ đồ nhìn rồi chỉ về hăng phí cầu đấy còn cái về hăng phí cầu đấy còn cấp bẹ như tay bay gitu mày các xi men bẹ mày nhìn tại như chiều hè kawan ha sebetulnya saya kalau sikap ekong ha các xi men bẹ như bay gitu mày như khủy gitu mày như bay gitu mày các xi men bẹ kan bay bẹ nó các bẹ mày nhìn rồi chọn món nào ha như khủy bẹ tapi trong sikap gambaran salah untuk berarti kisah fanatik aja mah. Kalau jika event kongcon kia yang ada. Ini juga toa kan memang sih, memangnya ka thiên mah benyi khung lung ya nggak. Thằng xịt nhỉ. Nhìn kan berarti hay kong như juga toa. Hay kan nhìn kan berdoa dalam hati kan mereka thiên mấy thằng đó. Anh sih yang kong đó dah. Jadi ham to diệt phu vốn fanatik nhìn gitu aja siang.
YouTube cái phi câu juga họ cái phi câu juga họ. Nah, mekong nhìn cái câu đó. Các fanatik itu kita selalu menyudutkan ini mau dia itu hỏi. Hei fanatiknya nada. Dia menyudutkan punya orang lain itu tidak bagus, hanya punya dia yang paling bagus saja. Tapi kita pun ditunjukkan, dia kayak kelebihan apa tidak. Kita pun ditunjukkan dia kayak keajaiban saja. Nhia itu tunjukkan nhia kayak keajaiban dah, nhia đang hiểu sống xin nhiều, nhưng mà hanya cũng nhia họ, nhưng cũng nhia họ nhưng pun mau pun kayak keajaiban pun như nơi khon. Akan nhia itu hanya còn đó nhai kháng. Như tu gì xí còn đó phát như này tụ mỏ liều giống chỉ có lý conflict đó cho tất cả giống hình mẹ tụ trả xin thông liều biang phổ sáu xin thông liều mẹ tụ liệt đâu nhìn ta liệt thông nhìn liều giống các cái tụ ý ria hay trong cái lấy còn tụ ý ria như một bồn xìa chẳng sự tới xong phải nhìn như sim khéo khéo sim như nào nhung hình cái sim khéo một bồn xìa kìa cái mua cửa tủ hành này như nào mua keadilan sosial như nào cái mua manusiawi như nào đó kia bởi trong rồi kalau nhai họ như một trạng như này kalau hình nhai họ nhai khẳng nhai hàng nhai aja nhai hàng nhai thì berarti nhai kan tật thọ nhai tật thọ đó mình ngay tật thọ nhai hàng nhai hàng đồ họ nhai tật thọ kalau ngay hàng ngay mỏ berarti cái suy cái ngay tật mình ham nhai khay sao cái nhà biểu tật thọ là nhai hàng nhai lalu nhai trạng như này nhai trạng như này biang phổ sau những cái tại như nào cari masalah mereka aja. Ini siapa kau nih? Ini abis tadi cái thọ abis tadi. Ini abis tadi cái hỏi, abis tadi cái kemanusiaan, abis cái manusiawi. Cái tu mau ban dia. Cái hang jin kin jin thọ jin sim ini nana. Kita hang cái simfab, hang cái kepercayaan dia kita tanpa memandang punya siapapun. Saya menjalankan punya saya baik. Inilah ibadah saya. Ngay chỗ đó hỏi pun nhìn, inilah amal saya yang ada. Jadi selanjutnya kembali lagi pada yang atas sana. Mereka yang lebih berkuasa pada diri kita. Ni còn nhai họ, ni hàng nhai tùy tùy, tapi pet ini nai rusakan. Nak lay nai rugikan pet nyen. Mai tan cok chiu, mai tan cok chiu. Cái mặt cây gì xí tempat ibadah pun như biang phổ sao thiếu để nhiều như họ nhiều như suy khen cái tu hâm tổ lâu nhìn cái còn rasis aja ada rasis jadi sehingga sang apa lebih daripada timbulnya jadi kayak anarkis sangse cái nhiều như họ nhìn lọt surga cái ngày ba như cả ngày còn tin su yang ada cái hay còn untuk ngay lấy tập xếp ra nhớ lấy tụ phải phá như này mà đi chung người nhìn mà phải phá như này hay còn những argument yang đó sai yang đó ngay cầm cái ảo sai yang đó ngay mấy còn ảo đồ gì xí chỉ có ảo đồ tentang như hàng nhai ngày hàng ngày đó chỉ có lời tanya jawab trong này jadi nyi hỏi nyi lok surga begitu surga. Nya kayak surga itu nyin kan helok surga kan dari jika kayak amal perbuatan. Jika amal perbuatan tuji sesama umat sebagaimana kita ini sebagai anak manusia bisa memanusiakan jejak manusia yang enak. Kan hamto jika amal perbuatan. Tetapi các bạn như còn như lỗ surga trong hình ba các ngày còn có dịch liệu hại không đó mungkin banyak kan acai còn như sửa tươi các bạn ha các bạn mẹ như bên trên đủ cảm nhận như này cảm nhận như vậy dịch khai narasi đó narasi sehingga banyak ajaran sesat luôn cái chính trong này hay còn cái chính trong này phi cầu vậy chính trong phi cầu đó
Jadi saya ăn tojong à. Dia phi kau juga ăn tojong. Dia kia kabuki đâu, kia kabuki đó. Cái sự nặng căng à. Sebenarnya mun ngai phi kau về hồ, phi kau ăn hồ. Nhưng bữa cái ngai sự con cái kinh su. Ngai sự con cái kinh su đó. Itu sesama umat dia mau kong menghinanya nih. Dia cincong cái kinh su đó. Cái Chen Hu juga cincong ngai, tetapi cái kayak ajaran. Mấy cái ajaran mau. Cái nhìn tôi ya. Cái nhìn lo aku ya. So đi tới nhìn còn godaan setan đó. Sẽ dùng hình nào? Cái nhìn lo aku. Hay còn cái chin su như hàng cái cincong cái kinh su á. Cái mau nhong mẹ nhìn đúng gì? Mau xài nhìn đúng gì? Mau còn lihat mai produk gì mau này mày. Dia produk Cina. Lihat chọn lấy đúng gì à? Bây giờ cái gì còn cái kinh su đó nè. Intinya ngai mấy chồng như nè. Lihat còn truy đồ sai berzina ya. Coba begal. Khi cả những cái phân phó, dù đều phân phó cao kẻ xếp trả phân phóอย่างนี้นะก็เลยกรุบซีได้ว่ากั้งก็ถ่ายช่วยกองเอาช่วยกันอะไรอย่างนี้เรียกชิคกี้พายฟันพอแล้วอ่ะlaluฟันเขาฟันพอberarti kan juga yaช่วยกันsa nhìn min này lui gì nè sa cái nhìn min này lui gì sih còn đó uang rakyat yang sah adalah korupsi ya kan juga han ko thai cáiช่วยya cái misi di sana nè còn kẻ chân bản sana nè Kak Abiu khổ này kawan. Jadi Chin nhìn dùng chơi, dia juga di sini kong do, tahu nhìn cái kong, ham tao bay mabuk à, shit chiu mabuk ada, mungkin mabuk alkohol aja. Dia tahu nhìn si meo, dia tahu nhìn ki mabuk pada agama aja, mabuk agama, agama mengajarkan. Meskipun dia agama apapun, hormatilah kedua orang tua kita, hargailah sesama, berbuat baiklah, berbagilah bagi yang tidak mampu, yang keajaran kan, yang berbagilah sesama. Kalau mereka yang lapar, berilah sepiring nasi, yang kalau mereka yang lapar, berilah mereka sepiring nasi, yang berbagi untuk sesama, yang kayak promosi kon mới pan phỏ này, yang ya. Ajaran kan yang makai kau dulu jong. Jadi kita menaburkan jikai kasih ya, yang kasih cinta dan kasih ya. Saling menghargai ya, yang. Kalau nyi bagi nyi masjid tunjuk kan betul mai. Tapi ngat, you tahu thongin kan masjid nyunyu juga yang kena. Kan thongin masjid nyunyu gitu mau kong kafir. Nah yang. Kalau henai kong hijin kan, ngai masjid nyunyu ngai mai khuji kong kafir yang kena. Ngai kan masjid nyunyu yang misalkan kan. Karena nyu kan juga sejarah. Nyu juga sejarah. Nyi masjid di Indonesia. Nyi tu mang ho, hiam nyin edungsi yang. Tapi kadang kala apa? Ada yang tidak haram. Tapi nyi baik masjid yang. Nyi baik masjid tong cocok. Jadi apa bekong masalah mai edungsi sebetulnya kita sama tai doan jadi ya. Kan masalah konsumsi edungsi, masalah nafsu nafsi ya. Masalah jika nafsu nafsi, kan gembung aja nyin masjid kok. Padahal kan baik haram edungsi yang mana. Di sini lah. Kira songin juga. Dia masjid nyunyu, masjid kau nyu. Juga tak masjid tunjuk đâu sih yang. Jawab no jong. Cuman kita saya dijadikan di KJC kono. Ya jelasnya Fainin tuh selalu siang Fainin aja. Jelasnya ada Fainin selalu siang Fainin. Nyi ikon dia dari ke perbuatan nyuti pak. Ki menekankan bahwasanya ke cuy tui persai salah. Berarti ki saya Fainin lah. Ki Fainin yang baik siang Fainin.
Hồ nhìn mới không phải nhìn mà. Hewan dalam keadaan terpaksa. Tetapi sesungguhnya yang mengharamkan kan dari bisa. Untuk di Indonesia Lisa aja nggak ada. Dia kan dari Nabi. Kan Nabi unloy. Nabi berarti dia kan negara, kan negara kan saya Arab untuk Timur Tengah untuk dah. Kenyin. Kekinshu ada. Kekinshu mengharamkan. Kita kan mokong untuk pun kenyin aja. Kalau untuk pun kenyin kan masalah nafsu nafsi aja. Chongyin gak sih kabu ikut hai dosa. Cina tomai ka chu nhụ gi mosit tomai ka lui ka chu nhụ ka chu gi khỏi gi mày pun nhìn khỏi gi sit kiat lui. Mereka me uang haram loh. Me nai son me uang haram loh. He haram mon kawan. Tapi kita khỏi nai mai mengatakan kalau dia kayak curu haram aja. Sedangkan juga Thongin juga mosit tu nyuk yang. Ke Thongin mosit tu juga nyime nai agungan gitu. Nhưng mau naik agungan gini, bahwasanya lihat foto hello jeung kang nabi yang hina. Padahal Thongin gitu masih tunjuk yang. Kita nhìn juga jiu tahu mosid enggak. Cái gembung gitu mosid. Padahal kan benar diharamkan atau banyak menasyid. Nah, sebenarnya kan dia apa? Dia jadi pufun fanatik ini dah. Phải nhìn kita tetap siang nhìn phải yang. Karena cái nasi vẫn phải ya. Cái nasi phải nhìn dah selalu ada cara untuk menjadikan sang seri cuy yang. Phải nhìn dah selalu juga kayak otak dah hang出来phải事情yang. Cái tu hang phải nhìn. Phải nhìn kan yang hang. Phải nhìn selalu engkau nhìn. Số gì tự nhiên còn có Cina bangsat aja nữa. Jadi sebetulnya Li Kai Bai itu memang juga kayak pembuktian. Siapa orangnya jangan ada. Siapa dia? Di mana rumahnya jangan. Cuma biasa kita mấy con nhóm Cina bangsat đó, bangsat gạo yang đó. Cái con ngạ phó. Ngay tôi mình kia. Cái ba heo đều như mày yang hina. Cái phiền đều như mày. Cái rù cái đều như mày yang đó. Dia biasa nhóm con bay nên đó. Thế cái cao à? Cái con cái gì cao yang đó. Như thằng chính đây nè. Cái sao hiểu con quá, tapi cái hiểu bất kỳ hay một tiền. Chứ cái môi trường này cái là như này hỏi à. Ngay cầm con đó. Ngay cầm con cái môi trường sẽ lên như này hỏi à. Chẳng có môi trường sẽ ở dưới. Có tôi cái môi trường sẽ. Cái nhiều berusaha sendiri ya. Môi trường sẽ có to cái chẳng còn ở chiêu à. Còn ở chiêu à các cái hàng phải nổ. Cái hàng chỗ đấy phải nổ. Nhưng mà đi sau chỗ cái mình máy. Sau chỗ cái mốt số máy. Nhưng cái con phải thì gì đó. Nhưng cái chỗ máy không xí cái chỗ rồi à. Mỗi chỗ sẽ bà cắn mỗi chỗ sẽ. Như hồi đấy Kopi tiệm đấy. Kopi tiệm mà bị nhau nè. Chẳng con này bà. Còn cái xăm tôi cái thổi lượng bản đốn, dịch bản đốn dịch bản chém. Khi bắt tù con ai. Chỉ cái hak anh bị khen đó. Cái gì tù mẹn mà tù cho à. Tù cho. Misalnya chứ mày họ cho cái mày cho.虽然工钱没抬đó đã biết cái này cho yang.虽然kita an koi putus asa, sekali nyen semua an koi putus asa kawan. Menghadapi jet kayak gelombang, an kui gelombang dah, anan ko dah. Itu hanai ko. Sekali nyen semua an koi putus asa wah.
所以同人都荷兰书啊，两万爱讲，这个客家人的荷兰书啊。Ketika ka Holland Shoe dah. Ketika ka Holland Shoe dah. Như tọa thon là đó. Như mấy tủ sắp, như tủ xiang gitu han hiểu sang nhập. Ka Holland Shoe đấy cái khả như tọa thon là đó. Như tủ xiang, mấy tủ sắp bên này vậy đó. Cái tu han hiểu sang. Như xiang cái maju lùi vậy đó. Cái sang hong đó han lagi hay bảo sụn, bảo jadi titik sụn đấy yang siat. Lepas dalam arti kong lepas hindi gibai kawan. Sekalian nyina dia tidak mudah patah semangat. Kita ini berkobar-kobar nyina. Semangat juangnya itu sangat besar. Tiba membaik kong pantang menyerah. Kalaupun ada kecobaan antai dia kian ada tempuh. Sekalian nyin saya nyongin. Kati di mau harapan hosang awak. Kita mau harapan hosang awak dah. Tapi kian ada tempuh. Hắn ấy bao nhiêu khai mũ xuống đấy sang giáp ấy đó, các liệu nhiệt yang xì vậy, những trong sự ngay còn như thế này chỉ cái đó hạt như vậy bật cái kỳ Holland su cẳng, so chỉ cái này nhìn ra liệu mắt vậy còn ibaratkan kỳ Holland su cẳng, hay còn kỳ berbuah cái chỉ xíu mai nhìn khỏi gì tuổi à, tuổi gì đó, mai nhìn ra khỏi gì tuổi gì đó. Bahkan ada ke Holland Shoe koji pengganti berasa. Cái dụng chủ nghĩa Thái kawan Holland Shoe. Saya thong như này dụng chủ để ăn Thái. Thong như thế lâu ke Holland Shoe yang cái dụng chủ ăn Thái. Ini mengkafirkan dia, ini mengharamkan segala sesuatu dia. Kita thong như nó kêu hình duy to ya. Sekali nhìn kêu hình duy to ya. Mungkin jika hong jak baku mah ngsi ka kêu satu ya. Hong ya con chim nhung mèo, hong ya mày đúng xí đó chỉ các sĩ cái kéo sát thổi rồi. Tapi kita sao trộn khai mày đúng xí đó chỉ các lên nhìn hắn được kỹ chỉ địa. Ngay cũng cái phạt tài, ngay cũng cái phạt tài đó. Kemarin lu có bilang cika hakanin hey, liung gì bang hey liung gì miền này mới sao, miền bu lo hòn, cika hakanin miền này mới sao, miền bông san. Mày bu lo hòn, mày kim sa liung gì à?这是我们中国人啊，都蛮爱别用讲vậy các bạn. Ngay chỉ cũng thấy vậy mày mang ổn định. Hay ăn trộm vậy sao là hay u nắn sao lại? Kí dụ kia hạ ca kampung à? Tapi hay chơi chung kết chỉ có juga hay là gì? Chơi chung kết đây chỉ có chơi để untuk để công phu, chung kết lại pandang chỉ có hạ nhện, chỉ có juga hay san mui là đúng không? Chỉ có sim mày jika li kong do jika hak anyen tapi untuk bagi cái kong phu đó cái kong phu un sai đó di si kong do chơi chung kết thái liệu ở bên sai đó jika ba kita sa kong jika dia san mui yin yang juga hay laci yang thế si chung kết lao à jika dia kong hak phải chung kết lao ni trong sen mà hay những trong sen như chỉ còn cái sự ra có liệu như chi nãy tùy untuk các chung kết đây chính trong cái chung kết những kong kết ni kong còn lẽ dùng cái còn phù hợp phá đó như này tùy tổ chiêu trên phù tùy tổ chỉ các bạn mày mang chung cái đại sản mới là hắn điệu thiên là Alisan này đó lẽ Alisan là cái tu cái này mọi yang muốn bày lời untuk sintang untuk cái kerajaan cái lẽ như này đó cái pribumi nhìn muốn bày siêu kerajaan mà cậu sintang untuk nhưng mà cái sen loài cái kan pun dia tu Mataram kat Majapahit tu tahu kan dia cái kerajaan chơi sintang nangapin nangapinun theo lúa cái kerajaan kan pun dia cái Mataram tahu kan Mataram han pun ke Majapahit daerah lihat kayak dia alisan lah đó lihat kayak alisan lah như còn cái bát đi như còn cái bát đi ở đó kiba
kakak ahe dah Jit Jong Jong ah. Leluhur kita suka nyanyi lagu Hakka Pat Choi. Pat Choi. Kira kayak batik ada Jit Jong Jong. Soalnya ngai ba jika mengamati sih, mengamati bahwasanya kiu kesamaan. Makanya ngerti dia hakal nhìn ba ki abui lay dah. Ki memang dari cungket loy ya. Ki cungket loy tapi kita sanmui ya mana. Trong dia Indonesia kan terbagi tuh anto kayak wilayah. Hanya oh ni cungket. Chơi cungket nhìn. Chơi li dia xin ping li pai nhìn yang me kawan. Gitu melisai cungket ba anto an luas aja lung. Nama daerah kita Cina namanya daerah Mayang ha, hay Mayang ha. Sẽ cái tiết ba. Mày cho hay còn mày cho nó thằng đi mày cho Mayang. Kì sẽ chỉ cái nhìn mà sẽ ôn sợ lại ba. Hay còn ngay con cái sejarah. Hay ngay con cái sejarah bông bảy. Ôn sợ konflik perang saudara cái chi si hẻo. Thế cái mày cho sao? Mày ăn hay tim mày ăn mày cho. Jadi cái saya itu kampung Hakka juga anto cak. Mày hanya cak kampung cak-caknya. Mày cho juga long hay ba? Mày cho antara you mày cho you mày ăn juga. Tapi dia mungkin cái kampung Meyang aja ada. Dia saya kok nggak juga masalah. Dia gua aja kok nggak juga masalah. Lagi alidit cho ngali kampung. Ki you play you sebentek you teriak yang tapi kita chen perubahan pun cak kampung ya. Jadi kayak haknya di kampung ham tuh. Jadi kayak sih ya udah. Kêu sa cái kẹp bạn nhân tiền nào đó. Chơi cái kẹp bạn nhân tiền nào đó. Kita sawa dia si mang kong lo thai bak loi li kong dom lo thai bak mang loi li đó lo thai bak mang loi li ba si cái lên nhìn ba du loi li ham do cái truy cổ phúng này kan lo thai bak miang cổ phúng này tu lo thai bak miang tapi dia kayak sifat dagang ada sifat dagang untuk loi merantau ada selain dari lo thai bak dia lo thai bak tu gitu han tak baik loi dia dari cái kerajaan Majapahit ấy chi hẻo. Dari sebelum kerajaan ada, si kalian nhìn juga you lay điều. Kita dari kayak dia kayak Mataram, kerajaan Mataram ada. Ceritanya kerajaan kan Majapahit deh. Tales sekai dah. Tales sekai kerajaan tu Majapahit. Sian Hong kan Mataram. Sehingga dia kayak Majapahit Hong di dah. Jadi mau tuyo dah, cuma yo. Soalnya dia jini naik antau kayak sejarah kuno dah, kayak sa, lo jadi kayak artefak yang na, kayak gambaran yang na, cái này tụi dịch học ngày chuyện đó đi tới mọi chuyện sih dah. Jadi còn lihat kerajaan bong pai dah, memang jiwa. Jiwa jin boleh lihat kayak peneliti dah, lihat kayak peneliti, kita teliti tu dah, lihat bong hai peninggalan bah, memang jiwa. Kayak mỏ, kayak to. Cái keris mai dong sih dah naik tu je dah. Kau cái kerajaan ada tu jiwa ya. Mereka bermigrasi lewat daratan Cina, Singapura, Malaysia, masih daratan hewa. Bukan daratan dia kayak pulau terbagi atau Jawa. Seiring waktu dia pulau dia naik bepot di sini kawan. Đến nay về pun khơi à, nay về hang, nay về pun khơi, nay về berpisah. Jadi mau pulau về pen pulau à, kan juga nanti dia thiên trôi sih Cina. Lanjutnya sang. Juga Majapahit. Ngay sih nyantuk lah sejarah. Hay còn ngay, soalnya
Soalnya ngay biasa ngay về mau. Ngay ali tidak ada. Jadi dia tự nhiên cái đại dòng hiện. Dia tự nhiên tuh dijadikan jadi kayak sanksi yang dah. Dijadikan kayak mimpi buruk aja. Dijadikan kayak mimpi buruk. Tapi kita menai pelajari ya. Ngay cũng pha bài kawan. Paling kita sa cũng cái lấy câu chuyện thông thông nhìn hay cho. Tapi ni cũng thông thông nhìn này chỉ xíu. Tapi ni kan nanti cái alasan hay mấy đúng gì. Ni ba mau hanya memfonis wah. Soalnya ngay vậy còn thông nhìn juga cái phải thông itu juga phải juga hỏi yang dah. Lấy câu chuyện nhìn juga ni hanya còn cái phải ni kan hanya thằng cái phải ok chậm nhìn. Tapi ni mau thằng cái kiêu như này juga kita cái chậm hết juga ăn to. Cái kiêu rồi juga ăn to yang ni kan nanti yang. Ni hanya thằng cái kok như vậy thằng đó cái pembantaian sih yang. Như vậy một thằng đó cái penyelamatan aja. Cái penyelamatan mah juga kita yang. Nah, saya lihat sana, nhìn kan hanya hiểu thuộc cái phải ấy, muốn thuộc cái hỏi, so như vậy cho nên là, như hỏi đó, tôi muốn bên nhìn còn họ, tapi hay còn như phải đó, bên nhìn còn chịu xì à, như họ bố chứ nhìn còn như họ, cái nè, hasut, như họ ba mỗi chứ nhìn còn như họ, tapi hay còn như còn xa lạ gì thì bây giờ bên nhìn còn như chịu xì à, sẽ dùng hình. Dari bang ay thôi sao cái dari bạn liệu như bệnh nhỏ thôi chứ cái bang ay dari bạn liệu nhiều sih tapi nhiều yang vậy ngay kẹp khai đúng xia xích Halo. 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 Nghe không ấy? Dêu ơi Mùa yên là chỉ cả chỗ này chúng phải là mùa yên này. hay wa mùi ăn Em cũng sẽ học cái rồi còn sử dụng với nhau. cái đấy cũng lấy hạt áp vào à so với Tung cho nên tổ chức cho những mùa yên cả sân hiểu à. hay là cái hạt áp nhìn mà kêu cái chủ trụ sẽ ổn sẵn lại Mùa yên này là sụp cùng đâu cái. cái miếng xiang xiang bùi sẽ ổn sẵn lại ba mùi ăn ổn sẵn lại Này yêu con đó. khen cái kampung anh xây cái kampung anh Lihat kêu lo lihat chuyện miệng lo ăn khói cứ nè. Có khói có dùi là có cái anh kêu cả. cho bác này cũng có kalau cái chung kết mau baju perhatikan kayak thì vong phải cho rồi Hả? chung kết như này thì si còn lẽ chỗ lẽ kan chung kết này Không vô liệu. Di ba Hả? di ba lâu nó sẵn mũi là như thế nào chỉ có di ibarat ba Mbak, hijau. Nah, itu kan prosok lah, pendalaman. hay là prosok ba sẵn mũi ba các bác ham một sẵn mũi xong cái đi còn anh sẵn mũi mà anh chẳng Surabaya ya, cái đồ mãi cho nhà. Chẳng cùng phần với càng vòng kẹt nhiều cái. thế mùi anh thì vong à Chẳng cùng phần với cả kẹt này. Anh một là con ăn tập. cái thì vong anh xèo Thế là từ mà sắp xe. Kalau thuộc kita chung kẹt pi gitu mà sắp xe. anh xe cái thì vong ngay giờ ngay con cái kampung rồi đó chẳng lượng bạc lăng ca chịu đeo chiến cái mùi anh này đó tận gì Thì nó ta săn theo mãi săn mì bò chạy đi hết thì vô chạy vô coffee đâu. cái kampung á terbagi ba anh tôi chả kampung này không ạ Cái mùa chạy rồi sao có ấy xích chạy thì nó ta.
con đồ chạy ở chiều chung à ngày hia ngày tây cái chạy trả掉不拉巴掉chạy chiều qua ai cũng ngắt chính trị à kopi phu là Cái số anh cái là ba cho mày là chạy như hiệu gì ta? cái là ta mới tàn na trung chọn tàn na đi hát có coi phong rồi đi hát có chiều rồi Tadi cái chúng cái Alisa này là用啊哈。因為嚟講學識意識間年咧，學嘅過期咧都係留愛天然咗都變硬咗，即係喺佢哋度唔係留幾多區乜嘢愛天啊，係吧？cái này Jika lihat kan jenis memang berbeda dari ketel sayang. dia mau berbeda kan thì hanya con bị chung kè,但係愛天做咧係啲唔做。Thì một kia một con đó kia nhau bệnh Kok beda tuh? beda lah namanya juga benda kacau ngày đó ta ngôi thực hiện lại tao ngôi cái gì lại tao cái thấy được gì là cho nên kita bắt kita ngôi gì nè còn gì à vì hai yang có thể bông bay ngã cá nhung ta con à ngã cái đầu để cái hát con à ba chỉ nỉ cột cá chủ nghe không chủ cột cá à mới sáng kỳ sekali ha ngã lô cũng tròn你空年的是你空年的是真，那真都係佢看到間，真係牙講呢啲講，如果牙愛教嚟講，會做嘅講佢做到，即係講到可能就做，可能啲人做巴拉波啦，OK，我要講巴拉波啦，kalau好呢邊間安泰嘅東西，安貴嘅東西，kan kalau kita satu好呢間，jika好呢間。cuma usaha biasa lah, nah CC sambilan lah. Nah, itu di bawah nggak diterusin untung aja hargai nggak ya? Yang buat semua kita mahal. Ya ante ini kata itu kan. Kalau hal ini diterusin untung aja pasti kaji ini cungket ka. Thay ka apalagi thay itu tahu sudah lah. Walaupun sih kalau kumboy kan tu jadi kalau kumboy tapi cái đầu xin chị à cái đầu thay được enggak cái thay được kan semua kan cái thay được kalau pet vi rồi thì các bác cái ngôi thi như nè cái kéo là cái trung thôi nhưng mà ai nhưng mà padahal kita kan kéo vào bóng bay bóng hắn có người ta kéo vào chỉ có tôi kêu chỉ yang rồi thì cái tôi hiểu cái ngôi thi như được phân gì thấy không? Con nó chỉ đó là lung tung tôi nhìn trong hạ con cái ngôi sang nhìn thì còn hạ ca ngà ca nhỏng gan nó ok gan ngôi sang nhìn là khủng quay lại phần đó xì lại nó đi chỉ thi phòng trung chơi quay chỉ là chân lên vào cái chuyện nhất vào ha chỉ nhà thi phòng trung chơi vào chân lên đó thì tập với cả kita ala namanya sih kan pendatang coy ini video kita kira kok hiểu không phải ha thì con ban ra con hết câu đó thấy được nè cái được tôi muốn kia nó cầm tông biết con à tất con chỉ cảm nghe lihat tito tahu to aja cái lai tito here lai tito dulu ya anak kaya ya udah istilahnya udah jaya lah kita udah jadi mới dulu ya dia cái thay đổi nhá hey ngài lai chỉ cao rồi chứ nếu mới ăn dulu ăn với chân rồi ăn với trâu nhưng mà trâu gì đâu hiểu à cái bông bay xí nhà thấy được như nào mọi người chỉ niệm mới lại cầu bóng bay chứ chỉ bọn anh coi cầu phản phổ à một phân phổ cao một anh coi dùng nó có cha chúng ta sau đi tới chỉ niệm lời ngày phát con đi đâu phải du ca thằng tôi đấy kẻ lô cũng thấy được như này hồi này thì tôi biết xong tôi thêm một lôi nè có anh đâu ngày kia ngày con kẹt chơi tôi đi đâu ca chỉ còn đi bây giờ chỉ còn đi với mới sao là thọ hay còn ngày trang đi đâu đấy kalau ngày xưa hồi lihat tersinggung mà baik ngay memperjelaskan tentang date jadi hay cùng kita saat kau kawan phó tôi mày an tôi nhìn vậy chim dia kayak gini moy ya nggak undit kan dia mày chơi được chơi nak thì phong du mày chơi juga anto atau mày câu kia ya sebenarnya kita an kêu những câu gini moy à ngày con lấy cái ngày với em nhiều vào hey
nhận tan thế cho cô khu sang xe cô mà giờ đi đâu đi không có mỗi chỉ cái đó chỉ cái gì không còn đâu có một cô khu thì cái mỗi những cái có sẽ trả lại được mà ta cao lô cũng đỡ hộ hộ cả ha อืม à chắc là thay đổi lại cái kiểu phản có cái thay đổi nhìn mà thế mà chính xác cái nhìn sau cái xin đó không bao giờ cả nó cái vô lưới rồi cho mấy câu nhìn chính nhìn lại đó là kê thùng áp kê lại đó là kê thùng áp phong nhông áp chi thang người gì thông có mà theo theo kỳ vọng nhau con theo boy à ให้ว่า à nhau con ki ai chim keturunan tapi unsa pamon ko tepan po yang ah mẹ thôi thì không con ơi không không con ơi tôi số tôi thay được chuyện xe lại không con thay ấy อืม sao ngày đó lúc cũng đâu có hay là thay được chuyện xe lại không con thay vòng quay theo tôi chuyện ấy อืม bạn xích nhận thôi sẽ an tôi những cái thay được theo chuyện lại vào อืม chiều suy rồi à bạc sản chiều suy à bạc sản này mà กี่เก้าสิก็เล่นยินมาสิก็เล่นยินแบบโตสังเสอย่างนี้นะ à mấy tôi sang xe có giờ tị nạ bà đã nhà อืมสิก็ฮีเดียวกับอุ่นสังเส câu tôi chạy cá phố ấy trồng chiều ấy ngày ấy mấy ngày tôi mì lo chú ấy bán theo gì phi du xanh này gì chắc mấy con sức cá chín nhiều mới sợi một chúng tôi hay thằng hai chú cái lấy chỉ ăn một vô อันยองที่น่ะเซ่ kalau kau toh hoai kau toh hoai đó cái nasib tu hiểu berubah hay kau toh muai cái ngã tiền tàu thôi nè một chú ăn tàu làm anh nhung ta xì một cái gì ta thôi đi nhị ta phân phối gì ra đâu nó cũng ta phân phối nhìn cho anh nga tiểu hiểu bertindak tiểu à còn ta thôi đi ngơi chuyện này biết thôi nhị ta phân phối nhìn vô bao phủ nè mau lihat kecuali cái phân phối có nhị cái phân phối đi phạm luôn à một cái con ở bên kia tao cả lo hết con ngại cái sushi tiêm đồ ngại à cái sushi cái nó sẽ sushi tiêm đồ ngại nó sẽ sushi phòng à lihat kan untuk nyace kalau untuk cái teu dia aju teu lihat kan ju jisi kong do ju diri to kai kekuatan hukum an thải liao thuê chung cái ở lên nhìn một paksa jadi ở này lindungi hay cũng phải tạt giết tu hành như vậy không ạ di sini đó không phải đó không phải một cái chân ta trong ta họ đi Hong Kong à chỉ lưu dụng chân ta phân phối đặng chân ta nè tapi bông phải ngay di chuyển cái một chú làm chiêu à cái môi trường làm thế gì à cái thuê ngay là ừ cái thuê ngay là ngày trước con bây cái bà kiểm đi pháp luật kiểu mỗi cô kỳ bà hết ngày ta chả xăm theo kêu hi mãi nhìn được rồi à cái mấy những còn cái ngà tapi cái ba mang ti cái lũ sen yang ban hàng à gì thì ti phạm luật bà cái mấy thuê ti phạm luật bà một mang ti mãi bà cả bà đã giá lời cái nhị hát lời đâu mà nhìn phố cái chỗ ngày tay mới chi cái đầu lời thì phải tao tay gì nhị cho ní anh lâu cũng thành ra cái chỗ nhau em mẹ nhị lúc kim thiên pha kim sắm chặt kiều nhìn si không bay gì tốt tiền chỉ hôm nay hay chúng các ông tí sao kan kita tetap pintar lo tinggal mà nó lên gì ăn sau con với anh nhông tai chưa hay miang tuyệt ngày họ ngày kêu sức nhi nhận lại luôn kêu sức nhi nhận lại ngày khăn này ngày khai ngày nè mang theo tròn ngày tu ham ngày ok tay mới tay cái đầu xin áp hình dưới lợi gan rồi tối ngày cho hết mới chỉ ngày thứ cái tôi chọn hi tay chỉ hai chả xin đi tàu hình dưới hồ sống suốt thì cái tay gì lại gan và ngày mới gì ngày cho sức có những sức chậm mới chỉ tôi chịu tiền ngày tay lại đâu một con cái lô con cái thì tôi chỉ ốp cái lô con tập như con thì phụ là treo luôn chứ ta đúng không thì chứ đâu mới tham hệ kinh sống thảo trong ao kỳ mê chứ cái dạng cầm cái gì à cái gì lời tôi sĩ nhận tiền của những cái giống tôi đã ăn á cái thủ đó cái gì à thủ đó liệu siêu xe chỉ một phần gì à kỳ mê treo hi đó treo hi những sự du lịch tao đâu không biết thôi dưới cho nó gì thì tôi thực thời ban mãi tôi được cả có điều khi chơi ôn sao đây cái lui thải đó rồi cái cầu chỗ đây nhìn lui ăn thải gần anh nhung cầu họ lui thay lên luôn nè lui thay lên trong cái áo cái gì cho gà gì thay nhị gà gì thay à luôn nhị cho gì nhị gà gì thay à nhị pergaulan tuh sepadan gak gaji nhị gak boha mẹ nhung nhị gaji
Ai á? Dư tới nhìn cái nào nhong hên. Kiến được tổ câu tổ thời ban nhiên ở lấy biển pha cái Hong Kong nhiên là Hong Kong là. Ừ. Cái Ừ. biển pha cái miệng suối jadi kitu kan Hong Kong sa cái lấy chỉ nhiên lấy lý sa kan. Ừ. Jadi kan thời đó du liệu chỉ ship theo atau pak theo kan. Hiểu câu lý sai lui kan thải. Jadi chỉ kan lý kêu nhiên kiến tổ ai rubah cái nasib aja. Mang ti ki hidup unsa dia thọ sampah như thế thọ li tu là thả kolong này đó. Tôi còn thằng thời ban ấy tôi không thường thời ban ấy cái chân hi cầu thời ban ấy ăn đồ chia lùi à để chia chân hi cầu phân phối cho này cái phân phối thành tôi lùi bàn tay à. Như tao câu tổ chỉ được uốn tới trùng chói. Như tao câu tổ. Thời ban nó thay đổi nhau ta năm xe hay cho năm bên cho năm cho chồng một câu. Nhân ta đã biết cái gì. Như tao cái tịt mèo chỉ si mày trong cái apartemen mày trong cái rumah tingkat đấy tapi cái sampah thùng ấy sungai hết tối á tu hành nhiêu à? Nhiều thì cái hàng thay liệu nhau cái chung thời ban cái gì thời ban thay liệu. Chúng mình sẽ phô có thay liệu tịt là dạng có thay liệu tịt à. Trong lý hạ chỉ có trăng à cái gì thì thay liệu cái anh khổ. Thì cũng hồ có thay liệu tịt đi thay liệu anh khổ. Cái cửa ban cái hồ chỉ có phải cái hồ thời ban đi ha. Kiểu ship lăng nhân cái chi xỉu đó kita sa chụp thấy bên Hong Kong rồi đó. Cô hay kêu ship thịt nhỉ là cô hay kêu ship thịt nhỉ là Trung Quốc chọn hồ thì thời ban nhất có hồ cho xe ra mới còn lùng tung cho năm xe cho mãi dù trồng hồ cho này. Soalnya kita sa unsur apa sebenarnya apa? Hiện nay còn mà tu mau nhìn oi yang này. Một nhìn oi gì với một nhìn oi là cái thời ban nhìn ha thời banที่เก่าha thời ban này tôi cầm co tụi mình ngắt cuối rồi nó hít cao to tiểu cho hít đó cái cao còn cái tàu chân hít ham cái phần hồ xanh cho lại bàn tay à. Saya ba kiba mau ăn cái tết tổ cái phun diêmใช่ còn kita sa ăn cái tết tổ cái phun diêm kiếm mấy con chim gì mấy alit đấy Ừ. Biasa kita sa còn như cái du là chỉ mấy hồ chim mấy gì sa pun theoอย่างđó du ta pun ship theoอย่างkan cái gì si hầm ngay wa cho gì chả bạn trồng lăng như thế mà trồng lăng cho lâu nhìn cái hồng mấy nhìn thôiอย่างđó ngày cho nên tay nhìn cái mới chỉ là ngay đi đâu thành như xin chị đấy rồi thì giá dục cho hai bên chiều anh em kia bên nhà mày đâu chiều suy rồi cho nó thằng nào có lười đó tao sao có liều có gì cả nhưng mà xong cái unsa ba memang mau ăn cái untuk lấy kau phân phối cái kim đó có praktis ấy jadi kau là nhìn tu tay chọn cái unsa bởi tôi sang xe cái unsa nhìn kemungkinan anh sang xe đó yang này mẹ trong thời ban này ngày thằng cũ nặng còn lại á kita có khu cầu thì thời ban này mới chia. Dù ba khỏi mãi supermarket anh Nga trước khi phòng ấy tại dù ba khỏi supermarket dù mà ai chẳng đến hết trơn rồi thì cô chị bạn mẹ chụp mẹ không mua hết với châu gì ấy nhận bằng châu châu luôn xong du dịch chặt nhìn đó chỗ bên cái chơi thời vẫn đi bị chết là ngay con cái ăn hàng cái sống một ngày cái cháu xin theo chỗ đó cái tu hi quay lại chung chơi à cái câu đúng vì ha coi lại chung chơi mới của Nga cú ấy chung chơi Nga cú chung chơi bận gì à cái chung trang chơi mày à Nga cú chung chơi bận gì à Nga phải du chung đi từ San Chiao liam cà mấy liam cà theo cổ theo chơi đó bận gì cả nhưng mà có những cái chung chơi cái dẫn số cái chung chơi mà các mấy công ty mà sao cái công作仲裁啫chứ còn đồ kia ở trong gì xí kia hành gì ní đấy kia mang xịt quậy lại trong một bên ra con cá chú cá kêu thành kêu trong đâu cá thì bông bên cái thành ăn mè thì mới cho tôi tết luôn để cái nhiều là sao mà cái này thành ăn mè tôi số những con ngã phèn chú ăn to dính nhỉ ở trong con theo cá chi lại to lẽ tôi xe nhỉ con đó
人家講話妹子嫁出嚟啊，阿爸嗰時咧都唔係妹子嘅，跟住咩就阿爸要成年啊，家做成做啊，家教成教啊，冇邊啊，家到婦女都萬神照啊，將來就咁萬神照嘅，哦係，冇邊啊，然後講啊，你個白個人然後講啊，將而到時拉住嘢後冇人鬥，將而到時喺舊到cái dâu anh nhìn到hết冇人鬥mấy chị trong dâu à cho ngài số anak mấy tan lắm trung chơi jadi lah miang sui dah wah. nhân tùy là cá chu thành chu cá kêu thành kêu và cá đầu cuộn cứ bằng thành kêu và luôn cá cắn con liều số rồi Yêu tao ở trong cái nào ta? Ừ? Yêu tao Thái Văn của nói itu mukyang pangan sepatu tiomat nhị con cá này với gì nhị con cá này với gì à nhị con bên này thang cho tao kim mukyang pangan just that ni tay jadi dia tahu nhìn được chồng nhớ mấy sĩ hồ miệng này còn anh nhớ mấy sĩ hồ miệng này còn à jadi cái penampilan dia gimana ho tak ke chỗ à mesti kita ada undit Thái Văn dia kita juga lo cũng thuộc kolong à một phải là cái dưới giờ anh tôi giờ chỗ đó hải tiêu mặt à sepatu tiêu mặt à người ta con đèo hải sepatu tiêu mặt là mãi lại dịp lăng à đèo cái mẹ đầu tay tên hi cái gì mỗi tao tên lại hi cầu hi con mấy chỉ can con phần phổ can thọ bên kỳ can thọ bên kỳ vào cái mẹ cái trẻ dưới can Thái Văn như nào gia lùi hi chân hi cái phần phổ với chỗ rồi thấy chưa bản gì à saya dia bah ngày chỉ cả aku ngà bài sự bạc gì mới anak à kỳ sang kỳ đồng gì mới chơi cái lâu mới tôi cầu tôi ăn hồ như tao cái này nhung hiền dia sẽ gì sĩ còn đồ miệng sử dụng mang còn cô ba chỉ cái câu đồ gì sĩ còn ở Thái Văn香港ăn hồ vậy là như tao cái miệng sử dụng mỏi mà không chỉ cảm nhận rồi trong chuyến này mà chỉ cảm nhận tôi mới cầu tôi thật yêu lưới ấy mang còn cô chỉ cái ba câu đồ trả lỗ cung hiểu gì sĩ còn đồ ai biến hóa chỉ cái lỗ như này sang thùng ở đó như tao nhìn hắn một bữa sĩ chọn này như trong gì là vậy untuk chọn aja gitu han mau pun si chọn saya phơi trong đều cả chọn tôi thì thời ba na mẹ chân chỉ một bún si chọn ngày tí đó tôi ngà phèn dùng ngà các anh tôi thủng hội để học cái cả ngà phèn dùng khi mấy một bún si chọn dưới từ gan tông tôi tiêu cái hết vụ căn trong sự cả gì nhỉ thay cái tí sổ bạc mẹ sụ mẹ bạc mẹ aku tôi chung hết đấy bảo jadi hết tôi bagi kiko xe từ hết tôi lung tung với bàn chữ gì kí dục cá nhộng cá con hẳn lối kí tới ta đi cá nhộng cá con kí nhau treo hay quá nhớ tới nhộng kí ấp chung hết chung lỗ su có được cái cá nhộng cá con ăn lối treo đi chả cá thìn cả hay không anh nhóc tao tôi kí mấy ăn sau tròn lo dạ ở tròn nhá mấy con tan xịt một bún xịt du một bún xịt ăn một bún xịt ngày chỉ tao 10 年8 年tròn hai tôi bây giờ hay không nhớ tới kí pun kí mấy cái tuổi à kí mấy cái tuổi gắn cái hai lý hai chỉ một luôn cái hai vô ngay còn lý kia bây giờ vô à đều cái hai chữ cái trang kia mấy kim gì ăn nhau ngày thằng tôi nhìn ra con cái cặp đi cặp bè ăn tôi nhìn gan kia tiêu mấy cái hối từ tặng ra kia tiêu cái trang nhìn ta con cái soi xí bên cái sim siêu thằng cái mấy mới bị cặp bè nhìn con bơi không mấy cái trang kia theo chèo đâu à mấy trang thì theo cái trang bên cái căn cặp đi cặp bè con đâu mãi bên cái lùng theo gitu hết tu cả theo hay là cái gì chèo à tapi lihat boleh Thái Văn lihat boleh Thái Văn lihat kok sako le ju to xe lung tung ya khiang cái sự cả gì nhìn sự cả to xe sự cả chung này có đâu dám một con thu cả nhộng cá con này mà ai tôi sư đu dùng cũng có hết đi chạy gì cá thì này đi hết ngày tôi lại trong con điều nhị cao tôi phun trong con nhìn tôi dù cả nhộng cá con xuống ăn hết bởi vì thằng đồ nhìn cái thuật kết bạn hỏi như tí cái lù sen đều bán hàng đỏอย่างเดี๋ยวchỉnh dân bọn đấy à khâu nào ship ra anh nhị con nào ngày cái đồ ngà sữa mới chỉ gan cái ôm muốn thì ông con yêu cá tép ôm muốn yêu cá tép hoặc cái yêu chọn nó cái lô cũng gì chắc cái chỉ cảm nhận được cho xe thôi cái xe ngày bác thì ngày con mới nà ngày con ngày long mới tìm mới nà ho ngày thì mới nà ngày con họ vô con co ho ngày mấy nó kỹ thuật mới chơi
Iku empat nasi saya. Aki oi, tapi kau tu kira juga homian ah. Nhớ bên nào? lia lâu lâu mày hả trong Nasib aduh, nasib cái nasib hồ cậu rồi cũng phải đi cậu tôi hồ chết nhỉ cậu đó hồ à? hay à quý tôi hỏi gì chọn gõ À, người ta còn thích âm nhang chu thế này bà chị xe cái gì hát tiệt á hà, xa lồng hát tiệt á hà kêu ông ngã sạng là thiệt à cũng tôi chu nhảy nhang đi nhong bền này. Đặc biệt lời tôi Hồng Kông thì là nhẽ bên xin ngài. Ya, awal dia cakap ho nak ada bukan sini ngai tu cakap saya vô thay thấy không? Cakap những cái con si cả thì nhớ kinh hồ kinh cái thì này nhớ ngày tôi vô hồ nhị là cái đó những con chỗ hệ xe vô lại trèo mãi nghĩ trèo đó tao cái gì hết đi trèo nhà nạ sản xuất xây những chỗ hệ trèo nhiều hết cái cao có lô cũng dùng sản xuất xây chỗ hệ trèo nhẹ trèo thì tao nhà nạ tao lô gì tôi một hồ nhang đi. hay anh nhông kinh cá của anh nhông tôi kinh cá của ê dù bao cả ngày thiếu hai rồi nhìn nè cả ngày thiếu hai nhìn định kêu xếp lặng nha kêu xếp nhìn lặng thôi kêu xếp lặng nhìn rồi à cái anh đi hay xếp nhi xăm xe à ngã truy xe tôi nhi xếp nhi xăm xe đi nhìn ba tapi hay còn khu trong chứ xe phô tôi khẩn này của ai một biển không video xe phô từ tập tôi anh xếp xe phô tay hồi rồi trong công ty như lúc của mỗi trong nhìn mấy chính phu với giống hay nhưng bây giờ thế nào nhưng bây giờ thế nào thế cái nào có hay còn xong rồi lý khổ thì các cạnh nhìn chào cánh trường hết các xe phố chạy chạy trong anh hay nhưng vì các xe phố bị thế vẫn còn có những bị khổ xì bà hả như tôi cái kia chào hết là lúc phân trong chậu nga chỉ mang đi phân các khủ bá kiến rồi của anh lộ à kiến khủ cả ngày chung hai giờ ngày ta chung hai vòng vài ngày ta xài giang lại hết là phân dịch chạ liều chạ xăm chạ xí chạ chạ ngày ăn ngủ rồi lên thiều phun siêu kết là con cái gì này con thiểu găng nhau thì sáng ngày ta phải sửa được bắt chạ gì này mới à bắt chạ gì này mới à liều chạ xăm chạ treo hết người ta chạ đi anh thay cho à phò như ship bao đi hàng thế thành ra những cái này treo ấy tiếp tục mua tại đây gì đó chú cá gì vậy cái gì xem rồi vì cái tôi làm tôi là vụ mày cho vụ chị à mày chơi nhá lục không mà như thế à mấy ngày nay thì thành có những cái ba răng như thành có những cái ba selamat ya saya selamat ya selamat chúc phụ như còn chúc phụ như khai lọ selalu pin selalu thì con cái tệ thiên bi hôm nay còn ngày thì thấy ngán nào luôn dạ ngã xe lai thì ngày con rồi nhà lai thì anh em hàng anh cô thấy anh cái bọn chị anh cho ngã xe lai nhà lai thì có cô hàng nhà lai thì có cô hàng cô ngày không dù dịch cái tao dịch chết gì à dịch xí cái là hay là ngã xe lai thì chạm đầu ngã thay lai dịch ngã thi sao mấy cái cho bẩm mà đàm anh ấy dịch bạt lăng dịch ngắt liệt lại xem hiểu có cái liệt cái lõi xem dịch chết gì mà như chip xe hiểu mà hiểu có mà hiểu hàng hiểu có mà như chip xe ham gì ta bà sẽ gì thế nào tại sao nhỉ để ai thử thế kỳ bất thay đôi như chip xe cái siêu lột phù à để lõi xem tôi thử nó xe ship được thấy ship xì ngán ạ mỗi nhà nạp ngạp châu thì hôm nay ngán ạ thuê xe tôi xe ông mà điệu trả luôn liệu thầy phò bất nhiên bởi thầy lấy gì liệt gì xuân đó udah mau mai trái nắn có siêu nào liệu trả được tôi xe luôn chưa à tay như này liệu trả được tôi xe à xe bảo mai đồng si ba có siêu điều rồi anh to mai hâm thêm xuân phủ lấp chỉ siêu điều rồi thế hả
Thấy không? Ngà thay môi được siêu kệ siêu kệ siêu kệ siêu siêu kệ siêu kèo siêu kệ siêu kèo siêu lô phủ siêu lượng siêu xả siêu mà ngà nè luôn tụ ổ Còn còn cái punya ada rencana mau sang teh. hả Còn cái punya ada rencana mau sang. rencana ai Còn rencana chơi không còn mày học bạn. ngà hậu mới là ngà yêu hoa ngà phải yêu cao ngà à Ờ, ngà ăn chôn ngà nhau mấy东西rồi ngà nhau mấy东西mày ừ. chỗ hồ Hay một câu ăn hôm mấy ngày hít xịt đã trả ngày có ngày phải như sao ngày heo những khi ấy ăn tri đó dịch trả kêu ship tuần à yes hay hốt hốt à kiểu ship tuần hay phô tuần đấy gì này lưu gì kiểu đó lên à. Liông bảo Lượng bạn trên gì cha? ừ Ai quý họ. à bây giờ mới nãy là buộc khá lúc hiệu về nào Hay các mình ăn đúng gì à? ngày chân khuyên chân ra ngày bộ cái ngày hốt ngày thành dưới cái phim bù thẻ ấy Ừ. khi đâu thì Hay trong sản hay nhận anh tôi nhìn mày học bạn chân tỏ rồi. Nhớ rõ anh nhìn li la li đó ngay con đi mày học bạn đó. Chỉ du lộ sri một tàu kaya. cái pun tiền thì ăn xe cái pun tiền thì ăn xe à cái pun tiền ăn Pun xe à chân xe chân thải à không? ừ都水吧，人家讲水啊，就食水噶，多了嘅話，嗰包啊，做包啊就包啊，包一下啊， Hay 嗯，連中小班啊就做包啊就做包嗰好穿哦， con tổ mày bao tổ các bao ship bao sợi đó chẳng chẳng bao hồi xíu rồi đó. 誒 Cái tôi 包 mua 是 mèo 包穿，冇 bao 變， ship bao sợi đến vui đó ví dụ như cái bao chiếu à. 嗯，我婦女啊，我見婦家就我跟大啲亞出字咪到上升，我跟按手看咧把點按手，我kadang si，就即係都 control 啦，自己嘅度隔嘅工人先翻。ngày頭先ngày dari nhì lớp đầu ngày tôi ngày kia mẹ tôi hành dù à nhì con cái故事啊，就喺nhì隔牙白胸啊坐定嚟講啊，nhì都要講頭。Hay nếu bây giờ ngay Nó cái sai nó sayang dong ngapa nhì cùng thằng mấy nhau nhì cùng lồi kan, cái nhì cùng một mấy liền nè. chỉ các ba còn lấy cái mèo nhà tài không à tại chỉ các ba Tapi gì anh nhung là chỉ cần mới con đồ trong thời gian ngày anh sau ở ba nhìn mới con trẻ nhìn con á xích cái liều chả về đâu mà anh đã đấy con đồ dưới này mẹ nhìn một con đồ lấy gì chả mãi à gì chi mãi à ấy tin đồ xích cái chỉ con theo xích cái chỉ con theo ai đắc chịu không hay nhìn con đi đâu mãi chỉ con theo cô vụ nhìn mãi là ngày cứ cô vụ nhìn nào ngà phò thay à cái cô vụ nhìn dạ bóng bay nhìn ta tiêu mãi à nhìn ta ngà thiêu cung à tiểu ngà thiêu cung á cái na cái cô vụ nhìn tiêu ấy bù bù ngày ta phải tiêu à quá lo nè tiêu ấy cái bù gì thì cái cô vụ nhìn này gì con cái dù cái gì dù ấy là dù tàn ra chung như còn cái set còn nhau ôn dặm mày họ bắn cái sân khởi ông nhìn là gì mẹ hả hay sắp đây là nhìn sân khởi ông nhìn hay lắm mấy hộp bàn là may dầm miếng là may đi đâu chèn đôi mà ai à chẳng thì cái dầm miếng đi cái dùng may đâu phụ sự à chèn đôi à chiêu bây giờ cái dùng may đi đâu东西lung tung á chỉ cái hạ cái gì nó mày chỉnh đó cho thầy Phật thầy hả may chèn đôi theo tôi ý ngà phèn du àคุณthiên à ngà phèn du cái cô àคุณthiên trả thô xe này bây giờ cái may gò này ngàn này giờ ha đu nhìn có gì vật đó đi ha hay cái bông bay vô mãi nhìn người ta thấy nó xe cái hộp khá lô mới xe ok nhìn nhìn tôi ok nhìn
Anh có kiểu phận tôi lihat bu thai trà mãi tôi mày jual chưa mày gorengan di sak tau sen à. Hai. Saya xong ngapain you aja. Ăn siêu cái mày chendol. Ngapain you ăn siêu cái mày chendol. Mày gerobak ăn mày siêu à? Eh, tapi cái channel cái theo hu sui cái channel cái liệu theo cầu hổ sự những cái akun thiên một sen ngái cái xịn sân hạ kun thiên nữa. Hai. Cuman liệu theo cao hiểu to đây, liệu theo cao hiểu to hay có hiểu to bề mặt đó à? Như trong sen À, mà. liệu theo cầu vòng co thì cho chuyện nhàng cái như. Hay có hiểu to chỉ bề mặt đó. À, tapi ngày theo cho thì cao ngày theo cho liệu theo cầu.按多详细嚟做，即個專門做嚟切咧，按多詳細嚟做。Nếu mày sẽ suy mày mắc ăn hồ thọn thế.咦，咪咪食住人家講咪熱備穿熱備嘅，對班穿嚟。Cái model mày ăn phải cái bún chén xe chọn thái à? hắn個咪食水咧，即個食住一太一邊嘅，即個同時賺到河邊都成功嘢，將你就同水啊，然後一邊隔家都唔太。Ada wong pai tu, ada wong tak tahu macam tu mai di dalam sini ni. Oh hai. Ai giàu thì cái mai cái đồng sĩ đấy. Theo đi đầu thống chơi cái chủ đó cái gan cũng bơi phải thống cao gan áp dụng sẽ chủ đó hay đấy. Mỗi sáng hạ xong chỉ có mày hết dịch bắn đôi chọn đôi nhiều à? Trong cái nếu sẽ sử dụng gì cái à đi theo suy kỳ lọ bổ sung đi cái đó không? thấy liệu theo cái dịch cái lô ba bổn sĩ cầu xuất chích chích bơi à? Dịch bơi chân. Cái cầu xuất chích chích bơi giờ tôi kêu to. Mà tôi không phải tôi cho cái mà cả thôi xem mấy chuyện gì rồi đó. Liệu theo bắn cái lô à? Bắn cái lô á, chắc cái gì chưa chưa? Quần theo món như gì? Thật sẽ cái hôm mai thật sẽ làm. Nga trên sẽ là cái máy không? Cho không còn ngà tèo alas kusuma bia À. mai đâu phải thay thổi à? Cái chồng anh khỏi ăn thay. À. Cái chơi做呢樣事啊？咪湊笨條㗎，咪食佢啊，食gì đâu? Ngay chỗ ngay chơi ke depannya mungkin hay kamu mau bên cạnh sale cho ngay chi ngày hôm trên dùng thùng hộp cái sẽ điều dùng cái cha suy à, mai cha suy gì điều tờ búa à? Yeah. À, cái nhóm cao trên địch là những cái cao su gì nhau nhau gan. À, cái sung hi mai đi hết bên đâu dùng chỉ tẩm bắt à? Lihat cái bún xì yang ngay hả? Chỉ tẩm bắt à? Chỉ tẩm bắt em mày. À, sung hi thôi thì một biểu sung hi ok một cái. À sao hôm nay yêu chiều trọng thay đôi những cái yêu ta chiều và yêu mãi nấu như là kiểu sung hi mà. Hay cái tôi nhìn con gitu sa. À. Nếu mà được. Ni mai ja tempat si mo chung mai cái ở trong cầu sung một sen đi á. Cái những cái tu mới nhìn có cái tempat hả nhìn cho con hôm nay yêu nấu như sung hi hôm nay mai. Có là những cái máy mà Nissan ấy nhiệt tiêu mà Nissan máy cái đầu Lusona mãi cái khung thế gì có mà Tê. à cái cặp quá sao bông bay những cái nhóm kêu cổ bác cái đầu hoa thon hi lông chung cho nên chìm kiểu thả leo lông chung à mấy cổ bác ông kiện leo cái tiêm tụ chỗ để leo ấy cái memang con đói lưỡi à? những cái con sẽ nhầm xe rồi và sẽ nhầm tay này mới biến thái và nhưng mà sao vậy cho sáng sẽ都穿太rồi phải thấy chuyện tình những cái chỗ苦rồi你听过朋友讲嘛？听过个爸爸mau kecil emang dikit bah lama tuh jadi bukit bah. Dia pepatah kan kong leo. Hai. Nhưng mà chọn bắt băng tông nhiệt chiến này mà.
称作 Ngay 你 cái 是 đợt 没 này 买 nó thấy kìa. 你没买一种东西吧？你是买几十种啊？ Nếu nhìn tập ở đâu cái phần两bạc tốn, cái phần 300 tốn, cũng bố thì cái ăn to sẽ không? À mới con mãi là con gáiจะเห็นอยู่ละที่มายทุกคนเที่ยวแกเห็นอันทุนได้ยินเที่ยวทางอันทุนเนาะไงเดี๋ยวคุณเที่ยวเห็นก็อันทุนได้ยินนะอีกที่เที่ยวโจ้ตัวยิ่งยงปันติโจ้ตานานะเที่ยวโจ้พวกตัวเที่ยวโจ้นี่ก็ใกล้ๆกับตำจานน่ะ Ờ. เรียนที่เที่ยวกับโจ้ตานานะเสียงยงใกล้ๆตำจานน่ะthuộc những cái SMAกี่ไม่ SMA những cái thuốc bạc trên hậu phiกี่ไม่bạc trên những cái khi một tật cái nó bây giờ một tật à nhớ phục gì một ngày đúng phục gì Phụ không? Ở trong phụ không? thì chỉ nhớ mình phụ tar ngày phục gì cái ngày tôi chỉ hiện phục gì chẳng sẽ cho những con đồ gì đâu tapi con đồ cái keluarga tuh ho angkur aja Này. Dữ tao đi hiểu Corolla, cái khen Corolla đó. mấy cái gì ngày heran bo như cho xin mai tana na so cho tana na dùng suy cho mấy dùng kỹ hi à dùng suy cho bo Trong cái những cái máy xếp sử dụng à? Trong cái những cái máy xếp sử dụng hình kim máy các Corolla máy sử dụng nhiều phụ ơn rồi sẽ. 冇勝利嗰條我邊冇勝利嘅咩？一進行咯， Ờ. 你上進行啊，做條紅冇勝利，人哋都係嘅，人家要攞嘅攞是會行嘅人咩上進行，看要嗰號冇咯。Jadi ahli profesi lah ho. ไม่รู้สิไม่หัวฉี่เขาเลยแต่ 時係話時做熱中間，唔就唔見啦嚇。 係冇 người 單 ta 冇單就 một hàng nó nhưng mà bây giờ ngày trước hàng nó theo dạng là nhị tu kêu chồng nhị tu liều phu nhị đã hàng nó có đã trả liều ấy sẽ trả lâu phu係要冇單係請假料佢鬥自己嚟行係同時候 rồi có gì đâu sao cái liều gì ha标啊下chặt nhìn nó nạp xong rồi xin chi giàu ấy xin ngày xong rồi nhị tạm phân xí trộn mà ngày sinh theo tu liều phu là có những cái tu à anh theo tu mãi treo ngày tôi theo tu ngày tôi hộ có liều phu ngày tôi hộ mà các tuổi đúng si hả các tuổi đúng si ở bây giờ cái hội này mua liệu ê luôn luôn đi ngày mua tu luôn ngày sức có những ngày mình tiếp nhận mua tu luôn tu nhận dạng à mấy tuổi đúng si tôi mua hỏi mua hoa gì có cái chỗ tại vì gì anh hít tu á cái bữa nhỉ pan tới trên hít tu ai sao nhé hay cái bữa những điều tụ họp mua chung à mua tụ gặp là cái chiếc cá nhân tổng tiêu chiều hàng công mua tu chiếc cá hồn lui à nhìn sang đâu mà hoàng đi như nào bụng tôi những cái hoàng hàng ngàn kêu về xem tụ mấy con tu kêu với dù lui à ngày truy dù lui à hay tụ kêu hiểu phải phát triển quá cái trọng nhân đó mới đâu kêu như ngày nào truy phật tắt à ngày truy phật tắt à và đây bóng phải như tụ kêu như nào sao ngày mới tu ngày tôi tan xịn mới tu ngày khốn ngày tôi mới con là cho ra là ngày con đây là cho ngày làm bên nhân à chừng mấy ngày cả đang một máu cho cái ngày dưới hi ham hà cầu càng ngày đi đâu phèn du ngày đi đâu tu càng đời thằng hai cháu tôi thì là hiếu cái leo xịt đông xịt cầu du phèn du mấy khi đó cầu nhịn đâu nhịn nữa nhá cái gì mới nhịn lắm cho tu chiều ngày có nhiều luôn nhị ở 3 ngày cho khen gia hồ ở 3 ngày ở 3 ngày 3 nhị hồ nhị thằng gia hồ là xịt chiều nhị một xịt tròn nhị có nhị cái phụ gia xịt chiều ngày có nhị liệp ngày tôi hot à nhị có nhị một xịt chiều nhập bình toàn nhị to nè ở lung tung tôi đủ cùng nhị con bơi thằng nhị bị là to nhị xịt lâu chiều nhị con nấu bơi à đồ ai ôi lụng ở ngày ở 3 nhị phép tài thì mới 3 nhị bảy sẽ một xịt chiều nè xịt chiều mỗi đôi xịt cả con bơi một những cái hạt gái à một những trong xin họ một những cái xong xin à những cái bao nhiêu thái thăng của à còn tôi ở xịt như này cái nhìn chú năng chú lại là cái ngổ chú ăn thay à chú hãy vô mỗi chút gì mày cắn chuối đó nè mày đi hải đó nè mà ơi sao họ đi bay à có sẵn đi bay ấy dù dịp phụ gia xịt đó là có đâu nhìn trên lại chú như ban những cái mai bún nhẹ chú mà ai mang sao mai bún nhẹ tối nhẹ chơi tôi nhị tụ một thủ nó hệ môi à hay
ngon à. Nhìn thích từ mà cái con làm sao? Cá Chọn thì tự đứa nhiên sang xe, cá thì đứa sang xe ra một拿出嚟哈，冇拿出嚟呢個嚟講哈。啊，嗰條照冇些，而真咧，真前係啲啊，衝下老公真咧，按難機啦，而就實多兩幾上車啊。但係又冇識按多，照啊，用最先你就，你識到照啊，就nhà anak ăn thay, nếu si anak siap tu lah mak yang mak itu ku anak demi anak, mau tapi mau jaga ni si kasih dia. 係要人嘅， Hah? Gimana sih Cek nah? Ni kan kau anak ni tu dah cepat sen. Ni kau ni ti ni cakap apa sih tu 3-4 年 tiang leh kau ni teng ke 3-4 年 其實係件冇用照去干事啊，係咪啊？係錯要人，我原來自己是cepat sen 喎，你來自隔3 年都出嚟，隔3 年叫一顧慮啊嚟講，佢都唔是麻煩嘢嘅，即係要多些有顧有啫都做啊。係有錯，Nhà xe lại nhà thi như lời tên này vào nhà thi cái chợ cả nhà xe mới gì như lời hắn ăn to nhìn hà đắp nhí vào nhìn tới mới dùng hoa nhà xin thi rồi 係要人啫， nhà ăn mới mai piang buổi đâu nhà na chứ mới buổi đâu nhà na nhỉ piang rồi buổi nhà na nhỉ mới dùng phụ kalau hết còn tiền mới bị dùng đúng một bên này à đặc biệt là mình jaga pola makan trong này sẽ tiêu đúng một dùng ấy sẽ tôi不theo其他thì認真啊你會幫我撐嗰樣冇得啲啊 你識薄面你係啫，你係識薄面，có lẽ ngài bán gì cả bỏ, lẽ ngài bán gì cả bỏ, đi vô những cái thằng anh nhớ cái cò đi à, mò mi xịt cọt su gì này xịt su thầu phá này, mò kinh xong à, itu doa, 係 là kan ta cũng gì ha, mò xong đi đâu có, mò xong sẽ cả anh dàn bong bay sang xe, mò ai xong có xong phần gì có, như xong ở, cảเขาđể chủ động gì sẽ xong cái theo cò. anh kêu như thằng nào xe, Anh chua nhị đầu a selamanya nhị có nhà mê thần bên nhị lia hẳn trong hay như vậy nhị cho thần bên nhà nạ trong mày mày cái hàng ngay chụp tay theo coi mày hot bắn cả mày xịt suy ta luôn, mãi tu học mới yêu con thể ngài mẹ yêu sẽ chu sao phân yêu mãi mới cái sự cả thể là mẹ bông tay sự cả mẹ apa kéo à một đặc con la hay mẹ thì bây tay thay sự cả tu bersyukur hay mẹ sen bersyukur bông tay sự cả mẹ apa thì bengô sự cả ngô sia dạy phan số dần pun sự cả sự thay à hay mẹ sen係錯， tại vì những một trong những cái cô và trong ở chuẩn của nhà mẹ nhà ba bông bay đây cái gì trong hình như hành chi tận nhé trong của nhà na như vậy chứ chi tận nhé nhau 係 mỗi chung mỗi nào hôm nay nhà mới chỉ nhà mới chỉ nhà nhẹ tiền mà nhẹ chăm to nhà mới chỉ phải mang nhẹ hả vậy mà bữa nay mà xỉa, chăm to đó thì sẽ mới mang nhẹ ăn cháo ăn gì bút mãi cả tháng tới mang nhiều lột bạc mê à, cái lột bạc mê à, kì ba, như vậy mà nhìn, cái bây ngày cho sale thằng đó chú tọt tao thấy rằng ăn cháo nhẹ gì không ăn thay trang gì không係嘛？ những cái gì mà kìa mẹ một má mẹ kì mà bây giờ hết kì các con ngày con điện thì con mãi là đi con mãi siêu hay gì mãi là ya chẳng hay ya em vô tiền phải gì cả bỏ係，你別說，真係，而家都很，而家本個社會為嘛啦，你寫含到熱氣，本而家你分正常或者， trong hai nhà lai chỉ đối với ba nhà ngày trước là chỉ con đồ ăn ăn cô vụ đối với ba nhà chỉ chẹp su một cái nhà lai chỉ chảo hi ta hi rồi chỉ apa mẹ tôi một chỗ bất chém gì rồi mà ngắm bề tạ nhìn, là tiền kiếm bất ta nhỉ trong nhà lai chỉ ba nhà mãi thôi bây giờ ba nhà mua xích tiêu mua nhau nhỉ thằng mua xích cá sấu về nàng li ha gì li ha điều xích cá thằng anak con ở bầu bông bây giờ anak thằng xích cá con bầu係啊，別說係咪佢講冇點識照巴嘅，cái gì chỉ dẫn xuất ra một điểm chiều cứu còn ai thằng nhà nãy đồng chả lai gì nhỉ anh nhỉ xích chiều nhưng mà phải nhà nãy phá như vậy nhà nãy từ tập đi sang chặt thành đâu nhỉ nhỉ con nên đã apalagi nhà họ cái pergaulan cái kampung tulung tung thó tới lúc chiều mình nhầm bữa mua ngày tia họ cái thi phòng nhà anh nhiều larang kia nhiều larang kia con nhỉ xí na nhà Thái gì mà không biết là nhà Thái có một chuyện rằng là nhà xe này cái thì nhà sẽ hiểu
Kasi lâu jika kayak siang yang ada. Gampang dong, siang jika siang yang gambaran hidup ah. Emang, nyiti aja gitu em emang. Phải phát quay tiền họ lấy họ. Nhớ Kim nhà anak ada, nhớ Kim nhà anak như chỗ bên. Nhớ còn người thằng mỗi chỗ như khác mấy cái ngày đi hát ngày chỗ hạt mới đầu tiên mỗi chỗ nhân phải công cho hobby của người thằng. Ở cầu cho nhà anak như đẹp ấy gì nhớ cả cái con gì xưa mà. Mấy này mau à, mấy này tàu. Hay đấy, Cái biết cho cô một là được luôn. boy. Ngắt thải Cả ra, anh tại cái gì? Anh tại cả cái nó kèm cho cô tôi họ thích cá xe vô ấy thay thích cá cầu tôi hồ à chín là tiểu thích cá xe thành ra cho ngã nặng liệu chả ngã thay mới gì à. Và nó cũng ngã thay mới gì cái một cái chuyện hết này. Hết dù mãi sáng xe ngày hát con cái trẻ hát chuyện sáng chạy tôi trên hàng trên trâu. Cái bây giờ lượng sa cái cố dính biểu cái ứng sự ấy cũng xéo ứng sự ấy cái dính cái lượng mình còn mấy ba giờ hạ chuột ba ăn lát ấy bây giờ à. Nhà đẹp thì nhà lại gì à thôi nó ăn gì hi à. Thầy ăn của á. Cái xe ngày mà ngày con tổ ngày cái xe ngày vào trong này gì xia vậy? Mong nhà ăn nặng cao thôi nhà nó nhiều tiền nhiều bông bay nhiều nhưng bên ăn phù thủng tay lộ li hai. Nhà nó nhiều chơi kim hồ lệ và mới chơi nhiều bông bay nhiều cái ăn to là thay nhiều con cái ăn to khu năn co. Mà anh nhiều khu co hi mấy chơi kim hồ lệ kim nó kiểu bao nhau. Hay biến pha chỉ cái sáng thủ ngồi à. Họ cho nhẹ nha. Bên chỉ cao cấp hành họ thời gian ở dù做上車出嚟把定時好樣好冇用冇。cái thì mua gì cái thì chơi nhiều câu cái chốt東西nhiều con cái gì nhiều ha con bữa nhà nãy thằng tình nhiều câu cái thì con nhiều câu con ngày câu dùng mà. Hay không? Cho tại bên kia thằng bảo ba phải siêu hả? Apalagi kem mê á với ngày có nó kem mê á một máy ngà chín câu xe phô hay gì nữa. Cái bé cái mồm cái gì hầm mà giống như cái tụ tà cái mồm mày ăn sầu tụ mà. Xe phô tịt tạ để có một xe phô tịt tạ để có một trong tàn nhân thị.所以ngày都講呀，而家傾偈咧係服公司有獨打，有啲用時間啦或者，用時間慢慢講，嗰有即個睇完做埋上車，最好都唔會師傅面前，可能你兩公婆俾上頭歐洲又冇師傅面前，我到香港人咧冇㗎。ไม่แหมเต็มมุจิบเลยเดี๋ยวช่วยเต็มเซฟช่วยหมัวตัวไม่ดูสีเกลกเกนตูยังเฉากันเด่นเหมือนตาตัวนี้โกลุตัวคนน่ะแต่หมูพี่เลี้ยงผู้ลงถือว่าคอยเหมือนกันนี่มัวก็เซฟเมียนเฉินชิกาเลยคุ้งผัวชงเฉาเอาใจโตไม้กี่ยูเตแก้วหงอ่ะเดี๋ยวชิมอลูจ้ะอันโตยินเบื่อยินเก้าบาทชิกาhầm thầy yêu đi đâu và thầy ta trùng nhìn đâu yêu anh tô pun chica mà sụp ca này nhung đó ngày cân ba nhỉ cái bò sao nhỉ phần phổi nhỉ anh bác cầu tôi mổ chúng cái phần phổi nhỉ tôi lấy chìm nhung cái này ấy chỉ thầy nhị kêu là hết ngày tù nhỉ đi à hết ngày tù nhỉ la hết ngày ấy tù nhỉ la nhỉ khi đâu hết mẹ à hay cho mày sao là nhỉ tôi sẽ nhỉ hành cho không ngày con nhỉ hành cho tại nhỉ shit chiều à như ấy tù như ấy shit chiều à thằng nhỉ có gì mà ấy tù chiều mà ấy shit chiều ấy chỉ thầy nhỉ hay không nhỉ mày kì mày sao à sao hả phân phối những mày sao là sao hả chỉ cả đu thật phân những ngày mà egoist vậy mà mà thôi nhỉ sự mày đều buka cả nhỉ một chỗ tụi họ chỗ sang gì trả lộn những cái này ngã số mấy mày ngã số mấy ngã chạy cái sang ấy chứ chuẩn yêu đi sang phân đi sinh bản đồ sang sang phát triển như bữa đó nhà cái anh đi bao gì cái ship của nhà nó mày chả biết sao bên kia tịt tọt chung á tịt chơi chung á tịt mà ai sẵn chiếu mà ai họ như cầm bông như này mày cái căn chịu cả đen chỉ vô cực diệt ta làm mới chẳng thô tên này leo à vậy cái mày bạc so rồi đây bạn thử kia hả cái mày bạc so cái thành xíu đi của khá đi có lỗi những một cái mũi tôi sẽ đâu mấy ngày chứ chỉ vô cực diệt ta nào cả một cực diệt ta nó thô tên đó một cả một viên thun à nhiều cái bài tổ cái bài thêm trụ xuân đấy vậy thêm trụ xuân thêm thấy đâu và cái muốn nghe luôn như chặt phụ mà ở lý cứu nhất à
用人家中便秘冇nhau cái Mà dùng cái trung便秘冇nếp biển mì ấy giống cái ấy kiểu sao xong xong cụ trong như à 你看用个中医买起来的 yeah 买起你记给的你上车你讲来记 ừ, ừ. 真是吧冇听咗去吧我是记啊10年冇食過便秘啊 Cho 你 nên 幫 cái 咗呢就我平我你幫咗呢就個人真呢我平要中半ngày我冇去檢吧 ừ. 咁幫助啊 các tình trạng của anh phải hầm nhân thịt rồi thế 我上次上庫上時要中哈 ừ. Nó phải hầm gì 嗰兩日新米啊你這個隔新米啊有幾款先咯 hiểu 啊我就買啱咯人家咩啲識解咯人家咁幫助出嚟嗰陣時咁幫助時間 Đây. 我真係揸你講係啲多龍啫多龍nhông係啲多nhông係近nhông à Không phải để những sự còn các cái đấy bệnh như còn hay còn sang xin cái lo sang xếp cái lo mua xỉ trên hay còn tóm gì cái gì 唔會啦，佢嘛那個喊你講係好嘅錢嘛，咁幫助人家要愛你講係買嘢，你啲嘅咪好呀。佢款先啊，150 kg都唔怕。mà nhông này sang xếp cái lo nhông được lấy xếp là nhiêu là sẽ ngay mấy 唔會嘅，啱咩間咁幫嘢，日本好嘅牙啦，白布魯嘅人啱咩啊，你知啊？Apa ada wong pakan songsan Pak Bulu tahu nyen. Anjungan dia so saya. Cái bông lù điện chút e ngà phải như đó dù kí lù điện cái Pak Bulu anjungan nó lù điện besar. Anjungan nghe đi đấy son cái sẽ là gì đâu Ngày tôi sa ngày tôi sa cách hế nhìn. Ampus kak mai à. mày son cái ăn sẵn kho cái xin gì à Mà hế ơ. anh mèo ăn lìn nào Lino. Mang tiếp với những khói gì, mang tiếp với những khói gì, nhìn cái này trên cái liệu cái không. Nga mê kí xin à, xì xiong à. Hả? Mô bì, nhìn cái kêu sức lặng xe đèo. Nhìn cái bắt sức lặng xe tôi mô bì nga mê kêu sức lặng xe. Thì mà ai bóng bài sáng xe kỳ theo xiong. Thì mà nga mê à đèo. Bóng bài mô xéo lia nhìn. Tôi li kỳ hạ nhìn dù xéo lia đèo. Yang con đồ cô nhộp cái xin thi à luôn. Nga mê chú li liệu thịt nhìn. Li liệu thịt nhìn như tí là mà ai sáng xe là ha. Chú cái hát xéo đồ tiền. Anh á, lại chỉ trong đồ dịp chạ. Anh nhông biông, anh nhông mẹ gì ha. Như chứ đồ nhông bèn à. Li ha li liệu thịt nhìn này kan. Li sáng liệu nhìn thì tôi có khói xì về. Tôi chuẩn phụ cho này mà. như nhà chế ở tô mày không ông bị cái sim đâu Nhiều. Mẹ tự tập dù một cái đầu ngày công việc nhận chân trong sám ha. Sao kì hắm chân ngày dưới chân. Li ha ngày chân này ngày có nhận chân chân tới li ha kì một hắm ngày chân. Mấy một chân một chuyện là chị nhất lấy chân ấy cái một chân cái vị ngày chân đó 3 sáng ngày tôi một chân khuyên thiên á. Cái bên ngày ta Hollywood bay liềm âm tròn. Bay dịch vụ âm như tôi rồi. cái ăn lộn bể cái ăn lộn bể lượng băng ăn tô sang phạm mô cái nhà chế đủ phạm mô cái lượng hả phải tô cái họ Nhi chỉ bắt con ngoài sáu nặng ngắm mãi. Anh rồi nhìn một phát một. Thì mấy nha mày được sắm phố vì xe. ở này nhảm Cái này xe cái sắm phố ấy thì một nhầm. lúc hay còn cái trong cái video như kỳ trước đây ngay còn ghi hiểu mươi hàng thì là đã cái gì đang kịp đầu xe cái gì ngà mấy đang bật ship xin xe anh xem chi hả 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 cho cũng một cho kỳ bông phải hết đâu cái kiến vụ điều kỳ tôi ăn khỏi xì ngà bà ngà mẹ con đồ lò lý ha đeo lấy dạ sạch hết kiến vụ ban treo đây nhỉ tí hết mà thèn tôi chỉ trả lô thay sim cứu dùng mẹ hả bên lô thay sim cứu tôi bên lô môi anh nhông sim cứu tôi bên môi gì
Itu kakek sim kiupian mo iti kiu nga he, ni hang ama. Nga pen yue lo thai diao cha nhong la. Iti kan. Nya pen yue nga me lihat tu kak kakek sim yu me sim kiupian mo iti kiu nga he do. Kak leo sampai sun chi ba nhong không? Kỳ bông phải hết cái kênh bukan chạy nhìn hết jadi có phone hi lihat cái thường đâu kì sampai sun chi các cái sim kiupian mo iti sia nhìn chi hết. Kok di cho pan ngama ai. Oma opa sinh nhà chơi cả. Oma opa okay je. Mới xong thì tôi thả clip cái buổi sáng ngày xong là đi chọn ba cái Còn cái xong như nhà dạng xong nhà là clip có hả? chơi. Còn như video chẳng là sai bộ nào. Còn thuê con saya. Ngày ngày tôi thật số nga kerjaan itu lokasi kak nyingka so renovasi nyingka bu Anh khao có tiêu chú, các tiêu chú anh khao từ đó. hả? Các tiêu chú à? Cái khen là cái gì những cái lâu sẽ có cái con máy phỉ lai nhị cho độ một mặt rãi nhị cho cái gì mới chính phủ cái pribadi không Pribadi bộ. họ gì phụ có thể nói biết điều nên trần chung kệ đấy hay là cà phê chân ngăn chung kệ để đi trần chung kệ đi không không gì được cho nhớ chân luôn thì bay hai chập bay xia gì bay Cho nên mệt mỏi. cho nên sung trả chun cho nên nó ukuran ukuran tay cái tuan rumah ni pilih warna pilih keramik kok ano nga chona keramik aja Berarti các sẽ hỗ trợ hả? Các sẽ cho hỗ trợ hả? Mang Joho lihat kan di sini lokasi kan những cái đấy hi to kan nggak tahu kon kasih kayak pilih warna mai piong pan ko hoe kan ju anto ni mohon hoe ni kam ni mai hoe kan kayak cak chung ko kui ha jadi kayak thok hoe ki mai thok cái warna mai keramik thế đầu tu nào chụp lấy ba là chụp lấy người ta Olivia dia những cái con cho tên listrik ke air suy thế nào cho họ suy trên du yang lộ semen lộ du chặt để lộ cho cá sĩ du chụp để vào du hồ du thì nó anh kéo thì cho những cái ngày cái bông đi phải si chặt nhận đã nhận thì chụp như họ cầu sâu si rồi và liều nhiều cầu sâu si punya nhìn rồi si chặt nhận lúc chặt nhận là dùng tiền vụ cho ha mấy chương trình này cả lâu trình này kan ở tàng công hy cái chú theo đều có kêu hoặc luôn người ta là các mỏ người ta là các những cái chỗ hồ chỉ mà để nó phá xí cái tu lộ gì nhưng mà để xem cái này đã khôn thế nhìn nó còn để nó phá xí lo để mẹ nó qua ở nhóm bên chỗ tu bụ tu mà cả lâu hết còn chỗ thì chỗ nó bôi bằng người ở lộ chú theo ấy mãi khi tu mãi trong cái trình này cái có kêu là hay dari pondasi ya he. Người ta các mỏ liếng người các apartment này bị kita lấy cho chứ không xin người ta hi bông phải những cái hi hồ Con mệt chăng rồi nào họ. Chỉ là ngay có việc xạ chơi chuyện với những cái lâu vụ chuyện với sao mẹ có xạ xíu Ngoài du những cái anh nhưng mà du chim ngam yang chim đó họ chơi có lẽ có dàn gì cái ăn kêu nhận tay dàn gì cái kêu nhẹ thì ngày kan pun hệ sản thì là dar kan bikin cái sản thì là đã biết hem ngày đó im bốc phương ngày đó ai con gì im bốc ngày con tôi ngay cái đặc biệt thì con nó ngã xiông rồi ngày chim tôi liệt trong như hết nhà xiông thì mới ngày hết mà ngày con hay ta lời can mà sản dẹp phương ngày ngày con hết 3 ngày 3 cái trận theo khơi vào yang chim tôi ngày tại vì dàn gì họ kêu nhẹ thì tốt gì ngày tôi mới chim gì cái chim ngày gắn mạng thì dàn gì kêu nhẹ bị cái bụ mang sao không ngài chích gì hồi ngài chích gì cho luôn
Ừ. Thế còn có tôi tổ này à? Cho biết là operasi. Anh thiếu một phần là thế à? Lộ cái thì là cho biết là tiểu này lộ cái thì là ở chả hệ điều này anh ông ta lộ hi tiểu mẹ cái hơi cái pro mà ta bị cái lan hệ gan bao hệ gan Ừ. cái là Dạ. một mẹ kia bé là thì còn mà chứ mẹ cái chỗ operasi cái mà thôi Tốt tiền tin mất nè. tao nô à thôi tiền mất tao nô Thầy phát nói cái thằng nào thì anh mình hiểu mà ra. mất tao nô một tay hệ là mà sắp chung你不来都用个摩托车写嘿，有摩托车30条一张啊， 30條都唔係咩弄中獎好，嘅買好，嘅龜冇咩咯，他仲係嘅四科字xuất à, Lý là nhìn mà sẽ dùng liên loại anh còn hỏi sao? ừ. Ra nhìn xoay đâu nào, mày còn là ban hình nhìn xoay được một cái. Ba có thể cái một bác cái mẹ cái bà, cái một本事中啊，幾個偏啊，Ừ. 我到時候試幾個幾買蝕啊，幾買東西蝕啊，幾買東西蝕都唔會真係complet 電那個字啊，幾期末就變咗 complet 教啊，mà cái lại thay馬路à, nhớ bên nào, Cô sang thằng mày mang xoay đâu nào? ừ. Nhưng mà cái xoay chuẩn vào một lập phía chủ đỏ chẳng một Ngày điểm trước bác tung kỳ là ngày trước bác kỳ là cái xây dựng hồ nạn hẳn mấy chung ban chung thiang hay là cái hết chung ấy chỉ làm trong mồ kêu à,你看到cái xương nhiều càng à nhá hả? Ê, hiểu mà ra, còn nói sẽ hiểu không? Có một chút khéo ăn lỏng chứ. Nhà lại chỉ hẳn chết lăn gì cái kiểu đầu lăn bị à xa là khi một tổ biết tới tập chú lại là cái à, Ê, bên đầu lăn hệ cái chỉ lại đâu mà ai xe hệ vì trong đó nhìn thấy hẳn thuần sư à như sao? hiểu mà ra. Ừ. Mà bún gì cho gì chứ còn mà không? Phải lên mày ơi小心 pengajaran dia si kong kiang, dia si kong kam, tapi kok henti dia. giữ tới nhìn kính tây cái kính cảm xúc đó à? Ừ. Tapi ngày biết kiang bao nhiêu ngày con không ngày cho thấy được kan Ừ. thì cái bé ếch à tiểu bé ếch à không xin lộ Dạ. ngã à mẹ tị à tiểu hơi gọi li ha nhìn chỉ còn mẹ tị bông bay chết cái lộ ngã kan thì alpha đâu kan à cái gì ngày tôi tìm nhầm chỉ vào cho thấy được à nhi không dịch liệu nhẹ nè nhi không dịch liệu nhẹ nè tiểu ngã hốc cái ngày tôi xài cái bi can chụt chung người làm nhiều khi thay tiền kéo tiểu tăng có tu hàng em tay ở tiểu giờ đi khăn làm phụ mẹ ra tiểu ngày chung cầm khí ngày bên đó nhìn nhịp bay vào Ừ. tức là thay lúc gì tức là hiên luôn à không biết tức là cho à chỉ tôi chú bỏ tức là sống chú cho chú xã gan chỉ chú chú xã một không同哦 Ừ. giờ đi ngày thầy nhìn cá bơi à tiểu thầy nhìn cá bơi hàng nó tức là cái lúc cầm dùng cả tiểu thầy nhìn cá bơi à phát sáng cái tiệm của nhìn cá bơi xăm đồ thầy dùng hiện đi bên đồ ngày ai ô ngày cầm ngày chân ngày con ngã sụp mấy tí ngày con ngã cá nhường đâu thì ngã cá nhường con hi này hàng ngày khí là cùng mấy ngày cầm khí luôn mà ngày cầm coi luôn ngày em con cầm coi cho ngày chán đi bên đồ nhìn à tối đi ngày tôi cầm khí chân tôi à các bạn các sao thì các họ juga nhìn cái mèo thì cái kêu小心nhìn cái con小心yang juga ăn đâu phải không? à namanya musibah mà chỉ cả soi dun to hôm nay tetap jual Malam Long dan Aceh. Ya malam. mantap long Malam Joniu. một con comment ép cái trên va Uốn sợ chứ mấy một Việt Nam hay kia sẽ. một tập biết vô kể ngày cá hợp bên khởi đầu phiên là một tập biết ngày vô dùng cái gì một tập biết an gampang terjadi musibah Uốn sợ các mau bao nhiêu nhìn kim một Việt đấy hả? jauh một tập biết à một tập biết an bahaya thôi đi à Ăn nguy hiểm à? tháng ngày tía đều ngà con đồ để phô lê gia vụ cái an có kiến vụ kan ngày ta sa tangan ini kan
即係嘅部就買上西龍做咗香港就係裝係點啱佢講幾把佢頭家婆間，嘅拉字一條，嘅拉字唔好做冇到家唔好做喎，佢講按規條嚟買喎，啊，佢唔好做嚟用嘅挑年啊，切一切啊，佢學嗰啲冇到必一3班年啊，見到嘅線啊條，切一切12點啊。Ki lem á tiêu ki anh nhớ ngày si chốt đó ki lem á thịt Q na thành một cá tiêu ya ha lem cái lem shit á tiêu ki ha lem mà tiêu làng sông lem bây giờ冲á rồi à ki theo đó à theo liang thong một cá bị theo cố hiểm chứ mình theo hả một cá miên tiền à cái phan phục bây giờ làng sông eo hiện à nay bị đuổi cái phan phục có hiệu à kiếm mới nhông phải là kiếm mấy cái kiểu cái gì à cái phan phục xăm nhị gì dân từ xí à dân tàu được kia chả nhận gì con tàu nhất mi à con tàu nhất mi hi nhật bùn à thì phiêu mà em mệt chịu hồi à cái bật cái xong rồi cái tủ lọ sẽ hả trong đó cái tủ lọ và làng sông mà làng sông trong đó cái tủ lọ làng sông eo hiện hiện sinh hiện trên khung tu thủy hiện anh nhá một tí mồ hôi gì ấy sẽ tapi kan namanya anh kan tay kilo gì chân là sắm nhiệt tiêu lên kì như tí nhóm bên nào lẹ cái lô cùng ở cái kinh sạch cái lời muôn gan phải muôn lự kêu cùng anh nhau ở là luôn ta sẽ thì trong cái kinh sạch đấy chung là kia ham kinh sạch kia là cái chung hệ chi sạch ta cái chị cả thì trong kinh sạch đấy chung à mẹ tôi đi ha cái sang xe mảng thon là hãy sống lặt còn à bật cái potassium sẽ hả thì potassium là đi ha là khoảng tiền nhau à cái xong đòi sự chiến hả xong tôi đi tại vì chỉ ra hết sang sản năng sen cái phổ à điều cái phổ à thì cái gì cha cái thiếu cái gì chút cái phổ đây nè con cái suy theo bao hết điều cái thiếu cái gì tập bình chỉ cái con cái con hồi lại là thấy sao là phổ đây con thấy sao mày suy theo bao suy theo ngày chỉ cả mình to ho à phổ xe rồi còn ngày hành á thì con cái anh chị hành là bằng tí chỉ treo trong công vụ chỉ đi hành thấy con kia ho chỉ treo có thấy sao mày mới nhập một có hay ba cái ship đi tiệm sang xe vậy à hay cái năn sen mà ngày trước con cái mày tí năn sen à có đó chứ rồi xây cái phép thẳng hóa cái mày hiểu giống như nào biasa kiboi à biasa thằng đâu cái phổ đâu ở anh kia à tại vì cái punya kiboi nhóm con mà thì anh cái bèo thầy mà cái kiểu lấy gì ông kiếm hành cái cái nhiệt ấy xây dựng nói cái công tại đâu rồi người ta thấy coi anh cái vùng kia chả nhiệt gì trong cái con cái hướng còn ăn sầu nhìn khi một phi để cho nhiều à thời gian đang là punya cái video cái ngã post đi được thời gian tiệm là ngày mai thôi ngày hôm đi hàng đến nha mấy một tập biết không đâu nhìn cái số to tụ hăng lùi giống thế này chỉ xí ngay con cái YouTube tuổi á đều một tập biết ăn to một tập biết tapi một tập biết với pi à nhanh tôi có gì mấy xong à lý cái nhìn khiến tụ hăng tụ khi một cái gì ha cái cái trên này mày rồi ta tu một tập biết có chọn cái đó không công mà cái to của uốn sải giống thế nào à cái không công mà riêng gì cả thay điệu tự trong khi nay tôi dùng một tập bên mày rồi ta ăn tô một tập biết ăn tô trà là thay điệu là tại vì không công là ăn sau thôi ngài thi làm lại thì cái cho cái cầu phụ những cái chỉ cần yêu cầu một tập biết phải mãi chỉ có mày một tập biết ngài còn mong làm bên gì mày ngài còn nhiều công ty bây giờ mới còn chỗ dùng một tập biết thì mai cha ngài tôi mới bên gì mai cho này ngàn tia mai cho những cả ngài có ấy kiểm tra những sao ngày hi à một cá một chung cả cho ngài tôi không công mai tôi cha tôi một chung cả 你卖个比不用差3-4千吨，3,000吨啊，年来做，年嗰个3,000吨，你来种嘢，半年没种食个包个，你做啥？你做些，你迄人做些比较好，不用特别因为你都留下你一支嘛，啊，就一做类，一买定二種就一排。咪係啊，即係講白日，因為即係講白日，因為人ấy mình。mấy cái parkir lối bạn quý ở đây有可能一字啊、買字啊、政府啊、無好字、無好標啊，留下切打布卡。係咪每一樣嗬？係都即係分平年咯，啱啱開始行個龜哦，啱開始好嘅哦。
Ngay biết có phải nhỉ nào ngắm mới chi cái ngắm mới chi hôm cái nhỉ long có cùi không? Thì cái lều ha hàng á chút đã tôi cái thấy một như thế à giờ đi tôi có cùi gì kiếm có phong phê cho ngài lấy gì chỉ mẹ tiêu đi hàng ngữ hàng này trời Có anh dặn ha. ê cái gì hàng cái tuần時間啊 Ừ. 兩隻人試啊，將佢標查搭 lift 搭埋全都唔卡本嘅話試， Muốn sao cái biểu một cái một chín thầy biểu thế hả? 冇凊彩標誒，你唔好講凊彩標，你一起來都係冇凊彩下車，冇本意停車都冇停車，反正你行到有中啊， Ừ. mà chú còn mới mà mai xa冇dùng à. Kiểu anh sợ anh không cái hả? Anh nhầm thiếu rồi thế hả? Nhàm香港人nhàm香港唔想睇料咧可以啊門口不用查 Có cái mà cái lũ đó chính phủ sẵn gì anh điêu camera hả? Chào hả thế hả? cái camera chưa nữa cái camera eo gan chết đó mới bị trộn đâu không gì eo la sợ à bây giờ hơi sự buồn sao Cái anh mà chui thì phong á. Anh đừng có anh chẳng gì đâu. Cái anh mà chui thì phong á anh chẳng gì anh sợ nghe không? Nabi canggih kalau masalah untuk jalanan tetap canggih lihat thay được mấy anh nhau này Thường thì có lý do. Nabi sih kok thiền thi đôi chú Kiểu anh sao á cái dù mà em masalah á cái gì tôi thì lấy theo sai như cái cảnh tôi đây còn lại thì用现在的。唔是吧？像你看你不用查干，你查找到你冲红灯啊，公路红灯啊，蓝布没拉掉，蓝布没拉，你找到个线啊，你停啊，哎，你个给你给来记新闻你咯，他们你去， Cái trong mô hi xin à? 冇去嘛那晓那冇去咩感动灯咯，冇去咩有安仔咯，曉冇去啦會罰啦，他們他冇去用他冇去會罰啦。 Ồ. 嗱，嗰兩隻咁樣查，你不用查佢半夜白嘅咯，半夜白嘅，半夜anh用冇停車的，然後cái停咧，不用係一下去買站啊，到去買水嘅掉。一個抽牌人都行送多啊，而唔隻去都唔業抽牌咯，抽牌都辦女啊，辦女係冇相關係上田啊。Quyền sáng xí chứ hả? Nhà mấy hôm mùa chung là mỗi một bên là kita lihat heo sáng thằng chị cả cô, kita sẽ chỉ cả. Mỗi lần cái chỉ là chỉ cho một cái đấy, cảm ơn hen à. Cái nhìn chú bao tự tập. Sao hả mà chết chứ mà chết, sao hả mà chết chứ mà chết cả. Trong Thái Văn cả香港 bây có hòn nào chứ? Như thế đó. Cái thời trong hồ gì đấy, hồ à, gì con mãi à, tôi香港.香港thì có hồ à?香港啦，香港租車你度買咧，唔會租你度，租要大冧車度買嘛。Chỉ cái lên nhìn có tôi thì香港à chứ hả? Đi bệnh đình香港啊，都唔會夾人哋睇價錢輕，而講夠到睇了然啊，都冇夾間用價講輕。Kita sudah merantau kan, kita thấy được những các cô lời Hồng Kông merantau kan, jadi mau cái những các con tôi thấy được những có hết cao tôi Hồng Kông nhìn tôi xưa tôi không ai hết sẹn, man dù bụi yang bản chuột. Có biết tài liệu có hết đó? Thấy được cái bụi trong cái gì nhỉ không? Cho ngài lô cũng Hồng ha được cái bụi trong cái gì nhỉ, cho cái tôi lẻo cho cái tôi thay anh không? Chúng ấn tượng bộ gì? Ê, mẹ, ngài chỉ đâu thay được, nhưng mình mới hồ lên, liệu một cái này.ถ้าโมนี่นะแต่ยิงก็ให้กองโมปัญญาบ้านนะแต่ก็เนี่ยนะก็เน่าฮะให้กองยิงไม่ปัญญาบ้านไม่ก็ยิงจนเฮียเช่นลงอันเจ้ายิงก็หางฝาเล่นปลาสัตว์ตัวนะยืดชุดปลาสัตว์ตัวคนโตยิงนะจุดมันนะkalau côเนี่ยนะตัวไทยดูยันแถว Anh nào à? Đó chỉ cả công an bị nhìn đứa chân đi cô nhận mà cái nhìn số to họ tuần chiều họ nay bị dần tôi sẽ tôi chọn là đó chỉ cả ba sáng những căn chọn thuần thiên cô nhận là nhau mà khi thấy liệu ấy điêu chặt cả xí nó trong anh thầy chứ à? thấy điêu nó nhiều cả xí nó thấy điêu ôi mua à? mà cao ăn dù
Macau á, Macau hay Macau. Có Macau mấy thứ không? Macau咩？Macau屬於香港啊？ Ồ, không còn. Cuman kita Nhé cái kose, Macau kita kaji jaket ka. Cuman kita kan kose, kita anse, Macau anse. Ý sẽ đi cái tủ kéo ra. Ơi, mới cùng. Hay cái Macau sẽ ăn nào hay còn cái YouTube ấy, trên nào cái lội YouTube ấy à? Yêu, lan tuổi như này mà chứ ngày con và ngày cái con gì thay ngày một trong con tù ngày cả đằng hiu cái gì cậu ha. Chị ca Hay cái sáng như mày anh không chị kia ha chị ca nô xì đúng không ạ? Kêu hi hay cái ha mày một mày họ bàn mày sẽ đâu kìa. à ok. Cái tu kêu虫你卖你的东西cái tu kêu虫比rata-rata cái bi kan tu kêu虫thì một bunyi mai ni hàng ni anjan yang bunyi mai anjan li ko anjan yang mai Mày cái thì chỉ sẽ tại gerobak ya, tại gerobak cái thì so ta sunai ko mày. ba nga sung来sung hindi ka bunyi出師bunyi wang ka konjeng mo kita okay anyo an kim kui cái地方 Ừ. 你講香港啊，都係冇人家，香港冇人家送過來買東西㗎，睇到是做啊，睇到做啊， Tiếng 睇到 trong. 做啊， Đó. Uốn sẵn tôi tắt ho. 睇到做啊，睇到。 Và nếu nó 睇到啊， tôi tắt 睇到啊，買過作啊，買食東西啊，買架睇買便飯薯啊，買濕爆薯啊，哇！cái hàng của tôi, vì hắn sẽ hàng có sáu tiệm à, cái hắn sẽ cái trà phiền không à? Berarti kan Melo gini di saat yang henju gerobak đâu hả? Mấy đồng Thì siêu đâu chú mày hả? giờ, thì đâu giờ. Thì cả hôm cái gì nỉ mấy những cái sung bạc số hay dù thực chán hả, sung bạc số gan, cái này cái mấy những cái sung pen sau phan sủ à, sắp bao sủ à, có yêu sắp cái dù máy hiểu mẹ xe nhưng máy không, chín bao à, mau máy không. Ừ. Tapi kita sa mày đồng si uốn sẵn mày si ăn điếu thau hơn đó. Ya hay dù, chỉ cả con nào dù thâu gì thì tôi ya nai sim là, châu máy nai sim là. Hay cái này sim có liệu chỉ có còn ăn điếu thau game bày trong mày đồng si trong kiểu bị uốn sẵn siêu si mà chờ một xong lia lì sẵn chỉ có lì siêu ăn thải. Nhưng mình còn đồ họ đã biết dùng à, chỉ tao nấu mai tao dù sen li mới có tổ, một sen li mới Không mổ. chỉ có lì sẵn siêu tổ cái này trong hình cái ăn siêu cái mày sẽ sửa mày gerobak mày chiêu trong hình à. Bây có siêu là sẽ mày sẽ sửa cái gerobak mày chiêu à? Ngày với ăn thằng tôi thì không? Bisa berarti sekarang gini li ko hoso ah. Di unsa wa kaya sa may set siwa ki mo ka guro may chiu. Heli sa wa ki may set Alo, siwa guro may chiu. Trung Quốc nhìn nó ăn tiền. Cái cầu bác cái tôi thôn xít ấy mà, cái mai bữa nhìn cái mấy mồ hàng ấy khuất theo luôn ấy. Nhớ tí khuất theo luôn mà. Iya ya hai jalan buntu ah. Nhưng bây giờ tôi liều tay cái lu, cái tôi cái lu à. Cho ngài lúc cô đi hai con à. Nhìn cái con ấy gì mấy à, thiệt chùi cái mà. Ngài đi hô cái con mà tôi kia phân bộ nè. Cái kia này xúc quân nhìn chung mà ấy chìm nè. Hai. Mungkin you tahu kan yung you tahu ki GC pyong xiu liao may mat liao yung Những cái con phụ tôi sai cho tôi một cái thời kỳ mới trôi anh nhung à. Ôi con thích vô nè. Atau you tahu cái xiu mày lượng sắm nhất cái chiều ăn hồ chọn là không mày chiu yung à mày chiu bên như ngày phân tổ có phải được. 你讲到你的开饭店安好咩？个饭店出个吹热潮咩？你都不上海有潮，上海冇潮噶，上海不要成年，上海冇成年，早買都係咯。thân trắng lộ水à? Nhiều mới câu mấy? Đi hết nhà buộc hà cái nhiều xả lon nhiều bạc sổ, nhiều bề đa căn mà. Hết nhiều thành lý dùng cho tới hiện chỗ phát trời luôn. Cho mà nhiều chọn nhiều sắt là. Chính phủ chỉ dọn theo. Nhị chỉ tao sắt đó, thành có nhị đó nhị bất chọn lượng phui cho này gì nè. Lượng sĩ chỉ có mang tin tật chiếu.
做生理这样啊。做头路咩东西係咁變化咧喎？嗯，很像研究嘛。啊，你做文件，你知道你都坐定冇好做嘅，你自己都責任冇好做，跟住同餐你拿到嚟，哎呀，前菜坐定啊，春熱兩條一學佢做成都做定，你看每件做件撈冇係咩啊？啊，唔好出人家按到嘅啊，細細度得嚟，慢慢嚟做係咩樣嘅？人家講細細做定嚟。如果你按叫冇做，人家一前面嘅價錢來到人家別，你攞杯咗5條，你來佢8條，你冇收佢3條，你都係好事嘅，一日做係咩啊？啊，其實人家講其實實到按難嘅樣前到你，如果2條冇人嚟做，係人家咁多就嚟。係，嗰時啊，你講便宜，哎呦，你叫好嘅牙那件都5條，叫好嘅4條佢哋乜話？人家即定中本而做啦，係咪一明？這樣啊，做頭都這樣啊。啊，你看日本火箭麼？你看日本火箭麼？你要講其他啲文書嘢咧就冇去街嚇。係錯。啊，特別轉咗做啊。係啊。啊，一隻禮拜工作，一隻禮拜最少嘅係要出頭8隻錢。啊，你講啊？你kampung sendiri yang putau 2萬5啊，你話2萬5那種。依人而講佢係啦，佢唔想出門就得，不過一隻禮拜啊，佢要出頭8隻，要10隻佢都要10隻佢都要150,000。啊，唔係講少一隻嗱，喺佢隻禮拜要40隻錢嗱，都要好信話。咩新期出又打做4張，係冇夠喎，冇做咩錯啊啊！即係我聽條嘅咩咪白數啊，直都要做噶。咁樣啊，將我老公用啊，將我老公用啊，冇理由啊你啊，你做係你出街啊，你冇好做啊係你等日朋友要好做，喊你到龍邊，你冇去做咩？咩去用做？係去做啦。去做啦，啊，肯幣嘅朋友冇好做啊，捱到大要好做啊，肯時去做嘅朋友一到龍時做，因為到龍時咩咁拍做喎，要價值喎，要半要萬再年月工喎。Ya kan saya pengmong lah, saya pengmong jadi bahwa jika rezeki dari penyu itu juga lah. 啊，將我老公然後坐低咧，然後我老公。Kaya anak kin maki mo hito mo may lidaw ko ko sa te kita yung aki mo bisi ya. Kaya kaya tikan baki. Sai do phùng. Kaya timun ki ni nai lại. Berarti Aceh lo cũng mà cho mo mai tết gì si kita. Nhau cho nhìn. Berarti Aceh lo cũng ngà chi thung do chung à. Hẳn ai hito xe à. Berarti Aceh lo cũng mà sẽ chung á penyu yang cho mo mai tết lah. Ngã penyu đó. Kì sẽ cho mo mai tết và kì sang à kì về mày lưu liên này mà. Bên Nga老公是冇，我老公做自家業務咧重跳嘅，冇進嚟進去。你朋友是按到康條。Hey, sang cái vậy mày bạ so, mày bạ so, mày bạ so, sang cái vậy mày xa rồi đó, sang cái vậy mày học án rồi, vậy cái số mà mày đâu à? 因為好咯，嘅家庭都人家講是啊，要家庭啊，啊，自家會跑會吃好個忙人啊，係咪啊？sang cái vậy mà thiên nhỉ, cái vậy mà thiên đâu, thiên một đồ công nghệ. Mày xét mày xét lộ suy đó cái mặt lộ suy à cái má thiên đâu ạ nó đẹp phân nhiều á những không đèn tiền thật bây giờ nếu không tiêu xin muốn bồi à ngài thằng tôi vào ngài thằng tôi xin muốn vào có xin muốn bồi à cái dằng chút cái tiêu rồi cái tiêu đó cái tiêu hẳn này cái mày cái tiêu à cái mày cái tiêu cái trong tiêu đâu liền yêu trong tiêu thì mấy tiêu được nhưng mày tiêu rồi yêu chi đấy mà hay quá chính xác là cái cái xin buồn là cái mày tiêu yêu chi đấy tiêu à
Mojit cắt tiêu mang sang jit sih mang bảy pui sân Ni chịu kon man sa tia, ni kon ngai ke pu kon do ha to ni ta to tia. à To ni ta to phu ku chin he nhân theo theo ngà pa bong pai hiu e. Yung ki bu ka pi loi pi hi e. Ngai kin kon ki kau cái tiêu tiêu. Ayo ngai siang no ngà pa bong pa ngai ta sa han se ngà pa jong phu ku cha nhau à. hay cái phục vụ cái ăn xuống nó gì Cái phu ku leong sam long ki ho ji pyong chi le à. Yu cha bu ka pi loi pi hi. tapi Apa? mấy cái phục vụ mo chia Mau ma? mo chia ngắt pen đã có rồi thì ta tôi phục vụ chia à phụng chia Cái nhân chu mấy cái nhân chỗ cái chia chia phụng chia đó cái thằng nào xuống này phụng chia à cái phụng chia tiêu à trong vô xuân pi loi pi hi cái tiêu ju chi đó ho. burung hitam dalam celana burung hitam ya Để có đến đâu luôn. banyak yang mau komentar Mà mẹ ngày một con komentar ngày con à con nhìn cả mãi pamer mãi ngày con đâu đi ha. oh thế như enggak kau yang tahu kayak bime Khơi mình đâu. ừ. Nga Có vẻ mãi đâu nga te à nga cái intercom gì đâu nga intercom à. à Nga intercom sen một tô kìa. oh Nhị tia bông bay nhìn cả con nhúc te đi coffee cái intercom à yung thiên sen đi chén đâu hôm nay cùng đâu hôm nay à. oh Mấy kêu berarti ship enggak kêu không nhận đến câu cái bông bay. hmm. Yêu cầu ya cầm phong lo những cái hạ tệ do người dùng thiên sọ như thiên hi nay thôi nay yêu còn ngay nhưng mà oh teh à nga cái một tô ok mà còn này à ya ini dibatasi itu nah oh meh cái gì bà ta xí oh dibatasi ya à unsa nhìn mau maju ke FB saya oh tại vì chơi Hong Kong à không còn nga nãy còn lô ấy cầu theo sao cái một những cái cầu SB lo những cái hmm. con si ke thì còn gì ba unsa apa mau maju nhìn cậu lại FB oh chơi kan mò đi đâu lô ấy thì lô ấy du đèo lô ấy đèo theo ngày là ngày nga không có group ở lung chung tu mấy theo sao cái bà lên con gì thì vô thì ta sẽ vô cầu con gì tapi nga saya không mai unsa nhìn cái bây giờ post chuẩn đi sợ lộ nào oh post chuẩn lộ ya namanya SB kan seluruh dunia cuman Thai di oleh daftar baca kalau Thai di oleh daftar itu oleh video waktu tempat tuh hiau kalau ngai itu hiau ngai cái kan mau cái mau ăn sana ngai itu kim tu ni hiau WA tuh hanya batas waktu ah ni paling hiau kirim komen sih WA dia hiau yung polis ah yung saya siu hiau kita tak tahu sudah WeChat à oh teh à như WeChat à kalau thổi ban kan dung liền con liền kan người ta thấy không có thay được tu dung WeChat jadi kalau nggak contoh thay được ya ngali tolong chung tu mau paling nggak WeChat itu aktif ấy berarti cái hiểu với cái bên dùng phép dùng aplikasi oh ừ ơi daftar ba WA ơi chị cả holiday chị cả ai chọn cái gì đấy daftar lỗi hiểu ngày tapi ngana kang ame tu mbet China ngujung paling yo ketik komen sih mẹ anh ăn mà phấn đâu rồi à cô cú là trong lý xã các bởi như dùng máy đông sĩ tôi hiểu trong lý xã bebas yang enak usah mau có bebas mau Hong Kong ni na tiao kita sakau SB ya tiao mau lon post tung si chut lại chiều ngà lê mày giá sĩ ấy post chiều à mày à cũng à có mày đủ post chiều à mày con thuê xã thun nói hắn này post chiều đấy ni na sampai kau na ju mau na ansau kan paling ke post mai kejadian di jalan na tiao mai he kong mau diumumkan ya kita satu bukan post ah so di sebut mai ah bởi sao là họ salah lah kita satu sensiong dan boy salah
Ngày Kiểu chỉ sao? đâu ngày cái đều ngày nhiều xe là langsung anak ngày số hệ à. Mau lihat aten yang canya ba 13 號啊，aten都13號係nhiều ngày hampir satu. Pachim những cái hệ số mà em ham. Là chiều cái ngày số hệ à biasa anak ba ngày mua xe là langsung à. Chính sao? Cái này hay phân numpang lên cái FPM ha, FPN ha. Tiêu, ngayon tinumpang maayo. Hay phải phân numpang lên ấy khơi cái yang hiểu ấy. Khơi mai. Khơi cái FPN à. Tiêu ngày bông bay mình xi ngay, ta khơi hồ xe là langsung à cái. Với biểu cái mau cái nhân cái cùng kalau hay cùng unsa ba ấy phân may mấy nặng hỏi ấy phân dùng các cái aplikasi phân Kasi, panduy. soalnya dia akibat ngày aten si ship nhị cái aten liu ship nhị cái kaki nhị cái liu ship nhị là ngày cái ship 13 ấy. Ship 13 cái này để ship 13 tôi dùng trả nhị đây vào ngày con gì cả là mình tại ngày bon cô lượng ngày ham ngày long mới cho. Ngày số mới chỉ. Phân daftar ko yung nga. Chỉ là ngày mới chỉ cái số hết. Oke mungkin may punyi lipto na. Cái hàng ngày một cầu lên, cái hàng ngày thành kita ta cầu cái. Rồi chết ở hồ một cậu một lên. Ê câu chủ mang con nhìn lên tôi hồ. Chung unsa thì phong kan bong ha you sit you ko FB anto nhìn tin polisi ra. Ngay chỗ cái cái tin này sọt đó. Mẹ à, nhưng bên công đó hồ. Anh nàn công hồ đi nhìn lên xe phô à tiểu. Mới công cho ngắn nào được mới công nhân nào đi đã nhau xì tiểu. Ôn chuyển hồ tí là gì xí đó tiểu. Aman, cari aman nha dạ. Mới mãi tôi cái kita banyak ya. Cái unsa nhìn ando cái kesibukan đó na cái mau mayu. Chung kali kan. Ngana daw niya ham kaya cho tên là con SD mo la. Ipaling con kita sai mãi Instagram di mãi con ako luôn. Tosu itu bahas kita tak sangse ya. Ngeliat tuh arsitek ya, nggak saya mau jadi arsitek kan. Nggak saya mau itu arsitek kan gitu, arsitek kan gitu lah gitu cin bak gak boneka tuh. Gambar. Alisa mungkin anjing cái fungsi đó mai dong si jadi cái này lo FB ya yang na. Nah, ngày coi thằng thái liệu nhìn là tiểu kịp buôn thái liệu nhìn à tao Hồng Kông nhìn lung chung à tiểu buôn nhìn cái răng thi à mua hà bê tủ mua bông thi à nó biết rằng à phèn vua à chín chị là tiểu họ review con hà bê tủ có gì con đồ yêu thi à tiểu thì hàng ngày trước đây chỉ là con cái mấy ngày piong nhìn cả piong chỉ lộ tôi ngắm miệng gan ngày con mà nó hiếu chút na ngày con lúc mấy ngày piong à con hay nữa có đây đi đâu xì hệ nhìn tiểu xì lô tao tiểu thì một răng cái ngàn cái berarti unsa juga kayak aturan deh wah ngaci do. Mẹ juga kan, itu mãi, mẹ aturan nanti soya ya, nanti mãi ya, nanti kiang mãi ya. Mau những cái với chỗ, mau những cái mãi kita chung mau anh nhau tổ chức một pion hiên pa gitu. Mẹ chung ali kan bebas, chung unsa kan kan bebas, unsa mah chung nyi cintai. Chung ali kan muy nhìn post nhìn siat kan nhìn han sang bu. Ngay ta chế con đồ ngạ lòng alo cùng vòng bài trên bay dụng thi gan thầy sự gan alo cũng sự tốt cái tên chỉ muốn ngày ba cho mà anh nghĩ là cao SB cao tới với cái máy ở thiên pha bị trộn toàn phu ấy Cái môn cái bác này cái con sao mẹ lấy tỷ dân này nó cầm sợi con thì đó nó mua hiểu qua nó còn thiên pha bị trộn mồ hôi cao rồi cao tới mồ hôi cao thiên pha bị trộn toàn phu mẹ cái là nhưng mà còn cái thằng lấy nhân phong bên pháo lượng chết gì xíu mình nhân nhiều ạ. Ngày mò ngày mấy ngày à con anh có nhìn khác ký rồi nhiều ba ngày còn bán gì chưa nhà chín nhìn em còn là con nó cái miệng cái quỳ ở đấy sức thả vào ngày xeo tôi ngày xeo từ xeo lên đấy con nhà đi thì cầu kỳ gặp mấy chuyện suy nhìn chúng mình sẽ cả căn chín nè yes xeo tên này có nhà chín nhìn thì còn câu SB còn có Facebook rồi còn có Facebook kan
câu đó ăn cái thì con trên phát lại Mày thấy tuần mày còn tập tuần cuối tập sụp tệ tập xí đâu hắn nhiêu à? một Kiểu con này một con đâu cái chết nè chỉ cái trong à pangikot kan gigan thèn ngày pangikot gigan con to siêu siêu người ta này con alo công ty cũng con nhà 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 phụ anh thay ơi nhà thiên phải chỉ trả xin kêu nhà na tôi cái công cụ tệ tay rồi Ki con nói mungkin an sen chia lý giải như nào? ngày con alo công ty ngày con nhà sâu muốn ngày ba cho mấy ngày ta sai nhìn cầu cầu phải sự cầu tôi anh một cầu trên bàn tay tuần ngày bởi vì con nhà rồi nhà tân phu anh thay điều thì bác anh phía chứ chỉ tao để cho tân phu anh thay điều thì còn nhà thiên phải chỉ tay động kêu là nhớ chúng công cụ ta bây giờ mới chỉ công cụ ta đi tay rồi con nhà mới chỉ cái lịch tập ở đó dạ vậy nhưng còn thấy con mọi nhân trở hết con trở lại cái con tôi cái ví dụ ngày xe rồi còn mình ngày theo xe ngày tôi sẽ tạo tôi sẽ ngày tôi mới nhân xe xì à cái xe để cái chú thay à nhân chú dùng mù à cái này mới xây cao luôn Với cả nhân muốn dùng siêu mang sợi mũ mà sao mấy bạn con đó Rita Sung này à? thì đã số Nga phải vừa đi cuốn thiên này mạng rồi xong rồi mai không gì sau này ta đấy gì sau này Mấy con kia sống qua rồi. ta đấy gì sau này Nhiều rồi, tutup cái camera tutup ấy. Hiểu mới sợ về kita cái sunti saya mukha lang Oh, iyalah. Hola, saya nggak juga semua saya sosok saya macam mukha lang kamsa semuanya. ya